Quan niệm của người phụ nữ này là tận hưởng từng khoảnh khắc, lúc chuẩn bị đứng dậy ra về sau một đêm vui vẻ. Người đàn ông đã hỏi tên của cô, nhưng cô lại lấy lý do dù sao bọn họ cũng chỉ là tình một đêm mà thôi, sau này mỗi người mỗi ngả để từ chối tiết lộ. Cô nhìn vào những bộ quần áo bên trong cửa hàng, trong mắt cô, những người đàn ông kia cũng giống như những bộ quần áo này, có thể tùy ý thay đổi theo tâm trạng. Hôm nay, chúng tôi mang tới cho bạn một bộ phim do diễn viên Song Hye Kyo, Jang Ki Yeon và Oh Se Hoon đóng. Bộ phim mang tên Bây giờ chúng ta đang chia tay. Ha Jong Eun, trưởng nhóm thiết kế của một công ty thời trang, 38 tuổi, là một người phụ nữ theo chủ nghĩa thực tế, không hề nghiêm túc trong chuyện tình cảm nhưng lại cực kỳ nghiêm túc trong công việc. Sau khi gặp gỡ Jun Jae-guk, một nhiếp ảnh gia tự do 32 tuổi, bọn họ đã bắt đầu một mối tình chị em đầy lãng mạn. Hôm nay, công ty Oliver đến Busan để tổ chức tuần lễ thời trang. Đại diện của công ty Oliver đánh giá rất cao kỹ năng chụp ảnh của Mr. G. Mặc dù biết rằng anh đã từ chối rất nhiều thương hiệu nổi tiếng, nhưng vẫn khăng khăng mời anh tới làm nhiếp ảnh gia. Họ liên tục cho người liên lạc với anh, hy vọng sẽ giành được hợp đồng hợp tác lâu dài, nhưng lần nào cũng bị anh từ chối. Hiện tại, các công ty thiết kế lớn cũng đang chờ đợi để gặp đại diện của công ty Oliver. Jong Eun cũng hy vọng có thể hợp tác với anh ấy. Trước đây, vị chủ tịch này chỉ là một người bán vải ở Dongjamun nên không hề quan tâm đến chuyện này, mà chỉ quan tâm đến kết quả. Ông ta hy vọng Jong Eun có thể khuyên con gái ông ấy là Chi Suk đến buổi xem mắt lúc 7 giờ tối nay. Đúng lúc này, chiếc điện thoại kia của Jong Eun nhận được cuộc gọi từ Chi Suk. Cô ấy đang ở ngay cổng khách sạn để chuẩn bị bắt Tiểu Tam. Tên ăn bám phụ nữ Jimmy đang kiếm gái sau lưng cô ta, còn bị cả các phương tiện truyền thông báo chí chụp ảnh được. Jong Eun nói với Chi Suk không được hành động bốc đồng. Cô sẽ qua đó ngay lập tức. Jong Eun vội vã chạy đến khách sạn. Sự xuất hiện đột ngột của Jong Eun khiến cho Jimmy sợ đến nỗi đánh rơi cả khăn tắm xuống sàn. Jong Eun nói với Jimmy, hành động này của anh ta đã vi phạm hợp đồng người mẫu quảng cáo của công ty, phải trả gấp 3 lần tiền bồi thường thiệt hại. Jimmy sợ tới tay chân luống cuống, vội vàng xin lỗi. Chi Suk ở bên ngoài tức giận xông vào, đe dọa sẽ xé xác họ. Trong thang máy khách sạn, Jae-guk đeo một chiếc kính râm đụng mặt Jong Eun. Khi cửa thang máy sắp đóng lại, Jimmy xông vào trong, vội vàng giải thích với Jong Eun, tất cả chỉ là hiểu lầm. Anh ta thấy người phụ nữ đó không có nơi nào để đi nên mới để cô ta ngủ nhờ một đêm, chứ không hề có chuyện gì xảy ra cả. Jae-guk nhìn hai người đi ra khỏi thang máy, hiểu lầm rằng Jong Eun là một người khá tùy tiện. Bên trong nhà hàng, Do-hun tới tìm Jae-guk. Vì trợ lý không đặt trước phòng khách sạn nên tạm thời anh chỉ đành ở nhờ ở nhà Jae-guk. Trong khách sạn, Chi Suk chiến đấu với Tiểu Tam một trận xong, từ tình hình trước mắt có thể thấy, cô Tiểu Tam thì chẳng hề hấn gì, nhưng bộ dạng của Chi Suk thì tóc tai bù xù, cực kỳ nhếch nhác. Chi Suk yêu cầu Tiểu Tam xóa ảnh chụp chung với Jimmy đi, nhưng Tiểu Tam lại từ chối cô một cách rất tự tin. Chi Suk chỉ có thể nói theo những lời mà Jong Eun đã dạy cô, rằng cô ta có thể bị truy cứu trách nhiệm về việc làm lộ đời tư của người mẫu. Tiểu Tam không còn lựa chọn nào khác ngoài việc xóa tất cả ảnh của hai người bọn họ đi. Jong Eun bàn giao hợp đồng bổ sung cho Jimmy xong và nói, nếu chuyện như thế này còn xảy ra thêm một lần nữa, thì ngoài việc phải trả gấp 3 lần tiền bồi thường thiệt hại, anh ta còn phải bồi thường cho việc làm mất hình ảnh của công ty. Jimmy chỉ đành ngoan ngoãn ký hợp đồng. Thông qua cuộc nói chuyện giữa Do-hun và Jae-guk, chúng ta có thể biết được, Jae-guk là một người theo chủ nghĩa không kết hôn, anh chỉ muốn sống một cuộc sống tự do tự tại. Lúc đang đi trên đường thì Jae-guk tình cờ nghe được cuộc nói chuyện của Jong Eun và Chi Suk. Nghe cô nói, chuyện uống rượu say xỉn, có xảy ra chuyện gì thì cũng rất bình thường, không cần phải lạc hậu. Anh biết đã hiểu lầm cô là người có kinh nghiệm yêu đương dày dặn. Trong khách sạn, lòng tự trọng của Chi Suk đã bị tổn thương nghiêm trọng nên chỉ có thể mượn rượu giải sầu. Do-hun lấy cớ cảm ơn Jae-guk vì đã cho anh ở lại nên đã mời anh đi ăn tối trong lớp dạy nấu ăn. Phu nhân Min Hyuk luôn là người xuất sắc nhất từ trước đến nay. Những bà nội trợ ngồi bên dưới đang thì thầm nói chuyện với nhau. Nghe bọn họ đồn rằng phu nhân Min có gia cảnh rất giàu có, người chồng quá cố là một bác sĩ, con trai bà thì làm việc ở nước ngoài, đến bây giờ vẫn chưa lập gia đình. Lúc này, Jong Eun nhận được cuộc gọi từ trợ lý của mình, biết được tình trạng người đại diện của công ty Oliver đang rất tệ. Anh ta lấy lý do là bị lệch múi giờ để hoãn cuộc gặp mặt đến ngày mai. Ngay sau đó, cô lại nhận được một cuộc gọi từ thẩm mỹ viện, biết được Chi Suk không đến cuộc hẹn. Jong Eun vội vã chạy đến khách sạn thì nhìn thấy cô ấy đã uống say tới không biết trời đất gì rồi. Jong Eun chỉ đành khuyên cô ấy đừng để ý đến sự phản bội của Jimmy nữa. Nghe nói gia cảnh và tính cách của đối tượng xem mắt lần này rất tốt, nhưng Chi Suk vẫn còn đắm chìm trong cảm giác buồn bã, không muốn đi xem mắt trong bộ dạng như thế này, nên đã đề nghị để Jong Eun đóng giả cô để đi xem mắt thay. Jong Eun đương nhiên sẽ không chấp nhận lời đề nghị này, nhưng do lời dặn dò của chủ tịch nên chỉ có thể cắn răng gật đầu đồng ý. Lúc Jae-guk tới nhà hàng nơi hẹn đi ăn với Do-hun thì nhìn thấy người phục vụ viết tên lên trên đĩa, mới nhận ra mình bị lừa tới xem mắt. Jong Eun đóng giả làm Chi Suk đi tới, vốn nghĩ rằng chỉ gặp mặt qua loa thôi rồi rời đi, nhưng cô đã nhịn đói cả ngày hôm nay. Nhìn thấy những món ăn đẹp mắt ở trên bàn, bèn ngồi xuống rồi bắt đầu ăn liên tục. Jae-guk đã nhận ra cô, nhưng Jong Eun lại dường như không nhận ra anh. Trong lớp dạy nấu ăn, mẹ của Jong Eun đã nghe ngóng, biết được con trai của gia đình kia có gia cảnh và tính cách rất tốt. Bà phu nhân đó nhìn có vẻ cũng rất dịu dàng, quyết định sẽ gả Jong Eun đi. Bên trong nhà hàng, Jae-guk nhìn người phụ nữ ở trước mặt, lúc nào cũng bận rộn nghe điện thoại công việc, hoàn toàn không để ý đến anh.
buổi sáng thì đi tóm Tiểu Tam trong khách sạn, buổi tối lúc đi xem mắt lại bận công việc tối tăm mặt mũi. Anh nghi ngờ nên đã hỏi cô có phải là nhà thiết kế không, còn nói rằng mình là một nhiếp ảnh gia tự do, thỉnh thoảng cũng chụp một vài bộ ảnh thời trang, nói không chừng hai người đã từng gặp nhau trước đây rồi. Jong Eun thẳng thừng nói, cuộc gặp mặt này chỉ là tình huống bất khả kháng mà thôi, có lẽ sau này sẽ không có cơ hội gặp lại nhau nữa. Sau đó đứng dậy xoay người rời đi. Jae-guk nhìn bóng lưng rời đi của Jong Eun, cảm thấy cực kỳ tò mò về cô. Vừa mới rời khỏi nhà hàng xong, Jong Eun lại nhận được điện thoại của trợ lý, biết được tài liệu gửi tới cửa hàng in đã bị đánh tráo rồi. Tài liệu gốc cũng bị mất, không còn cách nào khác, Jong Eun chỉ có thể quyết định sẽ chụp lại toàn bộ. Mặc dù các người mẫu triển lãm đều vào vị trí rồi, nhưng tình hình trước mắt tìm một nhiếp ảnh gia thì sẽ rất khó. Jong Eun nghĩ tới người đàn ông vừa rồi, bèn vội vàng chạy quay lại tìm kiếm bóng dáng anh trên đường. Lúc này, Jae-guk bất ngờ xuất hiện trước mặt cô. Jong Eun không biết rằng anh chính là nhiếp ảnh gia Mr. G nổi tiếng, nên đã hỏi xem anh ấy có thời gian để làm việc bán thời gian vào ngày mai hay không, còn nói đây cũng là một cơ hội tốt cho anh ấy. Trong khách sạn, Jae-guk lắc lắc ly vang đỏ trong tay, anh mở tài khoản Instagram cá nhân của Chi Súc lên, mới biết được Jong Eun không phải là Chi Súc thật, thì càng có hứng thú với lần gặp mặt tối nay hơn. Buổi chụp hình sắp bắt đầu rồi, Jong Eun đang bận bịu giải quyết các vấn đề lớn bé khác nhau. Cô đi đến thông báo cho Jae-guk phong cách và những điều cần chú ý trong lúc chụp, nhưng anh lại nghĩ đây là buổi chụp của mình, nên đã đề nghị để tất cả mọi chuyện do anh quyết định. Các người mẫu đã đi vào, Jae-guk điều chỉnh camera xong, chuẩn bị bắt đầu chụp. Anh muốn điều chỉnh một chút vị trí của người mẫu, nhưng Jimmy lại cố chấp muốn đứng ở vị trí trung tâm. Jong Eun nhìn thấy kỹ năng chụp ảnh chuyên nghiệp của Jae-guk, bất giác nhớ lại ký ức đẹp đẽ đã xảy ra đêm đó. Vốn dĩ ban đầu, đồng nghiệp khá lo lắng cho nhiếp ảnh gia mới này, bây giờ lại bị choáng ngợp bởi trình độ cao siêu của anh. Jong Eun nhìn những bức ảnh poster do Jae-guk chụp, không thể không ngưỡng mộ anh. Thẳng thắn mà nói, mặc dù cô rất tin tưởng vào mắt nhìn người của mình, nhưng Jae-guk thực sự vượt qua ngoài sức tưởng tượng của cô. Cô rất hài lòng về những bức ảnh của anh chụp. Sau đó, Jahun mời Jae-guk cùng đến xem tuần lễ thời trang. Jae-guk phát hiện ra có một người phụ nữ đang chụp trộm những bộ trang phục chưa được công bố. Sau đó, Jong Eun đã tới tìm đồng nghiệp, yêu cầu cô ấy đưa điện thoại ra và hỏi cô ấy tại sao lại chụp những bộ trang phục chưa được công bố. Các đồng nghiệp biết lý do đại diện của công ty Oliver cứ từ chối gặp mặt mãi là bởi vì đối tác đã được chỉ định. Tất cả những nỗ lực và chăm chỉ của bọn họ trong thời gian qua đều là vô ích, nên trong lúc tức giận đã dự định tải tất cả ảnh lên mạng. Như vậy thì các tác phẩm của bọn họ sẽ bị coi là đạo văn. Mặc dù Jong Eun hiểu cảm giác của cô ấy, nhưng cũng là một nhà thiết kế, lẽ nào cô ta lại không biết đạo văn có nghĩa là gì sao? Những gì cô ta đã làm chăm chỉ trong một năm qua sẽ biến thành công cốc ngay lập tức. Hơn nữa người làm ra chuyện đó lại còn là một nhà thiết kế nữa. Jong Eun yêu cầu cô ta xóa những bức ảnh đó ngay lập tức. Cô vẫn sẽ đi gặp đại diện của công ty Oliver, sẽ cố gắng hết sức khiến anh ta thay đổi quyết định. Cuộc trò chuyện giữa hai người bị Jae-guk đứng ở một góc nghe thấy. Anh lại có hứng thú với cô hơn một chút. Tại buổi tiệc rượu, Chi Súc đi vào nhưng lại bất cẩn suýt ngã. May mắn thay, Jae-guk đã kịp thời đỡ thắt eo cô lại. Jae-guk nhận ra người phụ nữ này mới là Chi Súc thật. Chi Súc nhìn khuôn mặt đẹp trai của anh thì động lòng ngay lập tức. Nhìn thấy tên ở trên phong thư nên cô đã hiểu nhầm anh chính là Jahun. Sau khi Jae-guk vào hội trường, liền tìm kiếm bóng dáng Jong Eun trong đám đông, sau đó lặng lẽ đi theo cô. Jong Eun tới tìm người đại diện của công ty Oliver, đưa cho anh ta xem một tấm poster do cô thiết kế ra, hy vọng anh ta có thể xem xét lại việc hợp tác giữa hai bên. Anh ta bày ra vẻ mặt rất tiếc nuối, nhưng đã ký kết với công ty khác rồi. Jong Eun nói rằng quần áo chính là thanh xuân của cô, thiết kế cũng là ước mơ mà cô sẽ không bao giờ từ bỏ. Đại diện công ty Oliver nghĩ rằng tất cả những thứ ước mơ này đều phải có tiền bạc làm nền móng, nếu không thì cô sẽ chẳng thể hưởng thụ nó được. Mặc dù hơi tàn nhẫn, nhưng đây chính là thế giới thực. Ông ta đã ra giá tăng gấp 3 và nói, trò chơi đã kết thúc rồi. Jae-guk đứng ngoài cửa nghe lỏm được cuộc trò chuyện của họ, bèn mở cửa đi thẳng vào. Đại diện của công ty Oliver nhận ra anh chính là nhiếp ảnh gia nổi tiếng Mr. G, nên ngay lập tức lịch sự cười nói chào hỏi anh. Jae-guk cầm lấy những tấm poster do anh thiết kế, nói rằng vì những lời anh ta vừa nói nên sẽ không có sự hợp tác nào nữa giữa hai bên cả. Vốn dĩ anh muốn bí mật thăm dò xem các tác phẩm của mình được đánh giá như thế nào, nhưng không ngờ đại diện của Oliver có vẻ không thích các tác phẩm của anh lắm. Đại diện của công ty Oliver đã cực kỳ bất ngờ khi biết đó là sản phẩm của Jae-guk. Dầu dĩ vì vừa rồi không biết bản thân đã phạm phải sai lầm lớn tới nhường nào. Trong buổi tiệc rượu, Jong Eun cực kỳ bất ngờ khi biết Jae-guk chính là Mr. G tiếng tăm lẫy lừng kia. Nhưng Jae-guk lại nói rằng anh đã từng nói là muốn trao đổi tên rồi mà. Nhớ lại lần đầu hai người gặp nhau, anh đã hỏi Jong Eun tại sao lại cứ giả vờ không biết mình. Jong Eun lại thẳng thừng nói rằng cô không có lý do gì để biết cả, sau đó quay người rời đi. Jae-guk gọi cô lại bằng tên Chi Súc. Jahun và Chi Súc đang đứng ở trong tiệc rượu cũng lần lượt quay đầu lại. Jong Eun nói cô không phải Chi Súc, nhưng Jae-guk lại nói anh đã biết từ lâu rồi, sau đó lập tức gọi cô bằng tên Jong Eun. Thương hiệu quần áo do Jong Eun phụ trách lần đầu tiên trượt mất khỏi vị trí đầu bảng. Các đồng nghiệp đều an ủi Jong Eun, vốn dĩ lượng quan tâm tới áo khoác mùa này rất cao, cung không đủ cầu, cũng đã sắp xếp cho nhà máy làm rồi. Nhưng vì Chi Súc quên mất không xét duyệt, lại chạy tới Busan bắt Tiểu Tam, nên khiến cho quần áo không được hoàn thành đúng thời gian.
Giám đốc lại đổ lỗi cho Jong Eun về chuyện này, còn nghĩ rằng là do sơ suất của cô nên mới không thể ký kết thành công hợp đồng với công ty Oliver. Chi Suk rõ ràng biết rằng đó là do lỗi của mình, nhưng không những không lên tiếng thay cho Jong Eun mà còn ngầm chấp nhận đó là lỗi sai của Jong Eun. Jong Eun nói với chủ tịch rằng do công ty cạnh tranh đưa ra số tiền gấp 3 lần hoa hồng của bọn họ nên cô mới không ký được hợp đồng. Giám đốc tức giận chỉ định Jong Eun phải phụ trách các hoạt động kỷ niệm 30 năm thành lập công ty. Jong Eun đi thẳng lên trước bục phát biểu, nói rằng hiện tại những người có thể dễ dàng làm lung lay mốt thời trang là những người nổi tiếng về thời trang trên mạng xã hội. Giá trị của quần áo được đánh giá qua việc ai mặc gì. Ở đây đều là những người nổi tiếng trên mạng xã hội, tất cả trung bình đều có hơn 300.000 người theo dõi, ước tính thấp nhất cũng có thể đạt tới 1,6 triệu lượt người tiếp cận. Hơn nữa, Hyejin, một người nổi tiếng trên mạng xã hội rất được phái nữ yêu thích, còn là ứng cử viên chính cho sự kiện này. Cuộc họp kết thúc, Chủ tịch Hwang gọi Jong Eun tới và yêu cầu cô chú ý đến thái độ của mình trong tương lai, không nên việc gì cũng tự quyết định một mình, nên để Chi Suk quyết định thì hơn. Còn hy vọng cô có thể giúp đỡ Chi Suk trở thành người tiếp quản, hơn nữa trong sự kiện kỷ niệm 30 năm, nhất định phải để Chi Suk xuất hiện trên sân khấu. Đúng lúc này, Chi Suk bước vào. Chủ tịch nói rằng đối tượng xem mắt hôm đó rất hài lòng với cô, thử tiếp tục hẹn hò xem sao. Trong phòng làm việc, Jong Eun và Chi Suk đang đối mặt với nhau. Chi Suk bảo với Jong Eun, hình như người đàn ông đó có vẻ thích cô lắm. Jong Eun lại nói, cô không phải kiểu người khiến người khác dễ ghét. Sau khi Chi Suk rời đi, Jong Eun nhận được tin nhắn của Jae-guk, nói với cô rằng từ giờ đến thứ 6 anh đều rảnh. Jae-guk cầm điện thoại trên tay chờ đợi câu trả lời của Jong Eun, nghĩ đến lời khen ngợi của Jong Eun lúc đó, anh không nhịn được liền bật cười. Lúc này, Jo-hun nhận được cuộc gọi từ trợ lý của mình. Biết được Hyejin không muốn tham gia sự kiện kỷ niệm 30 năm thành lập công ty, trường hợp khẩn cấp, anh chỉ có thể đưa Jae-guk đi cùng. Lúc này, Jong Eun cũng nhận được tin và mang Chi Suk đi theo. Jong Eun gọi điện thoại cho Jo-hun. Hai người này vốn dĩ đang khăng khăng đòi xuống xe nhưng vừa nghe thấy tên của người kia lại đều quyết định ở lại. Jae-guk ở bên ngoài nhìn thấy Jong Eun và Chi Suk cùng nhau đi vào công ty của Jo-hun. Hyejin không chịu mặc thương hiệu trong nước, cứ khăng khăng mặc thương hiệu nước ngoài. Jo-hun không còn cách nào khác chỉ đành tìm quản lý của Hyejin, nói rằng khi mọi người đều chọn một thương hiệu trong nước, Hyejin lại chọn một thương hiệu ở nước ngoài, như vậy có thể làm mánh khóe tuyên truyền tốt cho hình ảnh của cô ấy, còn nhờ cậy người quản lý nhất định phải khuyên được cô ấy. Chi Suk nói cô tới là để gặp Jo-hun, nhưng hình như anh ấy không phải trông như này. Chi Suk quay đầu lại thì thấy Jae-guk đang đi đến, bèn nói, phải là một khuôn mặt đẹp trai như vậy mới phải. Jong Eun và Jo-hun là đối tác với nhau. Bốn người bọn họ ngồi xuống để thảo luận. Chi Suk hỏi Jae-guk liệu đây là định mệnh sao? Những người nên gặp nhau cuối cùng cũng sẽ gặp nhau. Mặc dù Jae-guk hiểu ra những lời của Chi Suk, nhưng đôi mắt lại cứ nhìn vào Jong Eun. Jong Eun nhờ Jo-hun nhất định phải thuyết phục được Hyejin, sau đó đứng dậy chuẩn bị rời đi thì lại bị Chi Suk kéo lại. Jong Eun chỉ đành phải giới thiệu với Chi Suk, đây chính là đối tượng xem mắt trước đây của cô ta, sau đó nói với Jae-guk rằng đây mới là Chi Suk thật. Chi Suk không thể tin người mà cô thích, hóa ra lại là đối tượng xem mắt của mình. Jong Eun có điện thoại nên đã đứng dậy rời đi, Jae-guk cũng giả vờ nhận điện thoại rồi ra ngoài, để lại Jo-hun đang ngượng ngùng ngồi với Chi Suk. Jong Eun nói rằng cô không muốn gây thêm hiểu lầm nên mới nói rõ tình hình, sau đó quay người rồi rời đi. Đúng lúc này, mẹ của Jae-guk gọi điện thoại đến. Hai mẹ con gặp nhau nhưng lại cực kỳ khách sáo. Mẹ của Jae-guk, bà Min Hyuk hỏi anh buổi xem mắt lần trước sao rồi. Jae-guk bảo mẹ đừng lo lắng cho anh ấy nữa. Bà Hyuk lại nói, sau khi bố của anh qua đời 3 năm, lại tiễn anh trai của anh đi, bây giờ bà còn ai để lo lắng ngoài anh nữa sao? Jae-guk hỏi mẹ, tại sao lúc đó lại không đồng ý mối hôn sự của anh trai, nếu lúc đó anh trai có thể sống với người phụ nữ anh ấy thích, vậy thì chắc bây giờ anh ấy vẫn còn sống rồi. Mẹ của Jong Eun nhìn bóng Jae-guk rời đi nên đã hỏi Hyuk đây có phải là cậu con trai ở nước ngoài của bà hay không. Bà nhìn theo bóng lưng Jae-guk tài giỏi mà cực kỳ hài lòng, bà Dung ra ngay lập tức nói cho cô con gái Jong Eun biết chuyện, nhưng Jong Eun lại không hề quan tâm, cô chỉ chăm chú chọn một bộ vest cho lễ nghỉ hưu của bố. Bà Dung ra nhìn thấy giá in trên mác, bèn nhắc nhở chồng để ý đến gánh nặng tài chính của con gái, nhưng bố của Jong Eun lại không quan tâm. Để đáp ứng kỳ vọng của bố mẹ, Jong Eun dù đã vượt quá khả năng của mình, nhưng vẫn lựa chọn trả góp. Tình hình kinh tế của Jong Eun không lạc quan lắm. Cô đã làm việc chăm chỉ và trả hết nợ cho bố mình, nhưng vẫn còn khoản nợ thế chấp căn nhà, vậy nên cô chỉ có thể làm việc chăm chỉ, hy vọng sẽ được thăng chức và tăng lương. Bên này, Hyejin cuối cùng cũng đồng ý tham gia sự kiện kỷ niệm 30 năm thành lập công ty. Jo-hun bảo trợ lý phóng to ảnh của Hyejin rồi đặt vào giữa trang quảng cáo. Hyejin không hài lòng với trang phục cô ta nhận được, nên liên tục yêu cầu gửi lại để thay thế. Jong Eun chỉ đành nhờ đồng nghiệp của mình tự tay phối đồ cho Hyejin. Bên này, Chi Suk nhất quyết đòi mặc những thương hiệu nổi tiếng nước ngoài, không muốn mặc quần áo do công ty của mình thiết kế. Việc trang điểm ăn mặc lồng lộn này của cô đều là vì Jae-guk. Nghe nói mẹ của Jae-guk là một người rất giàu có, bố anh lại là bác sĩ. Anh ấy thật sự là một người đàn ông hoàn hảo rất hiếm có. Jong Eun đưa quần áo do chính cô thiết kế cho Chi Suk, bảo với cô ấy, thân là người dẫn chương trình vào ngày mai, cô nhất định phải ghi nhớ toàn bộ những điểm nổi bật của sản phẩm mới, còn bảo cô nhất định phải vực dậy tinh thần. Dù sao thì sai lầm của cô ta cũng sẽ là sai lầm của Jong Eun. Hyejin vẫn không hài lòng với trang phục do các thành viên trong nhóm phối, thẳng thừng nói, mặc những bộ quần áo như vậy thì quá mất mặt,
Jong Eun không còn cách nào khác đành đích thân giải quyết. Lúc này Jae-guk tới tìm Jo-hun. Hai người nhìn thấy Jong Eun đi đến, còn Hee-jin vẫn đang chỉnh sửa trang phục theo ý muốn của mình, nói rằng nếu không phải vì hiệp ước của công ty, cô ta sẽ không bao giờ mặc loại quần áo như này. Jong Eun đứng ngoài cửa đã nghe thấy hết lời nói của cô ta. Lúc này, Hee-jin đã cởi quần áo ra và ném chúng xuống đất. Đồng nghiệp đều rất tức giận với hành vi của cô. Những bộ quần áo này được họ làm trong suốt một thời gian dài, là nỗ lực của rất nhiều người. Lúc này, Jong Eun đẩy cửa bước vào, bảo đồng nghiệp xin lỗi Hee-jin trước. Jong Eun nói rằng cô sẽ không sửa đổi trang phục, nhưng sẽ làm việc chăm chỉ để thúc đẩy việc tài trợ của trang sức Cartier, sử dụng sản phẩm phiên bản giới hạn chỉ có tại 3 cửa hàng ở trong nước, để hy vọng Hee-jin có thể thỏa hiệp. Jo-hun không thể tin vào những gì mình nghe thấy, nhưng Hee-jin vẫn không hề có ý định dừng ở đó, yêu cầu Jong Eun gửi cho mình ảnh đã chỉnh sửa trước tối nay, sau đó xoay người rời đi. Jong Eun hiểu được sự vất vả của đồng nghiệp thời gian này, nhưng thành quả cuối cùng của nỗ lực sẽ chẳng có ý nghĩa gì nếu nó chỉ có thể bị chất đống trong trung tâm thương mại. Lần này cô cúi đầu không phải vì Hee-jin, mà là vì để cho nhiều người có thể nhìn thấy quần áo của bọn họ hơn nữa, để cho tất cả những nỗ lực và công sức bọn họ bỏ ra được công nhận. Các đồng nghiệp nghe lời Jong Eun nói, quyết định vực dậy tinh thần, nghĩ cách khác khắc phục. Bọn họ cố gắng mời những người nổi tiếng trên mạng xã hội tới tham gia, nhưng vẫn không nhận được câu trả lời nào. Jong Eun nhìn vào trang bìa của tạp chí, sau đó nhờ đồng nghiệp thử liên hệ với Jo Dung xem sao. Mặc dù hy vọng có vẻ mong manh, nhưng cô vẫn muốn thử, biết đâu sự chân thành của cô sẽ mang lại may mắn bất ngờ. Jae-guk đứng ở bên ngoài nghe được những lời của Jong Eun, vẻ mặt trầm ngâm như có điều gì cần suy nghĩ. Jo-hun bảo các trợ lý của mình xóa tất cả thông tin về Hee-jin ra khỏi trang web. Jae-guk đi tới tìm Jong Eun, nhìn thấy hình nền điện thoại di động của cô, bèn hỏi là tác phẩm của ai vậy. Bố cục trông có vẻ không giống của một nhiếp ảnh gia nghiệp dư. Jong Eun nói, như vậy mới giống như nhìn bằng mắt chứ không phải bằng ống kính. Mặc dù không hiểu bố cục của bức ảnh này có được xem là tiêu chuẩn hay không, nhưng ở cuối con đường này sẽ có ai, cơn mưa này rốt cuộc lạnh lẽo bao nhiêu. Bức ảnh có thể làm người ta liên tưởng tới những thứ này, có thể làm rung động tới trái tim người xem, thì nó đã được xem là chuyên nghiệp rồi. Dù sao thì nó cũng làm một vài người thấy cảm động. 10 năm trước ở Paris, Jong Eun đang chạy quanh phố với đầy quần áo trên lưng, lại vô tình nhìn thấy bức ảnh này bên đường, sau đó đã quyết định mua nó. Khi đó, Chi Suk vẫn sai bảo Jong Eun như bình thường, vì bố của Chi Suk đã giúp Jong Eun trả học phí du học 3 năm, nên cô có thể học thiết kế ở Paris. Cứ mỗi khi mệt mỏi, Jong Eun lại nhìn bức ảnh này. Lúc đó, dường như cô sẽ được tiếp thêm động lực. Jae-guk khen Jong Eun, dáng vẻ nỗ lực chăm chỉ làm việc như thế của cô thật sự rất ngầu. Trước khi trở về công ty để chuẩn bị cho hoạt động, Jong Eun đã hỏi Jae-guk xem anh có muốn giúp cô hay không. Hóa ra là cô nhờ anh làm móc treo quần áo chạy bằng cơm. Jong Eun nói, dù sao thì anh cũng rảnh rỗi không có việc gì làm, nhưng Jae-guk lại nói nó chỉ miễn phí với Jong Eun mà thôi. Jong Eun nói, nếu như trước đây nghe được lời như này thì cô sẽ cực kỳ xúc động đấy, nhưng dù sao anh cũng là người mà cấp trên thích, cũng là đối tượng xem mắt của cấp trên. Cô không muốn mọi thứ trở nên phức tạp. Jae-guk mời Jong Eun ngày mai cùng đi tới Paris với anh, hy vọng cô có thể thẳng thắn nhìn nhận tâm ý của anh. Jong Eun nghiêng người về phía trước, chủ động hôn Jae-guk và nói rằng đây chính là đáp án của cô. Jae-guk đứng nhìn Jong Eun lái xe rời đi, đột nhiên nhận được một bức ảnh cô gửi tới. Hóa ra bức ảnh đó chính là tác phẩm Jae-guk đã chụp trước đây, sau đó anh treo lên chỗ người khác để ký gửi. Duyên phận của hai người bọn họ thực ra đã bắt đầu từ lâu rồi. Lễ kỷ niệm 30 năm thành lập công ty đã bắt đầu. Jo Dung đã mặc trang phục do Jong Eun thiết kế đến. Hee-jin tức giận chất vấn Jo-hun vì dám từ chối cô. Jo-hun nhắc nhở Hee-jin rằng là do cô đã từ chối trước. Rõ ràng là cô ta nói cô ta sẽ không đến, thẳng thắn mà nói. Mắt nhìn của Jo Dung quá tốt, nhìn thấy được giá trị và sức mạnh của bọn họ. Trước đó Jo Dung có nhận được một cuộc điện thoại của Jae-guk, nhìn tên của Jong Eun trên phong bì nên mới quyết định tới dự sự kiện này. Jo Dung cứ nhìn theo bóng dáng của Jong Eun, trầm ngâm như có điều gì cần suy nghĩ. Trên đường đến sân bay, Jo Dung đã gọi điện thoại tới, hỏi Jae-guk xem anh ấy có biết Jong Eun là ai không. Lời nói tiếp theo của Jo Dung khiến Jae-guk hết sức kinh ngạc. Hôm nay, Jong Eun đến chỗ chụp ảnh, vô tình nhìn thấy Jae-guk cũng ở đây. Jae-guk nói rằng poster hôm nay sẽ do anh ấy chụp. Anh hỏi Jong Eun liệu cô có biết Yoon Soo Won không. Vốn dĩ Jong Eun nghĩ rằng bản thân đã quên rồi, nhưng khi cô nghe lại cái tên này, cái tên đã kết thúc thời thanh xuân cuồng nhiệt của cô mới phát hiện, hóa ra cô vẫn không thể buông bỏ xem như không có chuyện gì xảy ra được. Jong Eun nhớ lại 10 năm trước ở Paris, cô vẫn đang học thiết kế thời trang, một người đàn ông đã xuất hiện và tìm cô ấy. Hai người bọn họ đã yêu nhau từ cái nhìn đầu tiên, trở thành cặp đôi ngọt ngào chuyên đi phát cơm chó cho người khác. Jong Eun chạy tới chạy lui ở nước ngoài, chỉ có Soo Won mới đem lại hạnh phúc và niềm an ủi cho cô, nhưng giờ đây, nó đã trở thành một quá khứ ngắn ngủi và tươi đẹp. Cô nói với Jae-guk, cô và người đàn ông đó giờ đã chia tay rồi. Trên đường Jae-guk tới sân bay thì nhận được điện thoại của Jo Dung, biết được Jong Eun chính là bạn gái cũ của anh trai. Lúc này Chi Suk cũng biết được người mà cô ta thích chính là nhiếp ảnh gia nổi tiếng Mr. G, nên đã nghĩ rằng hai người bọn họ thực sự là định mệnh của nhau. Vận mệnh vẫn luôn xuất hiện dưới lớp mặt nạ may rủi. Cô ta đã nhờ Jong Eun có thể giúp cô ấy biến sự tình cờ này trở thành định mệnh sắp đặt hay không. Jo-hun vì bị Chi Suk chê cười nên đã đến thẩm mỹ viện để chăm sóc da, vừa hay lại gặp Chi Suk ở đây. Chi Suk nhờ Jo-hun
hỗ trợ mối tình của cô ta với Jae-guk. Do-hun đi tới tìm Jae-guk, thuyết phục anh tới nhận buổi phỏng vấn của công ty The One. Cùng lúc đó, chủ tịch cũng gọi Jong Eun tới để cô phụ trách buổi phỏng vấn Jae-guk. Jong Eun đoán rằng Jae-guk sẽ không đồng ý phỏng vấn, nhưng Chi Suk nói Jae-guk đã chấp nhận lời mời phỏng vấn rồi. Chủ tịch bảo Jong Eun và Chi Suk cùng phụ trách vấn đề này. Do-hun nhận được cuộc gọi từ công ty The One, anh định mời Jae-guk đi ăn tối trước buổi phỏng vấn. Vốn dĩ, Jae-guk không muốn đi, nhưng nghe nói bên kia là Jong Eun thì ngay lập tức chộp lấy điện thoại và quyết định hẹn gặp. Do-hun cực kỳ nghi ngờ hành động bất thường này của anh, nhưng Jae-guk lại nói rằng chỉ là anh có chuyện cần điều tra rõ ràng thôi. Bên trong nhà hàng, Jong Eun hy vọng Jae-guk có thể giấu giếm chuyện cô đã đi xem mắt thay ngày hôm đó, cô không muốn gây thêm hiểu lầm. Jae-guk hỏi Jong Eun, vậy tất cả mọi chuyện hai người đã trải qua trong thời gian vừa rồi, đối với cô mà nói đều chỉ là hiểu lầm thôi sao? Jong Eun nói rằng đó chỉ là trường hợp khẩn cấp mà thôi. Jae-guk lại hỏi, chuyện của Jong Eun và Su-won cũng là trường hợp khẩn cấp sao? Jong Eun không trả lời. Cô lấy tài liệu của công ty ra đưa cho Jae-guk. Jae-guk lại tiếp tục hỏi Jong Eun, lẽ nào cô không tò mò vì sao anh lại biết Su-won sao? Jong Eun vẫn phớt lờ câu hỏi của anh, chỉ bảo anh chuẩn bị sẵn sàng cho cuộc phỏng vấn đi. Lúc này Jong Eun nhận được tin nhắn của Chi Suk. Jong Eun nói với Jae-guk, Chi Suk sắp đến rồi, sau đó đứng lên chuẩn bị rời đi. Jae-guk thẳng thừng nói rằng Jong Eun chỉ thích hưởng thụ nhưng lại không thích chịu trách nhiệm. Anh ấy hiểu Jong Eun, bởi vì anh ấy cũng là loại người như vậy, nhưng Su-won là một người chân thành. Đúng lúc này Chi Suk xuất hiện, làm gián đoạn cuộc trò chuyện của hai người bọn họ. Vì để không gây thêm hiểu lầm nữa nên Jong Eun đứng dậy chuẩn bị rời đi, nhưng Chi Suk lại bảo cô ở lại cùng ăn cơm. Jong Eun ăn canh và cơm một mình ở bên ngoài. Jae-guk và Chi Suk ăn tối với nhau ở trong phòng, nhưng Jae-guk lại luôn dõi mắt nhìn theo Jong Eun ở bên ngoài. Jong Eun hồi tưởng lại 10 năm trước ở Paris, dù rất vất vả và bận rộn nhưng vẫn luôn có Su-won ở bên cạnh cô, cực khổ chuẩn bị bữa tối cho cô. Ở bên này, trưởng phòng Choi mang kim chi đến cho Jong Eun, cảm ơn Jong Eun đã giúp đỡ cô ấy suốt thời gian qua. Lúc chuẩn bị rời đi, lại vô tình thấy bản vẽ trên tay nhân viên mới. Lúc ra ngoài, vừa hay gặp Jong Eun đang quay về. Jong Eun lo lắng trả tiền taxi cho cô ta. Trưởng phòng Choi nhận tiền nhưng vẻ mặt rất phức tạp. Cô bạn tốt của Jong Eun, Mi Suk, nhìn thấy trên Instagram của Chi Suk ảnh cô ta đang hẹn hò với một anh chàng đẹp trai, mà chồng Mi Suk cũng đang vui vẻ hớn hở ở bên cạnh. Jong Eun nói rằng người đàn ông đó có quen biết Su-won. Mi Suk cực kỳ kinh ngạc, chuyện này đã làm xáo trộn cuộc sống của Jong Eun. Người đàn ông biến mất không một vết tích đó, bây giờ rốt cuộc đang làm gì? Jong Eun không định quan tâm đến chuyện đó nữa. Cô nghĩ rằng dù sao đây cũng là lựa chọn của bản thân cô. Mi Suk rất tức giận với thực lực hiện tại của Jong Eun, mà lại đi làm việc nhà cho Chi Suk. Jong Eun nghĩ rằng cô bây giờ đang ở Seoul, có thể có nhà và xe đứng tên mình, thỉnh thoảng còn có thể cho bố mẹ tiền tiêu vặt. Cô đã cảm thấy rất hài lòng với cuộc sống hiện tại rồi. Min Suk thuyết phục Jong Eun quên Su-won đi, nhưng Jong Eun lại không trả lời, lấy cớ rồi cúp điện thoại. Đúng lúc này, Chi Suk say quắc cần câu xuất hiện trước cửa nhà Jong Eun. Jong Eun mở cửa ra, lại nhìn thấy Jae-guk đứng ở đằng trước. Hai người kia cùng nhau kéo Chi Suk vào trong. Jong Eun cũng đành để Jae-guk vào nhà. Do-hun rất thích kiểu trang trí trang nhã của nhà Jong Eun, chỉ có bức tranh treo trên tường này là có hơi lạc lõng, rõ ràng là tác phẩm của một nhiếp ảnh gia nghiệp dư. Chi Suk thông báo cho mọi người biết, Jong Eun đã bỏ ra 2.000 euro để mua lại bức tranh đó của một nhiếp ảnh gia nghiệp dư trên đường phố ở Paris. Hơn nữa còn luôn nghĩ rằng nó đem đến linh cảm và sự an ủi, chỉ cần là lúc cô mệt mỏi thì sẽ đứng chôn chân rất lâu trước bức ảnh đó. Nó đối với cô ấy mà nói cực kỳ quan trọng. Jong Eun chuẩn bị đồ uống cho bọn họ, giải thích rằng ngày mai cô còn có ấn phẩm mới cần phát hành, vậy nên không uống rượu được. Sau đó một mình bước vào phòng. Chi Suk nháy mắt với Do-hun, ra hiệu bảo Jae-guk tới ngồi cạnh cô, nhưng Do-hun lại hiểu sai ý nên chạy tới ngồi bên cạnh Chi Suk và rót rượu cho cô. Nhìn mặt Chi Suk thực sự là chán không buồn nói. Jae-guk đi vào phòng tìm Jong Eun, nói rằng anh có một chuyện nhất định cần phải xác nhận. Jong Eun lo lắng rằng Chi Suk đang ở bên ngoài, không muốn gây thêm hiểu lầm nữa. Jae-guk hỏi Jong Eun, đối với cô, Su-won thật sự không có bất kỳ ý nghĩa gì sao? Jong Eun hỏi ngược lại anh, vậy thì nên có ý nghĩa gì mới phải đây? Cô đã trao cho anh ta cả trái tim. Kết quả đổi lại là một cuộc chia tay đầy lạnh lẽo. Jae-guk nghe thấy lời Jong Eun nói thì cảm thấy rất hoài nghi. Jong Eun nhớ lại việc ở Seoul 10 năm trước. Cô ấy đang ngồi đợi Su-won ở trong quán cà phê, nhưng mãi mà anh ấy vẫn không đến. Lúc này, ngoài trời đổ cơn mưa, cô gọi điện thoại cho Su-won nhưng không có ai nghe máy. Cùng lúc đó, Su-won đang lái xe điên cuồng trong đêm mưa, nhìn thấy cuộc gọi của Jong Eun nên gấp gáp tăng tốc. Quán cà phê đã đóng cửa mà Su-won vẫn chưa đến. Jong Eun chỉ đành buồn bã quay về trong cơn mưa. Jong Eun thất vọng, không còn muốn tin vào đàn ông và tình yêu nữa, cũng quyết tâm không trao trái tim mình cho một người đàn ông nào nữa. Cô nói với Jae-guk rằng cô không hề chia tay với Su-won, mà là trong đêm mưa đó, cô đã tự chia tay với đau thương của mình. Jong Eun nghĩ rằng cô có thể có được cuộc sống như hiện tại đều là dựa vào nỗ lực của chính bản thân cô mới đạt được. Nếu như bây giờ Chi Suk đã chấm anh rồi, chủ tịch cũng phân phó cô tác thành cho hai người, thì đây là thực tế mà cô phải đối mặt. Jae-guk nắm lấy tay Jong Eun đang định rời đi. Bởi vì sự lạnh lùng đột ngột của Su-won, Jong Eun đã nghĩ rằng liệu có khi nào là do cô đã làm sai điều gì rồi không?
Hay là do có chỗ nào cô làm vẫn chưa đủ tốt, cô đã phải sống trong sự dằn vặt ấy rất lâu, vậy nên cô đã quyết định sau này cô sẽ đi theo con đường của riêng mình. Jae-guk nhìn bóng lưng Jong Eun rời đi, nhận ra mình đã hiểu lầm cô ấy. Jong Eun chuẩn bị đá viên giúp Chi Suk, nhưng lại bị rơi ra khắp nơi. Jae-guk lặng lẽ giúp cô thu dọn, sau đó xoay người rời đi. Hai người kia cũng kéo Chi Suk đi. Sau khi Do Hun và trợ lý oản tù xì thua, đã chịu trách nhiệm đưa Chi Suk về. Jae-guk nhìn ánh đèn nhà Jong Eun, đang định rời đi, nhưng rồi lại quay lại. Anh chạy tới bấm chuông cửa nhà Jong Eun. Jong Eun nhìn Jae-guk đang đứng trước camera giám sát, đắn đo không biết phải làm sao. Jae-guk cứ liên tục ấn chuông cửa. Ánh đèn cứ nhấp nháy chớp rồi tắt, giống y như tâm trạng bối rối của hai người lúc này. Sau đó, Jong Eun vẫn mở cửa ra. Khoảnh khắc Jae-guk nhìn thấy Jong Eun, cuối cùng anh cũng nhận ra tất cả mọi lý do từ trước đến nay đều chỉ là cái cớ. Anh chỉ là muốn chắc chắn rằng rốt cuộc Jong Eun quan trọng với anh như thế nào. Jae-guk ôm chầm lấy Jong Eun, hôn cô thắm thiết. Sau khi về đến nhà, Jae-guk nhìn thấy Do Hun đang rầu rĩ. Hóa ra tối hôm qua anh ấy đưa Chi Suk về nhà là vì xuất phát từ lòng tốt, nhưng Chi Suk say rượu không muốn về nhà, nói rằng lần đầu tiên cô nhìn thấy anh đã trúng tiếng sét ái tình với anh rồi, cô không muốn cứ giữ mối quan hệ mập mờ như thế này nữa. Đúng lúc này, người lái xe lại rẽ cua gấp, nên hai người bọn họ đã hôn nhau. Jae-guk nghe xong chuyện tối qua của Do Hun, không nhịn được liền cười thành tiếng. Sản phẩm mới của Jong Eun sắp được phát hành rồi, nhưng lại gặp phải chuyện đạo văn, hơn nữa lại còn là sản phẩm đầu mùa. Giám đốc tức giận chất vấn Jong Eun, định giải quyết vấn đề này như thế nào, làm thế nào để bù đắp tổn thất của công ty. Cô nhân viên mới nhớ lại, trưởng phòng Choi đã từng vẽ theo tất cả các bản vẽ của cô. Sau khi nhận ra đó là lỗi do mình gây ra, cô nhân viên mới nói xin lỗi Jong Eun, rồi không nhịn được mà òa khóc. Chủ tịch cũng vì sự cố lần này mà gọi Jong Eun tới. Đối mặt với chuyện đạo văn, bọn họ chỉ có thể hủy buổi phỏng vấn của Jae-guk, sản phẩm mới cũng chỉ có thể thanh lý đi. Đồng nghiệp đưa lá thư từ chức của nhân viên mới cho Jong Eun, cô ấy tự nguyện ra đi vì cảm thấy có lỗi, nhưng Jong Eun không chấp nhận đơn từ chức của cô. Nói với cô ấy, khi đối mặt với tình huống này, không thể cứ trốn chạy như thế được, nên cố gắng làm những gì mình có thể làm. Cố gắng để bù đắp cho tổn thất này, Jong Eun tìm tới Choi Min Suk, cô ta lại làm ra vẻ như cây ngay không sợ chết đứng, nghĩ rằng đạo văn là chuyện rất phổ biến, còn lấy lý do phải đóng tiền cho con ăn học, không hề quan tâm đến hậu quả của những chuyện cô ta đã làm. Jong Eun nói với Min Suk, cô ta làm như thế này là đang chà đạp lên thành quả lao động của người khác, vậy mà cũng là một người mẹ tốt sao, còn bảo cô ta đừng có vui mừng sớm quá. Công ty nhận đơn đặt hàng của cô ta cũng sẽ bị kiện. Sau đó quay người rời đi, Choi Min Suk cầm theo túi kim chi đuổi theo Jong Eun. Jong Eun bảo cô ta chuẩn bị thật tốt cho vụ kiện sắp tới đi, và còn nói với cô ta đừng có tin rằng công ty nhận đơn đặt hàng của cô ta sẽ bảo vệ cho cô. Jong Eun nói những lời này với Min Suk như một phần quà đáp lễ cho việc đã nhận kim chi của cô ta. Jong Eun đi tới chợ, ngắm nhìn dãy quần áo rực rỡ, nhớ tới Jae-guk từng nói chỉ cần nghe theo con tim mách bảo là được rồi. Jong Eun lấy điện thoại ra, gọi cho đồng nghiệp bảo họ liên hệ với nhà máy đừng loại bỏ sản phẩm mới đi, cứ đưa ra thị trường vào hôm nay đúng như dự kiến. Đồng nghiệp lo lắng rằng làm như vậy sẽ phản tác dụng, lỡ như người đại diện phát hiện ra cũng không hay. Jong Eun nghĩ rằng miễn là kết quả tốt thì sau này các vấn đề xảy ra trong quá trình đều có thể được tha thứ. Sau đó, đồng nghiệp nói với cô ấy đã có tin đồn trên mạng nói rằng hàng giả mới là hàng thật. Jong Eun tin chắc rằng tính độc đáo trong thiết kế của cô là thứ không thể bị sao chép được. Lúc này, trời đã đổ cơn mưa, Jong Eun không có ô, điện thoại lại còn bị rơi xuống đất, đúng lúc cô đang cực kỳ nhếch nhác. Jae-guk cầm theo ô xuất hiện trước mặt cô. Jae-guk biết được sản phẩm mới lần này của Jong Eun gặp phải đạo văn, bận tối mắt tối mũi cả ngày chưa ăn cơm, nên đã bảo cô ít nhất cũng phải có một bữa ăn vui vẻ. Jong Eun lại nhớ tới Su-won, cũng từng nói giống như vậy, nên đã hỏi mối quan hệ của bọn họ là gì. Trong đêm mưa 10 năm trước, Su-won lo lắng đi tìm Jong Eun, nhưng lại không may qua đời trong một tai nạn ô tô. Jae-guk nói với Jong Eun, Su-won là anh trai của anh, đã qua đời từ 10 năm trước rồi. Lúc này Jong Eun mới biết, ngày hôm đó không phải là Su-won cố tình thất hẹn với cô, nhưng lúc đó Jong Eun ma xui quỷ khiến thế nào đã đi qua hiện trường vụ tai nạn đó mà không hề để ý tới. Jong Eun biết được sự thật thì chết lặng, không hiểu được nỗi uất hận của cô trong 10 năm qua rốt cuộc là vì cái gì, vì để quên đi điều gì mà cô lại phải sống mệt mỏi như thế này. Thương hiệu Sono mà Jong Eun phụ trách, vì phải đối đầu trực diện với hàng giả nên lượng tiêu thụ cực kỳ kém. Jo Dung, người phụ trách bán hàng, cũng quyết định chuyển các thương hiệu trong nước bao gồm cả Sono lên tầng 3. Vì cô ta nghĩ rằng các thương hiệu trong nước không còn sức cạnh tranh nữa, nên đã phân phó cho cấp dưới tập trung vào các thương hiệu nhập khẩu mới được đưa ra thị trường. Giám đốc cũng vì chuyện này mà khiển trách Jong Eun, bởi vì sự cố chấp của cô khiến cho thương hiệu bị chuyển vào góc của trung tâm mua sắm. Jong Eun đối mặt với lời mắng mỏ của chủ tịch, rồi cuối cùng lặng lẽ nói xin lỗi. Chủ tịch hỏi Jong Eun, gần đây có phải đã xảy ra chuyện gì rồi không? Đây không phải là lần đầu tiên gặp phải chuyện đạo văn. Cô cũng không phải kiểu người sẽ vì những chuyện nhỏ nhặt như thế này mà u ám bơ phờ như vậy, còn đề xuất giao Jong Eun phụ trách thương hiệu mới. Dù sao thì bây giờ sức cạnh tranh của các thương hiệu trong nước đã giảm, cũng chỉ có thể chạy theo xu hướng. Do Hun bắt gặp Chi Suk tại công ty, không kiềm chế được khi nghĩ lại nụ hôn bất ngờ đêm hôm đó, nên có chút bối rối. Chi Suk dường như không hề nhớ những gì đã xảy ra hôm đó. Cô nói vì buổi phỏng vấn bị hủy bỏ nên muốn đích thân tới xin lỗi Jae-guk.
Do-hun chỉ đành ấm ức đi báo tin giúp cô. Chi-súc thấy Do-hun khác thường nên cảm thấy cực kỳ khó hiểu. Lúc này, Jae-guk tới tìm Jo-jung, muốn nhờ cô giới thiệu việc làm giúp mình. Lần này, chắc là anh sẽ ở lại đây khá lâu. Jo-jung biết được lý do mà Jae-guk ở lại đây, chắc là vì phụ nữ. Jong-eun và các đồng nghiệp đã đến trung tâm thương mại. Sau khi sắp xếp lại quần áo trong cửa hàng, lại đụng phải Jae-guk, hai người đi lướt qua nhau, nhưng không ai nói gì. Từ cuộc trò chuyện của mấy đồng nghiệp, Jae-guk biết được thương hiệu do Jong-eun phụ trách bị dồn vào một góc của trung tâm mua sắm. Cấp trên thì liên tục gây sức ép, vậy nên trạng thái của Jong-eun đang rất tệ. Jong-eun đang buồn rầu thì lại nhận được điện thoại của Mi-suk. Hai người họ cùng nhau đi đến quán ăn bánh bao. Mi-suk nói mùi vị của bánh bao vẫn giống y hệt 10 năm trước. Jong-eun ăn bánh bao mà nước mắt rơi đầy mặt. Ở trước mặt bạn bè, cô không thể che giấu cảm xúc của mình được nữa. Cô nói với Mi-suk, 10 năm trước, Su-won đã qua đời trong một vụ tai nạn xe hơi khi đang trên đường tới tìm cô, sau đó liền òa khóc nức nở. Mi-suk cũng cảm thấy đau lòng cho chuyện của Jong-eun. Chi-suk nghĩ rằng Do-hun rất quan tâm đến tình hình của Jong-eun. Sau khi suy đi nghĩ lại, đã đi đến kết luận, cô đoán rằng người Do-hun thích chính là Jong-eun. Lúc này, trong phòng rửa tay, hình ảnh của Chi-suk cứ xuất hiện liên tục trong tâm trí của Do-hun. Lúc bước ra khỏi công ty lại gặp phải Chi-suk. Chi-suk biết được Do-hun đang ở nhờ ở nhà Jae-guk, bèn nói cô hiểu được tâm ý của Do-hun, còn đề nghị đến nhà anh ấy. Bởi vì Mi-suk luôn cảm thấy buồn nôn, các triệu chứng cũng tương tự như khi cô mang thai đứa con cả, nghĩ rằng mình đã có thai rồi, nên đã đi đến bệnh viện khám thử, nhưng bác sĩ lại nói cô không hề có thai. Thương hiệu mà Jong-eun chịu trách nhiệm đối mặt với việc bị ngừng bán. Các thành viên trong nhóm đều không hiểu được quyết định của công ty, lo lắng không biết sau khi giải tán Sono, bọn họ sẽ đi về đâu. Jong-eun nói rằng, mặc dù bọn họ đều là nhà thiết kế, nhưng cũng đều là nhân viên của công ty nên chỉ có thể tuân theo quyết định của công ty. Dù sao thì lượng tiêu thụ vẫn là điều quan trọng nhất với công ty. Jong-eun sắp xếp tất cả mọi thứ về Sono ở trong nhà để chuẩn bị đi vứt, lại nhận được điện thoại của Mi-suk gọi đến, nói với Jong-eun rằng chồng của cô hiếm khi đưa cô đi ăn tối. Bây giờ một nhà ba người đang ăn tối rất vui vẻ. Mi-suk nói bây giờ cô ấy thực sự hạnh phúc, nhưng thực ra cô đang ngồi một mình ở sân ga. Hóa ra bác sĩ đã phát hiện một khối u trong cơ thể cô, biến cố bất ngờ xảy đến. Mi-suk không biết phải làm thế nào mới tốt, cô ngồi một mình ngẩn ngơ ở sân ga. Chi-suk đến nhà Do-hun, Do-hun lại cảm thấy rất căng thẳng. Chi-suk bảo anh ta đừng quá lo lắng, sau này hai người sẽ gặp nhau thường xuyên. Do-hun không hiểu ý cô. Chi-suk nói rằng cô sẽ là người kết hôn với Jae-guk, còn nói cô đã biết chuyện Do-hun thích Jong-eun rồi. Hai người có thể giúp đỡ lẫn nhau và trở thành chỗ dựa của nhau. Do-hun đứng dậy để chuẩn bị nước uống, Chi-suk bèn lặng lẽ đi vào phòng Jae-guk. Do-hun nhận ra rằng đối tượng xem mắt của Jae-guk chính là Chi-suk, nhưng người Jae-guk thích lại là Jong-eun, và người Chi-suk thích cũng không phải anh mà là Jae-guk. Chi-suk nhìn thấy poster mà Jae-guk đã chụp, cực kỳ ngưỡng mộ kỹ năng chụp ảnh của anh, nhưng sau đó lại vô tình nhìn thấy rất nhiều ảnh của Jong-eun. Cô nhận ra người mà Jae-guk thích chính là Jong-eun. Lúc này, Do-hun xuất hiện cắt ngang dòng suy nghĩ của cô. Chi-suk chỉ đành viện cớ rồi vội vàng rời đi. Do-hun cảm thấy rất khó hiểu. Sau đó anh mở máy tính của Jae-guk lên, nhận ra rằng Chi-suk đã biết Jae-guk thích Jong-eun, và lúc này Chi-suk chắc hẳn đang rất đau lòng, nên định gọi điện thoại tới để an ủi cô, nhưng lại không biết nên nói gì. Chi-suk tức giận xông đến nhà Jong-eun, nhưng lại phát hiện cô đang thu dọn đồ đạc. Hiểu ra Jong-eun thực sự muốn từ bỏ Sono, chuẩn bị một thương hiệu quần áo mới, bèn tức giận nói, thương hiệu do chính tay cô tạo ra, sao lại có thể vứt nó đi một cách dễ dàng như không có chuyện gì xảy ra được. Nhưng mà làm sao Jong-eun có thể không quan tâm chứ? Trong 10 năm qua, cô vì Sono mà chạy đông chạy tây, cố gắng hết sức, dựa vào sự cố chấp và tự hào để chống đỡ cho đến bây giờ. Chi-suk lại nói, không chỉ Jong-eun gây dựng ra Sono, mà Sono cũng đã tạo ra một Jong-eun như bây giờ. Sau đó tức giận bỏ đi, bước ra khỏi cửa rồi mới nhận ra, hôm nay cô tới đây vốn dĩ là muốn hỏi mối quan hệ giữa Jong-eun và Jae-guk là gì mà. Jong-eun nhìn những bản thảo mà cô đã thiết kế, cô đã từng nói với Su-won, Sono trong tiếng Latin có nghĩa là tiếng vang. Jong-eun hy vọng rằng sự nhiệt tình của cô cũng có thể gây được tiếng vang, nên cô quyết định thương hiệu đầu tiên của cô sẽ đặt tên theo đó. Thương hiệu mà cô quan tâm nhất bây giờ lại đang phải đối mặt với việc ngưng bán hàng. Người đau lòng nhất chắc chắn là Jong-eun. Jae-guk tới nhà của mẹ. Bà Min bảo anh chuyển về nhà ở, nhưng Jae-guk lại nói làm việc ở nhà Do-hun tiện hơn. Bà Min biết được lần này Jae-guk sẽ ở lại đây khá lâu, nên đã đoán liệu có phải anh có người mình thích rồi hay không, lại bất ngờ nhận được câu trả lời khẳng định của Jae-guk. Bà phu nhân nghĩ rằng đó là cô gái xem mắt hôm trước. Jae-guk lại nói là do anh tình cờ gặp được tại một bữa tiệc ở một buổi trình diễn thời trang, đợi sau khi cô ấy xác định rõ được tâm ý của mình thì sẽ giới thiệu cho hai người làm quen nhau. Jae-guk lái xe rời đi, tới nơi anh trai bị tai nạn. Lúc này, anh bất ngờ nhận được một cuộc gọi từ Jong-eun. Cô hỏi anh nơi chôn cất Su-won ở đâu. Ngày hôm sau, hai người cùng nhau đến nghĩa trang. Jae-guk nhớ lại lời anh trai đã từng nói, hai người chắc sắp chia tay rồi. Cô ấy là một người phụ nữ có ước mơ và tài năng, có rất nhiều việc phải làm, ở lại nước ngoài sẽ là sự lựa chọn tốt nhất cho cô ấy, nhưng anh lại phải trở về Hàn Quốc. Dù sao mẹ cũng sẽ không đồng ý mối quan hệ giữa hai người, buông tay bây giờ có lẽ sẽ tốt hơn cho cả hai người bọn họ. Jae-guk không hiểu được lựa chọn của anh trai. Su-won nói rằng vì nỗi đau mà mẹ đã trải qua, cả
cả anh ấy và Jae-guk đều đã có một khoảng thời gian khó khăn. Jae-guk nghĩ rằng đó là vấn đề của bố mẹ. Anh đã không còn quan tâm đến từ lâu rồi, nếu như đã yêu nhau thì nên ở lại bên cạnh nhau, không yêu nữa thì rời đi. Đây là số phận của con người, nếu anh thực sự yêu cô ấy thì nên để cô ấy tự lựa chọn. Jong Eun hỏi Jae-guk tại sao lại phải nói chuyện của Su-won cho cô biết. Jae-guk cảm thấy rằng Jong Eun không chỉ là một vị qua đường trong cuộc đời anh. Mối tình của Jong Eun và Su-won, mặc dù chỉ ngắn ngủi kết thúc trong 2 tháng, có lẽ những người khác không nghĩ đó là một vấn đề gì quá lớn. Nhưng thời gian không đại diện cho sức nặng trong tim. Quãng thời gian 2 tháng đó đối với Jong Eun mà nói đã thay đổi ý nghĩa cuộc đời của cô. Hy vọng sau này hai người sẽ không dính líu đến nhau nữa. Cô không thể làm ngơ chuyện Su-won là anh trai của anh được. Jae-guk lại nói mình không phải Su-won. Ngay cả sau khi đưa ra lựa chọn tương tự, kết quả cũng sẽ khác nhau. Jong Eun thẳng thừng nói rằng cô ấy không phải ở độ tuổi 20 nữa. Cô đã 38 tuổi rồi, cô không có đủ can đảm để thử lại lần nữa. Jae-guk giữ Jong Eun lại. Jong Eun lại nói, hôm nay không phải là cô đi tới cùng với Jae-guk, mà là đến cùng với em trai của Su-won. Chủ tịch gọi Jong Eun đến văn phòng, hóa ra Chi Hyung đã về nước rồi. Anh ta thấy thiết kế trưởng trên tấm poster thay là Chi Suk. Sau đó bảo Jong Eun không bằng cô lựa chọn làm một mình đi. Jong Eun nói cô cũng cần phải xem xét qua ý kiến của Chi Suk. Chi Hyung lại nói, bố anh ta đã chấp nhận các điều kiện để anh ấy và Jong Eun làm việc với nhau nên mới lựa chọn trở về nước. Sau này, hai người bọn họ sẽ làm việc cùng nhau rồi. Chủ tịch hy vọng rằng Jong Eun có thể hướng dẫn anh thật tốt trước chỉ đạo của chủ tịch. Jong Eun chỉ có thể chấp nhận. Jong Eun dẫn Chi Hyung tới phòng làm việc, giới thiệu người mới với các thành viên trong nhóm. Jong Eun ra điều kiện với chủ tịch, nếu như để cô hướng dẫn Chi Hyung thì cô hy vọng Sono sẽ không phải ngưng bán sản phẩm. Dù sao thương hiệu này cũng là do một tay cô gây dựng nên, không thể chọn vứt bỏ nó chỉ vì nó không có giá trị được. Jong Eun nói cô sẽ không từ bỏ Sono. Đây cũng là tuổi trẻ và ước mơ của cô, nhưng cô sẽ tôn trọng lựa chọn của mọi người, có thể sang thương hiệu mới hoặc ở lại. Các thành viên trong nhóm đều lựa chọn ở lại, lúc đầu bọn họ đều là vì Sono mới nỗ lực để vào công ty này. Bây giờ cũng không cần quan tâm đến doanh số nữa, cũng không cần phải nhìn sắc mặt của cấp trên, có thể thiết kế theo ý muốn của riêng mình. Jong Eun nhớ lại ngày hôm đó, cô biết được tin tức của Su-won từ chỗ Jae-guk, phản ứng đầu tiên của cô lại là Jae-guk hóa ra là em trai của Su-won. Cô chỉ nghĩ không biết làm thế nào để đối mặt với anh. Jong Eun bước ra khỏi công ty, lại đụng phải Jae-guk. Jae-guk hỏi Jong Eun, chuyện của bọn họ sau này phải làm sao đây, có thể tiếp tục gặp nhau hay không? Anh đều để cho Jong Eun tự chọn lựa. Hóa ra năm đó, thư giới thiệu của Jong Eun là do Jae-guk viết. Vì anh vội ra ngoài để chụp ảnh nên chỉ có thể nhờ anh trai chuyển nó giúp. Su-won đi đến trường của Jong Eun giao đồ cho cô. Hai người cũng vì vậy mà trở thành người yêu của nhau. Jae-guk và Jong Eun đã bỏ lỡ mất nhau như thế, quay đi quẩn lại lãng phí mất bao nhiêu thời gian. Nhưng bây giờ nó không còn quan trọng nữa. Jae-guk chỉ muốn nói với Jong Eun, anh rất nhớ cô. Jong Eun lắng nghe lời bộc bạch chân thành của Jae-guk mà nước mắt giàn giụa. Hóa ra trong bữa tiệc hôm đó, Jae-guk đã yêu Jong Eun ngay từ cái nhìn đầu tiên. Trong lúc vô tình, cả hai người đã bỏ lỡ rất nhiều khoảnh khắc. Nếu như đã không thể quay lại được, vậy thì tất cả những gì chúng ta có thể làm là trân trọng từng khoảnh khắc. Jong Eun đã hạ quyết tâm là phải cứu lấy Sono, nhưng lượng vải cô đã đặt xong từ 6 tháng trước lại bị giám đốc giao cho thương hiệu mới của Chi Suk. Jong Eun không còn lựa chọn nào khác ngoài việc tìm Chi Suk, nhưng Chi Suk lại không muốn giúp đỡ cô. Ngay cả nhà máy mà Jong Eun đã hợp tác trong 10 năm cũng bị cướp đi. Chi Suk nghĩ rằng cô ấy đã giúp Jong Eun rất nhiều rồi, cũng là nhờ có sự giúp đỡ của cô ta nên Sono mới thành công được như vậy. Nếu như Jong Eun luôn tự tin vào bản thân như vậy, vậy thì hãy dựa vào chính bản thân mình để đánh bại cô ta đi. Jong Eun hỏi thực sự có thể thắng cô sao? Lúc này, Chi Suk có chút lung lay rồi. Đúng lúc đó, Jo-hun và Jae-guk đã đến đây. Hóa ra Jae-guk đã quyết định ở lại Seoul, vậy nên đã nhận lời mời của Chi Suk trở thành nhiếp ảnh gia cho thương hiệu mới. Jong Eun nhận được điện thoại của mẹ, bà ấy phát hiện ra bố của cô rất đáng ngờ, lo rằng ông ta lại bị lừa thêm lần nữa, nên muốn Jong Eun đi xem rốt cuộc ông ta đang làm cái gì. Jong Eun bất lực chỉ đành gọi điện thoại tới cho bố, nhưng lại không ai bắt máy. Lúc này, Chi Hyung đột nhiên xuất hiện. Jong Eun bảo anh đến bộ phận sản xuất để cập nhật danh sách các nhà máy. Chi Hyung lại làm nũng với cô, muốn uống hết cốc này rồi mới đi. Jong Eun thẳng thừng nói với người đại diện, sao không chuyển anh tới bộ phận giải trí đi. Chi Hyung chỉ đành rời đi ngay lập tức. Chi Hyung tới tìm giám đốc, dựa vào việc mình là con trai của chủ tịch, bảo ông ta sắp xếp lại danh sách các nhà máy. Giám đốc bảo anh ta kiểm tra khu vực trong danh sách đen, ăn cắp nhãn và không giao đúng hạn thực sự là một chuyện rất đau đầu. Mi Suk đến bệnh viện để làm kiểm tra. Bác sĩ nói, kết quả kiểm tra là ung thư biểu mô tuyến thắt lưng, rất khó phát hiện trong giai đoạn đầu. Tin dữ đột nhiên ập tới, khiến Mi Suk cực kỳ hoang mang, đã chẳng còn nghe thấy bác sĩ đang nói gì nữa. Cùng lúc này, chồng của Mi Suk đang có tư tình với đại diện sale của công ty, còn tặng cho cô ta một chiếc vòng tay rất đẹp. Chủ tịch biết được nhiếp ảnh gia của thương hiệu mới lần này chính là đối tượng xem mắt lần trước của Chi Suk, nhớ lại trước đây từng ước định với bố của Jae-guk, hai người bọn họ sau này sẽ trở thành người một nhà. Jae-guk lại nói, người đó không phải là anh ấy, mà chắc là anh trai của anh. Chủ tịch cảm thấy rất tiếc nuối, nếu không phải vì tai nạn đó, anh trai của anh có thể đã trở thành một bác sĩ nổi tiếng. Ông còn nhớ tới thời gian lúc còn học trung học cơ sở, đã từng đại diện cho trường tham gia cuộc thi toán học và giành được giải nhất.
lúc đó bố của anh đã tự hào biết bao. Jae-guk nói đó cũng là anh trai của anh ấy, còn anh vẫn luôn học ở Paris, chỉ có vào kỳ nghỉ mới thỉnh thoảng về Seoul chơi. Chủ tịch rất ngượng ngùng. Jong Eun nhớ lại, khi đó cô đã hỏi về hoàn cảnh gia đình của Suwan, tò mò anh ấy liệu có anh chị em gì không, nhưng Suwan lại chưa bao giờ nhắc đến em trai mình. Khi Jong Eun đang chọn vải trong kho, không kìm được mà thắc mắc tại sao Jae-guk lại ở Paris một mình. Lúc này Jae-guk cũng đi tới, anh nói mình cũng muốn tự đi xem màu vải, lối đi chật hẹp. Hai người lại có tiếp xúc thân mật với nhau. Jae-guk nói với Jong Eun, Suwan và anh không cùng một mẹ, nhưng anh ấy chưa bao giờ bị đối xử khác biệt. Người mẹ hiện tại là một người rất tốt, anh cảm thấy. Chắc là Jong Eun cũng tò mò vấn đề này, nhưng không cần biết như nào, Jong Eun vẫn quan tâm đến anh. Jae-guk muốn mời Jong Eun đi ăn tối, nhưng Chi Hyun lại bất ngờ xông vào, nói Jong Eun có một cuộc hẹn. Sau đó đưa danh sách các nhà máy cho Jong Eun. Jong Eun bảo anh ta trong 3 phút nữa phải chuẩn bị xong để xuất phát. Chi Hyun bảo Jae-guk cứ chăm chỉ làm việc ở đội bên cạnh là được rồi, đừng lộn xộn với tổ trưởng của bọn họ nữa. Jong Eun và Chi Hyun đang kiểm tra các công xưởng được chọn, đã tham qua một số nơi rồi nhưng không có nơi nào hài lòng cả. Trong một nhà máy ở Dongjamun, cô nhìn thấy bóng dáng của trưởng phòng Choi. Chi Suk tới tìm Jae-guk, muốn để anh lưu giữ lại một vài kỷ niệm đẹp ở Hàn Quốc, nên đã mời anh cùng đi tới triển lãm. Cảm thấy có được linh cảm cũng giúp ích được ít nhiều trong công việc. Cô ấy muốn viết lại duyên phận của hai người bọn họ. Rất hối hận vì hôm đó đã không đi xem mắt, còn nói thẳng cô không quan tâm tới chuyện trong quá khứ, tương lai mới là thứ quan trọng hơn. Jae-guk lại nói rõ anh không muốn sống theo sự sắp đặt của người lớn, đề nghị hai người bọn họ chỉ cần làm bạn là được rồi. Chi Suk nói cô có bạn rồi nhưng chưa có đàn ông, nhưng Jae-guk lại nói anh đã có một người phụ nữ mà mình muốn trở thành người đàn ông của cô ấy rồi. Jong Eun đến trung tâm mua sắm để tìm Mi Suk. Cô ấy đang mua quần áo cho con gái ở trong trung tâm mua sắm, hối hận vì từ trước đến nay toàn là mua đồ giảm giá. Jong Eun nhìn hành vi khác thường của Mi Suk, lo lắng có phải cô ấy xảy ra chuyện gì rồi hay không. Mi Suk nghĩ tới việc bác sĩ nói rằng cô cần phải nhập viện thì liền giải thích chỉ là cảm thấy bản thân đã sống thiệt thòi quá rồi, còn bảo Jong Eun cũng nên sống tự do tự tại hơn một chút, không cần biết anh ấy có phải là em trai của Suwan hay không, miễn là cô ấy thích là được rồi. Phu nhân Min nói với Jo Dung, Jae-guk đã có người anh thích rồi, nhưng bà ta vẫn chưa nhìn thấy người đó lần nào. Jo Dung nhớ lại 10 năm trước, xem video tình cảm của Suwan với Jong Eun, dường như cô ấy có một thứ tình cảm khác với Suwan. Phu nhân Min quyết định, chỉ cần đó là người mà Jae-guk thích thì những thứ khác bà ấy sẽ không quan tâm tới nữa. Bà ấy sẽ không làm mọi người đau buồn vì những chuyện như thế này nữa. Bà thực sự hy vọng Jae-guk có thể có được hạnh phúc. Những người trong nhóm khác rất ghen tị với Jong Eun, muốn thuyết phục người mới tới. So Răng ăn cắp thiết kế của Jong Eun qua. So Răng thì không biết nên làm gì mới ổn. Không ngờ Chi Hyun đã nghe lén được tất cả mọi chuyện. Ở bên này, bố của Jong Eun và một người đàn ông đang rượt đuổi nhau trên phố. Người đàn ông muốn kiện ông ta vì tội bạo hành, bởi vì xung quanh không hề có camera giám sát, nên cảnh sát chỉ có thể đưa hai người bọn họ về đồn để điều tra. Lúc này, Jae-guk đột nhiên xuất hiện nói với cảnh sát, máy ảnh của anh có quay được vài thứ khá hay ho. Hóa ra đây đều là vở kịch do một mình người đàn ông đóng. Nhìn thấy sự việc bị bại lộ, người đàn ông tức giận lao về phía Jae-guk. Ở trong công ty, Jong Eun đã xác nhận xong các sản phẩm mới của mùa này, các thành viên trong nhóm cũng đã làm rất tốt, nhưng So Răng lại vẫn chưa chuẩn bị xong. Jong Eun đưa bài làm tốt nghiệp của mình cho cô ấy, hy vọng nó sẽ giúp được gì đó cho cô ấy, hiểu được mong muốn làm tốt của cô ấy, an ủi cô, không cần phải lo lắng, cứ xem là có chậm một chút cũng không sao cả, hy vọng cô ấy hiểu, một cấp trên tốt sẽ chỉ muốn sức mạnh của cô ấy, chứ không bao giờ để cô ấy làm những gì cô ấy không nên làm. Hóa ra Chi Hyun đã nói chuyện này cho Jong Eun biết từ lâu rồi. Chi Hyun cho rằng Jong Eun quá ngây thơ, không biết được bộ mặt xấu xa của con người, cho dù cô có làm như vậy thì So Răng cũng sẽ không thay đổi suy nghĩ đâu. Lúc này, Jong Eun lại nhận được điện thoại của mẹ, biết được bố đang ở đồn cảnh sát. Jong Eun đã vội vàng chạy đến, lại nhìn thấy Jae-guk cũng đang ở đây. Cảnh sát nói với Jong Eun, đây là một trường hợp gian lận và bạo lực, bố của cô mua sản phẩm du lịch châu Âu, nhưng hóa ra bên kia lại là một công ty lừa đảo. Jong Eun thắc mắc tại sao Jae-guk lại ở đây, bố của Jong Eun liền giải thích anh chính là nhân chứng, nếu không phải có anh giúp đỡ thì ông đã bị hại chết rồi. Jong Eun lo lắng, lỡ như có sự cố làm hỏng máy ảnh của anh thì làm sao đây. Jae-guk thấy Jong Eun đang lo lắng cho mình, lại cảm thấy có chút hạnh phúc. Vết thương ở trên mặt anh vẫn còn đau. Jong Eun nói với bố, cô đã giải quyết xong hết rồi, 2-3 tháng sau sẽ có kết quả. Bố Jong Eun rất biết ơn vì Jae-guk đã đứng ra làm chứng, muốn mời anh ăn cơm để cảm ơn, nhưng mẹ Jong Eun lại cứ gọi điện tới liên tục. Jong Eun chỉ đành nói cô sẽ mời Jae-guk đi ăn cơm cho, bảo bố mau đi về đi, đừng làm mẹ lo lắng. Bởi vì đã đặt xong lịch hẹn cho buổi triển lãm rồi, nên Chi Suk đành phải mời Jo-hun đi cùng. Mặc dù Jo-hun rất bận, nhưng vì để an ủi Chi Suk đang buồn bã, nên đã lựa chọn tắt nguồn điện thoại. Chi Suk thất tình nên lại mượn rượu để giải sầu. Cô ấy chỉ muốn có một mối quan hệ yêu đương nồng cháy, nhưng lại khó biết bao nhiêu. Jo-hun bí mật thay rượu bằng nước đưa cho Chi Suk. Chi Suk lại nghĩ rằng do cô buồn quá, nên hương rượu cũng phai nhạt đi. Cô hỏi Jo-hun cũng thích Jong Eun sao? Jo-hun nói Jong Eun không phải mẫu người của anh ấy. Mặc dù không phải là lần đầu tiên bị đá, nhưng Chi Suk vẫn rất tức giận. Cô vẫn luôn ghen tị với Jong Eun, chỉ có thể thầm tức giận với cô ấy, nói mãi.
cuối cùng lại lăn ra ngủ mất. May mà Jo-hun kịp thời đỡ lấy cô. Bên này, Mi-suk về đến nhà, bắt đầu dọn dẹp nhà cửa như bình thường. Ông chồng vẫn thờ ơ với cô. Nhìn thấy vợ cứ càm ràm không ngừng, lại thẳng thừng trách móc cô, Mi-suk không nhịn không nổi nữa, cuối cùng bộc phát, nói rằng cô còn phải chăm sóc cho anh ta tới lúc nào nữa đây, nếu cô ấy biến mất thì anh định làm như thế nào. Đúng lúc này, ông chồng lại có điện thoại và bước ra ngoài. Lưu tên trong danh bạ là nhà cung cấp, nhưng người nghe điện thoại lại là đại diện sale. Cô ta gọi điện đến để cảm ơn vì món quà anh tặng rất vừa ý cô, còn hẹn ngày mai sẽ tới đón cô. Jong-eun đi mua thuốc cho Jae-guk, nhưng cô lại phải xử lý xong chuyện của công xưởng trước nên đề nghị chỉ đi ăn gì đó nhanh nhanh rồi về. Lúc ra ngoài lại đụng mặt trưởng phòng Choi. Hai người bọn họ đi đến chợ đêm, mặc dù Jong-eun vẫn muốn hợp tác với trưởng phòng Choi, nhưng lại lo lắng sẽ xảy ra vấn đề. Jae-guk cổ vũ cô, nếu như cảm thấy nó đúng thì cứ làm đi, nếu như là vì sợ hãi, đến cuối cùng vẫn không thể làm được chuyện mình muốn làm, thì sẽ chỉ cảm thấy hối tiếc. Vậy nên, Jong-eun đã tới tìm trưởng phòng Choi, biết được cô vì học phí của con gái mình còn vướng phải vụ kiện tụng nên chỉ có thể làm thêm bán thời gian để cố gắng kiếm tiền. Jong-eun chủ động mời cô hợp tác cùng với mình. Cô biết trưởng phòng Choi thực ra vẫn luôn thấy có lỗi nên đã bảo cô ấy dùng cơ hội này để chuộc lại lỗi lầm. Jong-eun nhìn thấy Jae-guk đang đứng ở dưới lầu chờ mình, hai người nhìn nhau rồi nở nụ cười. Các thành viên trong nhóm đều đã tan làm, nhưng So Jang vẫn đang làm việc. Chi Hyung vẫn luôn bí mật theo dõi cô, sau đó đứng dậy và rời đi tới phòng giám sát camera. Thông qua camera nhìn thấy So Jang đang lục lọi tủ đồ của Jong-eun. Jong-eun vẫn luôn cảm thấy tò mò về Jae-guk, muốn hiểu thêm về anh, không thể ngừng quan tâm đến anh, nhưng cô biết rõ, loại tình cảm nồng cháy không phải là người ấy thì không được này, đều chỉ là tạm thời mà thôi, cuối cùng đều sẽ kết thúc trong mệt mỏi và cãi vã, chỉ để lại sự thất vọng và niềm tiếc nuối. Jong-eun không muốn lại như vậy nữa. Sau khi Jong-eun quay người rời đi, lại nhận được tin nhắn của Jae-guk, bảo cô đổi hình nền đi. Cô nhấc máy gọi điện thoại cho Jae-guk. Jae-guk nói với cô, con đường mà anh chụp 10 năm trước, giống y như cô nói, thật vắng vẻ và mờ mịt, con đường của sự thiếu hiểu biết, nhưng bây giờ anh biết bản thân mình phải đi con đường nào rồi. Jong-eun không dám tin, bức ảnh vẫn luôn đem đến cho cô sự an ủi, lại là bức ảnh do Jae-guk chụp. Vì cái người đã mua bức ảnh đó đi mất, nên Jae-guk mới kiên trì tận 10 năm, đến lúc tình cờ gặp lại người phụ nữ đó, trái tim anh lại đập liên hồi. Vì người phụ nữ đó mà điên rồ hủy chuyến bay, quyết định ở lại đây vì cô ấy. Nếu như thế này rồi mà cô vẫn nói tuyệt đối không thể, vậy thì hai người cũng chỉ đành phải chia tay. Jong-eun nghe lời anh nói mà nước mắt rơi như mưa. Hai người bọn họ đã từng bỏ lỡ nhau 10 năm trước, vậy thì cứ xem như bây giờ đang chia tay đi. Ngay cả trong thời gian chia tay này, hai người bọn họ vẫn còn yêu nhau. Sản phẩm mới lần này của Sono do Jong-eun thiết kế lại có tương đồng với bản thảo thiết kế của thương hiệu mới. Vậy mà, thiết kế sản phẩm mới vẫn bị lộ ra trước khi công bố. Chi Hyung tới tìm So Jang, hỏi cô ta có phải là vì đã ăn cắp bản thiết kế của Jong-eun nên mới chạy trốn sang tổ khác hay không. So Jang kiên quyết phủ nhận. Chi Suk cũng tin rằng Jong-eun sẽ không đi ăn cắp ý tưởng của người khác, nhưng cô ấy lại không có bằng chứng. Hơn nữa, chính thương hiệu mới là bên gửi bản thảo thiết kế trước, vì vậy chỉ có thể đưa bản quyền cho bọn họ. Jong-eun tức giận nói rằng cô là một người phụ nữ tồi, chỉ vì hơn thua mà làm việc cho có lệ như vậy. Sau khi Jong-eun rời đi, nhà thiết kế của phía thương hiệu mới vẫn không ngừng thêm dầu vào lửa. Chi Suk và Jong-eun đã là bạn bè suốt 20 năm, cô biết Jong-eun sẽ không bao giờ ăn cắp ý tưởng của người khác. Cô cảnh cáo nhà thiết kế thương hiệu mới, lần này có thể bỏ qua nhưng lần sau cô nhất định sẽ không tha. Jo-hun gọi cho Chi Suk, nói là cô để quên chiếc khăn lụa ở nhà anh ấy. Chi Suk trả lời lấy lệ, cứ coi như đó là quà đáp lại ân tình, cho anh đi. Jo-hun hiểu lầm rằng Chi Suk cũng thích mình. Jae-guk bên này nghe Jo-hun nói mới biết bản thiết kế lần này của Jong-eun đã bị dính án đạo nhái. Mi-suk vẫn đang làm việc nhà như thường lệ. Ông xã của cô chẳng những không hiểu cho nỗi khổ của cô, mà còn lớn tiếng quát tháo, nhưng khi đứng trước đại diện sale, anh ta lại dịu dàng vô cùng, thậm chí anh ta còn rủ cô ấy cuối tuần cùng đi du lịch để thư giãn. Các thành viên trong tổ đều không hiểu bản thiết kế đã bị rò rỉ ra ngoài như thế nào. Chi Hyung gửi tin nhắn khuyên So Jang hãy ra nhận lỗi, nhưng Jong-eun lại cho rằng sẽ không có ai trong tổ làm ra loại chuyện bẩn thỉu này, nhưng chuyện đã xảy ra rồi nên cũng chỉ có thể làm cho thật tốt những chuyện mà họ đang định làm mà thôi. Chi Hyung chất vấn So Jang, hôm qua cô đứng trước bàn làm việc của Jong-eun để làm gì? Nếu cô ta không nhận, anh ấy sẽ công khai camera giám sát. So Jang hoàn toàn không có lấy một tia sợ hãi. Cô ta còn hùng hồn nói rằng chưa từng phản bội lại mọi người trong tổ. Thương hiệu mới đã đánh cắp bản thảo thiết kế của Jong-eun, loại vải ban đầu cũng đã bị cướp mất. Jong-eun chỉ có thể thiết kế lại sản phẩm lần này, nhưng các loại vải có thể lựa chọn cũng không còn nhiều. Trong lúc dầu sôi lửa bỏng này, bỗng cô phát hiện ra Jae-guk đang ngồi gặm bánh ở một góc. Bên trong nhà hàng, Jo-hun mời Chi Suk cùng đi xem phim như một lời cảm ơn về món quà của cô ấy. Nhưng Chi Suk lại nói rằng cô ấy không cần cảm ơn, cô chỉ có một điều cần anh ấy giúp, đó là muốn anh ấy giúp cô tiếp cận Jae-guk. Lúc này, người bạn làm model của Chi Suk đi ngang qua, Jo-hun đưa danh thiếp cho người đó, có lẽ sau này sẽ có cơ hội hợp tác với nhau. Nhưng Chi Suk lại cho rằng Jo-hun thích cậu model này nên vô cùng hào hứng chuẩn bị rời đi, nhưng cô lại bị anh ta túm lại. Anh ta nói chắc chắn Jo-hun là trai thẳng,
Lúc này, Jo-hun mới biết Chi Súc không hề thích anh. Thậm chí cô còn hiểu lầm tính hướng của anh nữa. Jo-hun buồn bã cởi chiếc khăn lụa ra và trả lại cho Chi Súc. Chi Súc bối rối đuổi theo Jo-hun. Cô không cẩn thận suýt thì ngã xuống đất, may mà Jo-hun kịp thời đỡ được. Chi Súc nhìn bóng lưng Jo-hun rời đi, dường như trong lòng có chút rung động. Jae-guk cho Jong-eun xem những tác phẩm mà anh chụp được, anh hy vọng nó có thể tiếp thêm dũng khí và động lực cho cô. Anh nghĩ lại lúc đó, cũng là Jong-eun đã mua lại bức ảnh của anh ấy, vì vậy anh mới không từ bỏ ước mơ nhiếp ảnh của mình. Cũng nhờ có bức ảnh đó mà Jong-eun mới có thể vượt qua thời điểm khó khăn nhất cuộc đời mình. Jong-eun nhìn vào bức ảnh trong máy, dường như nghĩ ra cái gì đó. Cô quyết định sản phẩm mới lần này sẽ lấy bức ảnh này làm đề tài. Jeon công khai danh sách những nhân viên được chuyển sang thương hiệu mới lần này. Sanju buồn bã, bắt đầu thu dọn đồ đạc. Đối mặt với sự nghi ngờ của thành viên trong tổ, cô thẳng thừng nói rằng chuyện bản thiết kế bị đánh cắp đều là do cô ấy làm, mục đích cũng chỉ vì được chuyển đến một bộ phận thiết kế tốt hơn. Nhưng kết quả lại không như những gì cô ấy mong muốn. Jong-eun nghe thấy lời Sanju nói, trực tiếp đi đến tổ bên cạnh. Cô nói với nhà thiết kế thương hiệu mới. Cô hiểu chuyện cô ta ăn cắp bản thảo thiết kế và cướp xưởng máy là vì muốn thắng cô, nhưng không thể đem người khác ra làm trò cười được. Thực ra ban đầu, cô ta không định khiến Sanju phải rời đi, cô ta chỉ định lợi dụng cô ấy để trộm bản thảo thiết kế mà thôi. Jong-eun cảnh cáo, nếu còn dám cướp thành viên tổ cô đi nữa, thì cho dù có phải mất vài năm, cô cũng sẽ tố cáo cô ta, để cô ta không được làm trong ngành trang phục này nữa. Chi Hyung xấu hổ tìm đến chỗ So Răng, anh tò mò rốt cuộc lúc đó cô ấy làm trò gì trước bàn làm việc của Jong-eun, thì ra khi đó, So Răng chỉ xem tác phẩm tốt nghiệp của Jong-eun mà thôi, cô không muốn người khác phát hiện thực lực của mình rất kém, nên muốn bỏ ra nhiều thời gian hơn, nỗ lực hơn những người khác. Jong-eun tập hợp các thành viên trong tổ đến kho chứa vải, quyết định sẽ sử dụng mẫu váy sơ mi do So Răng thiết kế, các thành viên trong tổ cũng đồng ý. Sanju cảm thấy tội lỗi và muốn rời đi. Jong-eun hy vọng cô ấy có thể hiểu, vì sự tham lam của cô ấy mà những nỗ lực của tất cả mọi người đều trở nên lãng phí. Đừng chỉ nói mỗi câu xin lỗi, hãy dùng kết quả để chứng minh, nghiêm túc làm cho tốt bản thiết kế lần này, rồi hãy xin lỗi mọi người. Sản phẩm mới đã được xác nhận, Jong-eun yêu cầu các thành viên trong tổ bắt đầu liên hệ với những người nổi tiếng trên mạng. Chi Hyung giơ tay và nói anh ấy biết một người. Không ngờ người đó lại là Hyejin, người không để ai vào mắt. Chi Hyung không hiểu tại sao mọi người lại phản ứng như vậy. So Răng hỏi anh ấy thực sự có thể mời được Hyejin đến à? Nếu như có thể thành công, vậy thì cho cô xin lỗi vì đã hiểu lầm anh. Mi Súc đến một bệnh viện khác để kiểm tra sức khỏe. Kết quả vẫn là ung thư tuyến thắt lưng. Bác sĩ đề nghị cô nằm viện tiếp nhận điều trị càng sớm càng tốt. Tia hy vọng cuối cùng cũng đã vụt tắt. Khi về, đột nhiên Mi Súc đau bụng dữ dội, sau đó vô tình lái xe đâm vào tường. Cô mở danh bạ ra nhưng lại không biết nên gọi cho ai. Mi Súc không chịu nổi mà bật khóc. Chi Hyung đi đến địa điểm tổ chức sự kiện của Hyejin, đặt danh thiếp lên bàn làm việc của cô ấy, có vẻ như hai người thực sự có quen biết. Bên trong quán bar, Chi Súc giúp Mi Súc xử lý việc bảo trì xe. Cô không hiểu tại sao cô ấy lại không gọi cho Jong-eun mà lại gọi mình. Mi Súc nói thẳng, Jong-eun quá bận, nhà máy và bản thiết kế đều đã bị đánh cắp. Cô khuyên Chi Súc nên đối xử tốt với Jong-eun hơn một chút, dù sao Jong-eun cũng chỉ còn mình cô là bạn. Chi Súc nghi hoặc, không phải tính cả Mi Súc là hai người sao? Mi Súc chỉ biết ngậm đắng nuốt cay uống rượu. Jong-eun gọi cho ông xã của Mi Súc, hỏi có phải anh ta làm sai gì rồi không. Đây là lần đầu tiên cô thấy Mi Súc say đến bất tỉnh nhân sự. Chi Súc đoán rằng ông xã của Mi Súc đã lừa dối cô ấy, nhưng Jong-eun cho rằng anh ta không phải kiểu người như vậy. Jae-guk bất ngờ nhận được cuộc gọi từ bố của Jong-eun, vì muốn kiện một tên lừa đảo nên ông ấy cần gửi hồ sơ giao dịch và tin nhắn văn bản cho phía cảnh sát, nhưng ông lại không biết phải làm như thế nào, lại không dám nói với Jong-eun, vì vậy chỉ có thể tìm đến Jae-guk. Jae-guk kiên nhẫn dạy ông từng chút một. Bố của Jong-eun biết anh là một nhiếp ảnh gia tự do. Ông hỏi thứ hai tuần sau anh có rảnh không, ông có thể giới thiệu cho anh một công việc bán thời gian. Jae-guk nhớ lại trước đây Jong-eun cũng từng nói y như vậy, anh lập tức đồng ý với lời đề nghị này của bố Jong-eun. Hôm nay ba người Jong-eun tụ tập với nhau, cả Jong-eun và Chi Súc đều lộ ra vẻ mất tự nhiên rõ rệt. Chi Súc tò mò tại sao Jong-eun lại không hỏi cô mục đích chuyện cướp nhà máy và bản thiết kế sản phẩm. Cô nói thẳng ra, tất cả đều là vì Jae-guk. Cô ấy tức giận, rõ ràng là Jong-eun thích Jae-guk, vậy mà cứ giấu cô, không chịu nói ra. Jong-eun nói với Chi Súc, Jae-guk là em trai của Suwon. Lúc này Chi Súc mới nhận ra, người anh trai đã chết 10 năm trước của Jae-guk chính là người yêu cũ khó quên của Jong-eun. Mi Súc cảm thán cuộc sống này ngắn ngủi, vậy nên đừng chần chừ nữa. Jong-eun nhìn Mi Súc đang ngủ say, thầm nghĩ, cứ dứt khoát đi cũng được, anh ấy có là em trai của Suwon thì làm sao chứ. Jong-eun đang xem bức ảnh mà Jae-guk gửi cho mình, đột nhiên thấy Jae-guk gọi đến. Anh nói rằng vì muốn nghe giọng của Jong-eun nên anh mới gọi cho cô. Jong-eun hỏi anh, bây giờ có thể gặp nhau được không? Còn nói, bây giờ cô đang nhớ anh. Jae-guk vui mừng lập tức chạy đến chỗ Jong-eun. Không ngờ Jong-eun lại nói hai người chia tay đi. Cô biết mối quan hệ này sẽ đi đến đâu. Cô cũng biết rằng những khoảnh khắc đẹp đẽ chỉ là thoáng qua, cũng có thể cô sẽ hối hận với lựa chọn này. Jae-guk lao lên ôm Jong-eun vào lòng. Chỉ cần là cô, thì dù kết quả có thế nào, anh đều sẽ bằng lòng làm thử. Hai người ôm chặt lấy nhau. Trưởng bộ phận trách mắng Jong-eun chuyện làm việc với người có tiền sử ăn cắp ý tưởng của người khác. Jong-eun giải thích, trước mắt có thể đảm bảo ngày giao hàng, cũng có thể chịu trách nhiệm về chất lượng của nhà máy.
chỉ có nhà máy của thị trưởng Choi là trưởng bộ phận kiên quyết phản đối. Chi Hyung nhắc lại, đây chính là sự lựa chọn của ông ta. Thì ra lúc đó, ông ấy giúp Chi Hyung lập danh sách nhà máy, không cẩn thận lại thêm nhà máy của thị trưởng Choi vào. Đối mặt với con trai của đại diện, ông ta cũng chỉ có thể thỏa hiệp. Buổi livestream đầu tiên về sản phẩm mới của Jong Eun sắp bắt đầu, Hyejin cũng đã đồng ý sẽ giúp đỡ. Hóa ra cô ấy là bạn gái cũ của Chi Hyung, cô ra điều kiện với anh ấy trong vòng 100 ngày, phải bắt máy trước khi điện thoại kêu 3 lần và mỗi khi cô ấy gọi thì anh đều phải có mặt trong vòng 30 phút. Chi Hyung lập tức đồng ý với điều kiện của cô. Hyejin thử gọi cho anh, chuông vừa mới kêu đến lần thứ 3, Chi Hyung đã chạy đến. Hyejin mời anh cùng đi ăn tối. Jong Eun quyết định dùng nghệ thuật tranh tường để tạo ra trang phục độc nhất vô nhị. Jo Jung gọi cho Jae Guk, hỏi sản phẩm mới của Sono lần này không phải chính là tác phẩm của anh sao? Jae Guk cảm thấy đây cũng là một cơ hội tốt để quảng bá hình ảnh của mình. Jo Jung không hiểu, rốt cuộc anh ấy muốn làm cái gì. Jae Guk không muốn nghĩ tới nghĩ lui mấy thứ này, chỉ cần nghĩ về những gì họ có thể làm bây giờ là được. Lần livestream sản phẩm mới lần này có hơn 70.000 lượt xem, chỉ trong vòng 20 giây, cả 70 mẫu thiết kế sẵn đều đã được bán sạch. Và chỉ riêng đơn đặt hàng trước khi bán cũng đã đạt 20.000 bộ. Các thành viên trong tổ đều vô cùng hào hứng. Chi Hyung cũng quay ra ăn mừng với Hyejin. 10 năm trước, Jo Jung tìm đến Suwon, cô cho rằng tình cảm mà anh dành cho người phụ nữ đó sẽ khiến cho tất cả mọi người không vui. Chỉ vì mối tình mới 2 tháng ngắn ngủi này mà bất chấp sự kỳ vọng của gia đình và mẹ anh sao, cô quyết không để người phụ nữ đó hủy hoại Suwon. Hóa ra Jo Jung chính là vị hôn thê của Suwon. Jae Guk thấy buổi livestream lần này thành công tốt đẹp, bản thân cũng rất hạnh phúc, nhận được tin nhắn cảm ơn từ Jong Eun. Biết rằng Jong Eun cũng rất nhớ mình, anh lập tức chuẩn bị đi tìm cô ấy. Để chúc mừng sự thành công của buổi livestream này, mọi người cùng nhau tổ chức tiệc ăn mừng. Đột nhiên, Jong Eun nhận được cuộc gọi từ Suwon, khoảnh khắc này dường như ngưng đọng lại. Tay cô không thể ngừng run rẩy. Suwon gửi tin nhắn đến, hỏi cô sống có tốt không. Lúc này, Jae Guk cũng vừa mới đến quán ăn. Hóa ra những thứ này đều là do Jo Jung làm, mục đích là để lung lay mối quan hệ của hai người, không ngờ lại khiến Jong Eun càng thêm kiên định hơn. Người cô yêu chính là người đàn ông trước mắt này. Sản phẩm mới lần này của Sono vô cùng thành công, chỉ tính riêng đơn đặt trước cũng đã đến 30.000 bộ rồi. Người của thương hiệu mới đều vô cùng ghen tị, bọn họ không ngừng lời ra lời vào, chuyện Jong Eun hợp tác với nhà máy có tiền sử ăn cắp bản thiết kế của người khác, chắc chắn là đã nhận hối lộ. Các thành viên trong tổ lập tức nổi giận, nói cô ta có thời gian đi móc mỉa người khác như thế, không bằng tập trung thiết kế sản phẩm mới đi. Như vậy thì thành tích sẽ không phải thảm hại như bây giờ. Chi Suk cũng chất vấn Jong Eun, rốt cuộc cô và Jae Guk định làm thế nào? Mối quan hệ giữa hai người phức tạp như vậy, có thể yêu nhau mà không cần đắn đo gì sao? Nhưng Jong Eun lại không quan tâm đến điều này. Jo Jung chủ động đến tìm Jong Eun. Cô ấy nói dối rằng muốn tặng sản phẩm mới cho bạn, nhưng không có kênh mua hàng. Cô ấy nói với Jong Eun, cô ấy với nhà của Jae Guk trước giờ qua lại vô cùng thân thiết. Vào một đêm mưa 10 năm trước, anh trai của Jae Guk vì phải đi gặp một người mà chết trong một vụ tai nạn xe hơi. Jong Eun không hiểu tại sao cô ấy lại đột nhiên nói điều này với mình. Chi Suk phát hiện dạo này Do Hun rất hay tránh mặt mình, hành vi bất thường này đã thành công thu hút sự chú ý của cô ấy. Chi Suk không ngừng suy nghĩ tại sao anh ấy lại như vậy, gửi tin nhắn cho anh ấy cũng chỉ trả lời lại cụt lùn. Do Hun quyết định giữ khoảng cách với Chi Suk. Anh không hiểu một người vừa có tình yêu vừa có sự nghiệp như Jae Guk, còn gì phải buồn phiền nữa. Jae Guk nói với anh ấy, Jong Eun chính là người phụ nữ mà anh trai anh muốn kết hôn 10 năm trước, nhưng anh cho rằng chỉ cần hai người yêu nhau thì không cần sự chấp thuận của người khác. Do Hun nghĩ lại khi Jae Guk ở Paris, anh luôn ở cùng Suwon, nhìn thấy anh ấy vì Jong Eun mà ăn không ngon, ngủ không yên. Anh hy vọng Jae Guk có thể suy nghĩ cho kỹ trong chuyện này. Jong Eun phải chịu đựng nhiều hơn anh rất nhiều, nhưng Jae Guk không hề bỏ cuộc. Trước giờ anh chưa từng đưa ra sự lựa chọn nào cho cuộc đời của mình, nhưng lần này anh ấy muốn mạo hiểm mọi thứ vì Jong Eun, cũng định sẽ nói cho mẹ biết mọi chuyện. Jong Eun tìm đến Jae Guk. Cô hỏi mối quan hệ của anh với Jo Jung là gì, lẽ nào hai người qua lại với nhau mà còn phải cần có sự đồng ý của cô ta sao? Jae Guk nói cho cô biết, Jo Jung là vị hôn thê của Suwon, cả hai đã đính hôn trước khi Suwon hẹn hò với Jong Eun. Jong Eun biết được tin này nhưng không hề có phản ứng gì quá lớn. Cô chỉ mắng vài câu, tên đàn ông bắt cá hai tay khốn kiếp này. Cô hỏi Jae Guk, anh thật sự thấy ổn về quá khứ của cô với Suwon à? Jae Guk nói, anh chỉ quan tâm đến hiện tại, câu chuyện chỉ thuộc về hai người họ. Jong Eun ôm lấy anh, khoảnh khắc ấm áp này chỉ thuộc về riêng hai người họ. Chủ tịch phàn nàn doanh số bán hàng của thương hiệu mới quá kém. Ông chất vấn Chi Suk, đồng thời hỏi chuyện của cô với Jae Guk thế nào rồi. Chi Suk chỉ có thể nói Jae Guk không phải mẫu người cô thích. Chủ tịch bảo cô đừng quan tâm đến những điều này, đây là chuyện của hai gia đình, một thời gian nữa hai nhà sẽ gặp mặt nhau. Vì để cảm ơn Hyejin đã giúp đỡ, Chi Hyung và So Jang tặng cho cô ấy một mẫu váy mới. Nhưng đột nhiên Hyejin lại nói, tối qua cô ấy đã ở cùng với Chi Hyung. Chi Hyung chủ động giải thích tình hình cho So Jang, anh nói anh chỉ đưa cô ấy về nhà, sau đó uống một ly nước rồi lại rời đi ngay. Anh không muốn đồng nghiệp hiểu lầm chuyện đời tư của mình. So Jang chỉ đành xấu hổ rời đi. Hyejin mời Chi Hyung cùng ăn trưa với mình, nhưng Chi Hyung lại nói anh vẫn còn việc phải làm. Vì bệnh tật trên mình mà Mi Suk càng ngày càng không khỏe.
Mẹ chồng cô còn gọi điện đến phàn nàn, con dâu người khác đều đưa mẹ chồng đi massage, mua rất nhiều đồ. Mi Súc thẳng thừng nói rằng cô không còn nhiều tiền thừa. Mẹ chồng cho rằng đều là vì Mi Súc cứ ở nhà cả ngày nên con trai bà mới bắt buộc phải làm việc cật lực. Sau đó, bà tức giận ngắt điện thoại. Mi Súc đến ngân hàng rút tất cả các khoản tiền đã gửi ra. Jae-guk hẹn Jong Eun sau khi tan làm đi xem phim cùng nhau, nhưng Jong Eun đang bận công việc nên chỉ có thể đổi sang ngày mai. Khoảnh khắc thân mật của hai người đều đã bị Chi Súc trông thấy. Cô ấy không ngừng ho sặc sụa ra hiệu chủ tịch sắp đến. Chủ tịch thắc mắc sao hai người Jae-guk lại ở cạnh nhau. Jong Eun trực tiếp giành lấy thùng đồ từ tay Jae-guk, cảm ơn anh vì đã giúp mình, sau đó quay người vội vàng rời đi. Chủ tịch khen ngợi Jae-guk, dự án lần này làm rất tốt, ông còn dặn anh sau này hãy giúp đỡ Sono. Jong Eun dặn dò Jae-guk, sau này trong phạm vi tầm mắt của chủ tịch vẫn nên cẩn thận một chút, tất cả đều là vì Chi Súc. Ông xã của Mi Súc về đến nhà, không hề để tâm đến bà xã mình, thấy cô ấy mua rất nhiều đồ, anh ta tức giận, tiến lên giật lấy điện thoại của cô, còn mắng cô ấy, nếu như đã có tiền, mua ghế massage cho mẹ ruột, mua túi xách cho mình, vậy tại sao lại đối xử với mẹ anh ta như vậy? Anh ta nói chắc như đinh đóng cột rằng anh ta không có tiền. Mi Súc thẳng thừng nói, kể cả có mua cho mẹ chồng áo khoác thì bà ấy cũng sẽ nói, con dâu người ta còn mua cho mẹ chồng áo khoác lông trồn đấy, kể cả có đưa bà ấy đến đảo Jeju du lịch thì bà ấy cũng sẽ nói, người ta đều đi Hawaii cơ mà. Rõ ràng những thứ cần làm cô đều đã làm hết, nhưng lại không hề nhận được sự hồi đáp tương xứng, nhưng tên chồng cô lại cho rằng thân là con dâu thì những việc này đều là điều tất nhiên phải làm. Mi Súc phẫn nộ, mặc dù mẹ của anh rất vất vả, nhưng cũng là hy sinh cho mình anh ta. Dựa vào đâu mà cô phải bồi thường thay cho người khác, còn chẳng biết vào một ngày đẹp trời nào mình sẽ nhắm mắt xuôi tay. Từ trước đến nay, cô đã phải hy sinh cho mẹ chồng quá nhiều rồi, cô cảm thấy mình làm như vậy là quá đủ rồi, vì vậy sau này cô chỉ muốn sống cho chính mình mà thôi. Hai người yêu nhau, đến một giây cũng không thể tách rời đối phương. Jong Eun biết Jae-guk sắp đến, vội vàng thay đồ, trang điểm, chuông cửa reo, người đến là Mi Súc, cô đành phải nhắn tin cho Jae-guk, bảo anh hôm khác hãy đến. Jae-guk cũng chỉ đành ngậm ngùi quay về. Mi Súc mang theo một đống đồ đến nhà Jong Eun, cô hy vọng Jong Eun không hỏi bất cứ điều gì, đợi khi cô sắp xếp suy nghĩ, cảm xúc ổn định rồi sẽ nói cho Jong Eun biết sau. Jong Eun an ủi cô, bất kể có xảy ra chuyện gì, cô đều sẽ cùng cô ấy đối mặt và cô sẽ luôn là chỗ dựa của cô ấy. Mi Súc đã chấm dứt toàn bộ số tiết kiệm định kỳ, cô ấy không muốn bị một chồng sổ tiết kiệm đè bẹp cả một đời. Jong Eun nói với cô, Suwan đã gọi cho cô ấy và được biết rằng anh ấy có một vị hôn thê, lúc đó anh ta đã bắt cá hai tay. Do Hun nghi hoặc, sao Jong Eun lại biết được chuyện này, anh đã sốc khi nghe Jae-guk nói rằng Suwan đi cắm sừng người khác, nhưng lúc đó Jong Eun lại phản ứng vô cùng thờ ơ, bởi vì theo thời gian, vết thương trong quá khứ sớm đã lành lại, điều quan trọng nhất bây giờ chính là cuộc sống hiện tại. Jae-guk đi đến nhà của Jong Eun, nhưng chỉ để lại món quà ở ngoài cửa. Jong Eun nhìn Jae-guk đang vẫy tay ở dưới tầng, anh lấy cái cớ là muốn cô với bạn mình giải tỏa phiền muộn một chút, nhưng thực ra là muốn nhân cơ hội này để được nhìn cô ấy nhiều hơn. Hai người cứ như vậy, ngắm nhìn nhau từ xa, nhưng cũng vẫn đầy áp ngọt ngào cùng ấm áp. Nhờ có sự giúp đỡ của Jae-guk, nên lần này bố của Jong Eun gửi tin nhắn mời anh ấy cùng đi ăn tối, nhưng vừa quay người lại thì bị bà xã đột nhiên từ đâu xuất hiện, dọa cho một phố. Chi Hyung nhìn thấy So Jang, lập tức tiến lên nhiệt tình chào hỏi, nhưng So Jang không hề để ý đến anh ấy. Chi Hyung tự hỏi tại sao cô ấy không lan truyền chuyện của anh và Hyejin. So Jang nói thẳng cô không hề có hứng thú với mấy chuyện này. Chi Hyung cho rằng mình là con trai của đại diện, vậy mà cô ấy lại không muốn làm bạn với mình. Nói không chừng cô còn có thể dựa vào anh một bước lên mây. So Jang không muốn dựa vào chuyện này để cố gắng hết sức làm hài lòng anh ấy, có nhiều thời gian như vậy thà đi thiết kế quần áo còn tốt hơn. Chi Súc không thể hiểu được tại sao Do Hun đột nhiên lại lạnh nhạt với mình, nên chạy đến hỏi Jong Eun, rốt cuộc người đàn ông này có ý gì. Đồng thời cô cũng nhắc nhở Jong Eun chú ý đến mối quan hệ của cô ấy với Jae-guk, nói không chừng chủ tịch đã phát hiện ra giữa hai người có điều bất thường. Chi Súc liên tục nhắn tin cho Do Hun, nhưng chỉ toàn nhận lại một chữ ngắn ngủn. Vì vậy, cô trực tiếp tìm đến phòng làm việc của anh ấy. Cô hỏi, rốt cuộc tại sao anh lại như vậy? Bởi vì thực sự cô nghĩ không ra lý do là gì, nên mới phải đích thân tìm đến chỗ anh hỏi cho ra nhẽ. Do Hun nói thẳng, anh đang muốn vạch rõ ranh giới với cô, vì anh không muốn chỉ có mình là người rung động, rồi lại một mình thất vọng. Cuối cùng Chi Súc cũng đã nhận ra, thì ra là Do Hun thích mình. Chủ tịch gọi Jong Eun đến văn phòng mình, ông hỏi, có phải cô đã nhận hối lộ của phía nhà máy không? Còn nói rằng ông luôn có một quy tắc, đó là không thể để cho người ta lấy tiền từ trong hòm tiền của mình đi, mà hành vi lừa gạt lại không thể dùng tiền bạc để đo lường. Ông hy vọng cô có thể nhớ kỹ, nhờ ai mà cô có thể hoàn thành việc học hành ở Paris, nhờ ai mà cô có thể đứng ở vị trí này. Ông cảnh cáo cô đừng có vọng tưởng. Jong Eun biết trong lời của chủ tịch còn có ý khác, cô nhận ra có lẽ ông đã biết được mối quan hệ của cô với Jae-guk. Jong Eun đứng dưới mưa đợi Jae-guk, nhưng lúc này Jae-guk vẫn còn đang bận làm việc. Khi Jong Eun chuẩn bị rời đi, anh mới xong việc vội vàng chạy đến, sau đó cả hai ngọt ngào cùng nhau ra về. Chi Súc hỏi Do Hun bắt đầu thích cô ấy từ bao giờ, nhưng rồi lại nghĩ tình yêu vốn rất bí ẩn. Do Hun biết cô đã bị Jae-guk đá, còn thua Jong Eun,
vì vậy cô sẽ không thích Jae-guk. Cô bảo anh cũng nên xem lại tâm ý của mình đi. Sau đó Chi Súc lại say rồi ngả vào lòng Do-hun. Do-hun đưa Chi Súc về nhà. Chủ tịch nhìn thấy tình hình trước mắt thì nghi hoặc vô cùng. Mẹ của Jong Eun bí mật lấy điện thoại của ông xã ra, xem tên của Jae-guk được lưu trong danh bạ ông ấy, rồi hiểu lầm ông ấy có người phụ nữ khác. Jae-guk đến nhà của Jong Eun, tận hưởng thế giới ngọt ngào của hai người. Vốn dĩ Jong Eun cho rằng hai người họ không thể có một tình yêu bình thường giản dị. Jong Eun nói cho Jae-guk biết Su-won từng gọi cho cô. Nhìn tin nhắn Su-won gửi đến, anh gửi lại: tôi đang sống rất tốt. Sau đó cô xóa số điện thoại đó đi. Đối với cô mà nói, Su-won đã là quá khứ rồi. Bây giờ cô đang bắt đầu một câu chuyện khác. Nhìn nụ cười trên mặt Jae-guk, cô cũng nhịn không được mà bật cười. Một tình yêu giản dị mà cô vốn cho rằng nó không thuộc về mình, lại cứ tự nhiên như vậy đến với cô. Jo Dung thấy câu trả lời của Jong Eun, không kìm được mà ghen tị. Jae-guk đến gặp Jo Dung, anh lặng lẽ bấm số điện thoại của Su-won và xác nhận người gửi tin nhắn cho Jong Eun chính là cô ta. Anh hỏi rốt cuộc cô ta muốn làm cái gì. Jo Dung nói rằng tất cả đều vì phu nhân Min Hyuk. Lẽ nào cậu không biết chuyện này có đả kích lớn thế nào với bà ấy hay sao? Cũng bởi vậy mà cậu cũng không thể nói cho mẹ mình biết sự thật còn gì. Jae-guk dứt khoát gọi cho mẹ và nói rằng anh muốn giới thiệu cho bà người mà anh ấy thực sự yêu. Tên của cô ấy là Jong Eun. Bà Min nghe thấy cái tên này, bàn tay đang lau bức ảnh chợt dừng lại. Bà không dám tin những gì mình đang nghe thấy. Jae-guk nói thẳng, cô chính là người phụ nữ mà anh trai anh yêu năm đó. Jo Dung cho rằng tình cảm của hai người sẽ không có được sự chấp nhận của bất kỳ ai, nhưng Jae-guk không hề quan tâm. Nếu không thể ở Hàn Quốc thì anh sẽ đưa cô ấy đến Paris. Anh còn nói, người có lỗi với cô là anh trai anh, hình như cô đã tìm nhầm người để tâm sự rồi. Kỹ năng chụp ảnh tuyệt vời của Jae-guk thu hút rất nhiều nhãn hàng nổi tiếng tìm đến, ngay cả thương hiệu D ở Paris cũng đích thân tìm đến đây muốn hợp tác với anh ấy. Jo Dung cho rằng các thương hiệu trong nước đã không còn có tính cạnh tranh nữa, tốt hơn hết là hủy bỏ mọi hợp tác, bởi vì trung tâm mua sắm Hertz bất ngờ tuyên bố chấm dứt hợp đồng nên tổ thiết kế bắt đầu loạn hết cả lên. Gặp phải vấn đề này, trưởng bộ phận lại quay ra đổ lỗi cho người khác và muốn nhân cơ hội này vứt bỏ Sono, để lại chi phí quảng cáo và nhân lực cho thương hiệu mới. Ông ta lo một khi chấm dứt hợp đồng với Hertz, các trung tâm mua sắm khác cũng sẽ từ bỏ các thương hiệu trong nước, không bằng quay về với các thương hiệu địa phương, vớt vát chút mặt mũi còn lại. Jong Eun cho rằng đây không chỉ là vấn đề của Sono, đây là bài toán mà các thương hiệu trong nước đều đang gặp phải, nhưng chủ tịch không hề quan tâm đến lời giải thích của cô ấy. Ông bảo cô hãy đi tìm đối sách khác có tính thiết thực hơn, khiến cho Hertz thay đổi quyết định. Jong Eun hỏi chủ tịch, thực sự sẽ từ bỏ Sono sao? Chủ tịch cho rằng không thể sống chung với một bộ phận đang hoại tử. Thời gian Hertz đưa ra chỉ kéo dài đến cuối tháng này, ông ấy cũng chỉ có thể giữ đến cuối tháng này mà thôi. Nếu cô cứ khăng khăng giữ nó lại thì tự mình tìm cách đi. Chi Súc lo lắng chạy đến tìm Jong Eun. Cô ấy hỏi Jong Eun, Sono thực sự sẽ bị vứt bỏ à? Jong Eun hỏi ngược lại cô ấy, gần đây cô có phạm sai lầm nào không? Chi Súc nghĩ đến ngày mà cô say rượu, không cẩn thận nói cho chủ tịch biết chuyện của Jong Eun và Jae-guk. Jong Eun quyết định đến Hertz, bất kể là phản kích hay cầu xin, ít nhất cũng phải cố gắng làm chút gì đó. Chi Súc chỉ có thể động viên cô, chứ không biết như thế nào mới là tốt. Min phu nhân đến trước mộ của Su-won. Bà nghĩ đến chuyện hai người con trai của mình thích cùng một cô gái. Jae-guk cũng đã đích thân nói với bà, anh yêu Jong Eun đến mức không phải cô thì không thể được. Vậy nên, cho dù có biết bà sẽ buồn đến mức nào, không thể chấp nhận đến mức nào, anh cũng chỉ có thể làm như vậy. Min phu nhân lau bia mộ của Su-won, không ngừng rơi nước mắt. Jae-guk đưa ra điều kiện rất cao với thương hiệu D, một yêu cầu gần như là không thể. Nhưng thương hiệu D vẫn nhất quyết ký hợp đồng và nói rằng nếu lịch trình của anh ấy kín quá mức thì phía họ có thể chuẩn bị máy bay chuyên dụng đến đón. Hai bên thuận lợi ký kết hợp đồng, hóa ra hai người họ là người quen cũ. Anh ấy hỏi tại sao Jae-guk đột nhiên lại bị ám ảnh về Seoul như vậy. Chẳng lẽ thật sự có bạn gái rồi? Jae-guk nói 10 năm trước anh ấy đã dùng 5 euro đi lừa của người ta 20 euro. Có còn nhớ cô gái đã mua lại bức ảnh của tôi không? Bây giờ hai người chúng tôi đã gặp lại nhau một cách vô cùng ngoạn mục đấy. Jong Eun tìm đến Jo Dung, hy vọng cô ấy xem xong tổng doanh thu trong quý này, có thể xem xét lại việc chấm dứt hợp đồng. Jo Dung cho rằng Sono chẳng có giá trị gì cả, cũng chưa từng nghe đến tên tuổi của Sono trên các chương trình nước ngoài. Chỉ nói đến thiết kế của Sono, Jong Eun nghĩ rằng họ đã sử dụng loại vải rất tốt, làm ra quần áo khiến cho mọi người cảm thấy thoải mái, chính là giá trị của thương hiệu này. Và các thương hiệu nổi tiếng không yêu cầu phí xử lý. Vào cửa hàng bách hóa, hầu hết trong số họ, 50% đã được bàn giao, nhưng Jo Dung lại cho rằng điều này chỉ có thể chứng minh bọn họ không hề có tính cạnh tranh và khuyên cô đừng phí sức nữa. Tôi sẽ không thay đổi quyết định của mình. Mi Súc bị bệnh tật dày vò, mỗi ngày đều phải chịu đựng đau đớn. Nếu như cô đến bệnh viện để điều trị ung thư, cũng có nhiều tác dụng phụ. Nhìn các bệnh nhân giống mình trên diễn đàn mạng đang nỗ lực bỏ sức chống lại ung thư, cô vô cùng lo lắng. Jae-guk báo cho Jong Eun biết chuyện. Anh được Brande mời, ngày mai sẽ phải đi Paris công tác một tuần. Anh hỏi cô có muốn đi với anh không? Anh cũng có thể giới thiệu cho cô vài người của Brande. Mặc dù Jong Eun rất muốn đi, nhưng cô vẫn còn nhiều việc phải giải quyết. Jong Eun từng tin rằng Jo Dung sẽ không đưa ra quyết định dựa trên cảm xúc cá nhân, nhưng Jo Dung lại nói thẳng, chính vì cảm xúc cá nhân nên mới không muốn trưng bày quần áo của các nhà thiết kế như Jong Eun trong trung tâm mua sắm.
Quần áo cũng có thể phản ánh bản thân con người. Jong Eun vì tình yêu mà đã từng mất đi tất cả, nên cô quyết tâm sẽ không bao giờ như vậy nữa. Sau 10 năm lại phải đối mặt với vấn đề này, Jong Eun không hề nói cho Jae-guk biết chuyện. Cô bảo anh cứ yên tâm đi Paris và tạo ra những tác phẩm khiến tất cả mọi người phải kinh ngạc. Chi Suk ngập ngừng hỏi bố, có phải ngày hôm qua lúc say rượu cô đã nói sai gì đó hay không? Chủ tịch cho rằng cô bị người khác cướp mất đàn ông là do cô không có dũng khí để vượt qua, cũng không chịu kiên trì. Người cướp đàn ông của người khác chắc chắn là người xấu, nhưng kẻ bị cướp còn vô giá trị hơn. Chi Suk vô cùng tức giận với lời nhận xét của bố. Hơn nữa, Jong Eun không hề cướp đàn ông của cô, chỉ vì số phận sai lầm, và cô cũng chẳng có ý gì với Jae-guk cả. Cô hy vọng sau này bố đừng có nhắc đến chuyện này nữa, biết công tư phân mình, đừng có trả thù Jong Eun chỉ vì việc này. Chi Suk tìm đến trưởng bộ phận, cô hỏi ông ta có bạn ở Hust không, rồi dùng việc thăng chức để dụ dỗ ông ta giúp đỡ Jong Eun. Trưởng bộ phận ném cho Jong Eun một tờ ghi chú, ông ấy đã nói chuyện với người có quyền quyết định phía Hust. Ông đã hẹn phó chủ tịch 4 ngày sau đi đánh golf và dặn Jong Eun hãy đến đúng giờ. Ông xã Mi Suk không ngừng trách mắng cô, chỉ biết vui một mình mà hoàn toàn không coi gia đình ra gì. Anh ta hiểu lầm bà xã đầu cơ chứng khoán, mất rất nhiều tiền nên mới hồn bay phách lạc như vậy. Mi Suk không muốn lãng phí nước bọt của mình với anh ta nữa. Nhìn con gái đang ngủ say, cô sụp đổ bật khóc. Cùng lúc này, mẹ Jong Eun đang xem tin nhắn của ông xã với Jae-guk. Bà tức giận giật gối của ông ấy, rồi quay lưng đi khóc thầm. Do Hun nói cho Chi Suk biết chuyện của Suwan. Chi Suk rất tức giận, cô không ngờ tên đàn ông ấy lại dám bắt cá hai tay. Do Dung người đàn bà này cũng không phải là người tốt gì, vì những gì đã xảy ra 10 năm trước mà lại lấy việc công trả thù tư với Jong Eun. Cô lại nghĩ đến Jong Eun còn phải đối mặt với áp lực từ bố mình, còn phải đối phó với Do Dung. Cô lo lắng không biết rốt cuộc Jong Eun phải làm thế nào. Phó chủ tịch phớt lờ Jong Eun trên sân, trên bàn ăn tối. Hắn ta nhìn cô đầy ác ý, còn lợi dụng để tiếp xúc cơ thể với cô. Jong Eun thấy Mi Suk gọi điện đến, nhưng cũng không thể trả lời. Phó chủ tịch mời Jong Eun đi sơn uống một ly. Trưởng bộ phận cũng liên tục giục Jong Eun lên xe. Phó chủ tịch cho rằng Jong Eun không gấp như những gì hắn ta nghĩ. Jong Eun nói thẳng, cô vô cùng gấp, vì vậy mới đợi cả một ngày, còn bị hắn ta nắm tay chỉ để đổi lại 10 phút giới thiệu. Đang lúc do dự có nên lên xe với hắn ta hay không, cô chợt nhận ra hắn ta không hề muốn nghe lời giới thiệu của cô. Hắn chỉ muốn lợi dụng cô để thực hiện mục đích đê hèn của mình, cũng chỉ là một con tốt trong nhà phái ra để hãm chân Do Dung lại mà thôi. Vậy mà còn muốn làm ra dáng vẻ một phó chủ tịch. Jong Eun vội vàng gọi lại cho Mi Suk, chợt phát hiện có gì đó không đúng, cô lập tức chạy nhanh đến chỗ Mi Suk. Jong Eun gọi cho ông xã của Mi Suk, nhưng anh ta lại làm như không thấy gì, tiếp tục ăn vụng với tình nhân. Jong Eun gọi đội cứu hộ đến mở cửa, phát hiện Mi Suk đang nằm bất tỉnh trong nhà tắm, cô ấy đau đến mức ngất đi. Chồng Mi Suk vội vã đến bệnh viện hỏi chuyện gì đang xảy ra. Mi Suk khóc đến mức không thể mở miệng ra nói chuyện, ông xã cô cũng quỳ xuống đau khổ bật khóc. Jong Eun ở trên xe gọi điện cho Jae-guk, kể cho anh nghe những uất ức hôm nay cô đã phải chịu, vì Sono mà cô phải liên tục thỏa hiệp, cố gắng đến cuối cùng. Nhưng lúc này bạn cô lại bị bệnh, còn cô vẫn ở đây phiền não vì chút chuyện nhỏ này. Bạn của cô đã phải một mình chịu đựng suốt thời gian dài. Trên đường về nhà, Jong Eun thấy Jae-guk đã đợi mình ở ngã tư từ bao giờ. Để được gặp Jong Eun sớm hơn, anh đã hoàn thành công việc của một tuần trong vòng 3 ngày. Jong Eun không còn kiềm chế được cảm xúc của mình, lập tức tiến lên ôm lấy anh òa khóc. Jong Eun nhìn bức ảnh đó, cô hỏi Jae-guk, rốt cuộc cuối con đường đó là gì? Đó là hy vọng hay là kết thúc? Jae-guk nói, bất kể Jong Eun đi con đường nào, thì cuối con đường đó nhất định sẽ có anh. Jong Eun nói, cô muốn tận dụng những mối quan hệ của Jae-guk. Jae-guk giúp Jong Eun liên hệ với bên Brande, nhưng người đó, dù là được Jae-guk đề nghị, nhưng nếu không có bản thiết kế thực sự tốt, vẫn khó có thể thuyết phục được anh ấy. Jong Eun cho anh ấy xem video giới thiệu sản phẩm mới. Jae-guk đứng ở bên ngoài không ngừng lo lắng. Anh biết bạn mình trên phương diện công việc vô cùng lạnh lùng, sẽ không vì tình bạn mà chịu thỏa hiệp. Lãnh đạo thương hiệu D cảm thấy Sono rất thú vị. Trước đây, anh ấy có một người bạn là trợ lý cho một nhiếp ảnh gia thời trang nổi tiếng. Năm đó, cậu ấy từng viết một câu như vậy lên túi cho sinh viên tình nguyện. Tôi hy vọng sự nhiệt tình của bạn có thể trở thành tiếng vang. Jong Eun nhận ra, người cho cô nguồn cảm hứng khi đó chính là Jae-guk. Người phụ trách nói, sau này người đó cũng đã trở thành một nhiếp ảnh gia rất giỏi. Và nhà thiết kế tình nguyện khi đó, bây giờ cũng đã trở thành một nhà thiết kế xuất sắc. Anh ấy cũng đồng ý sẽ cho Sono mở một cửa hàng ngắn hạn trong 2 tháng ở chuỗi cửa hàng Lafayette, sau đó mới quyết định có mở cửa hàng chính thức hay không. Jae-guk hạnh phúc ôm chặt lấy Jong Eun. Jong Eun nhìn Jae-guk, định mệnh luôn ngụy trang như một sự tình cờ đến bên cạnh cô ấy, có thể vào một lúc mà cô không hề hay biết. Jae-guk đã đứng ở cuối con đường đó. 4 người cùng nhau ăn mừng, thành công cứu sống Sono. Bây giờ 4 người sẽ cùng nhau đến Paris. Chi Suk nói, chủ tịch đã biết chuyện của Jong Eun và Jae-guk, cô bảo 2 người hãy chuẩn bị sẵn sàng cho buổi ra mắt tại Paris này đi. Chi Suk thấy Jong Eun và Jae-guk thực sự yêu nhau, vì vậy cô đã đưa ra một quyết định. Cô bảo Do Hun chỉ cần tin tưởng cô thôi là được. Sau đó cô lập tức bấm chuông cửa, chủ động hôn anh. Chủ tịch đã nhìn thấy cảnh này trên camera giám sát, ông vô cùng giận dữ, hỏi chẳng lẽ cô không cảm thấy mất mặt hay sao? Ông ra lệnh cho cô ấy chia tay ngay lập tức.
Chi Súc nói Jong Eun và Jae-guk yêu nhau thật lòng, ông không thể trả thù cô ấy chỉ vì chuyện này được. Cô xin bố giúp Jong Eun một lần, là do cô không chịu đến buổi xem mắt, chứ không phải là Jong Eun cướp Jae-guk từ tay cô. Cô ấy chỉ đơn giản là đi dọn dẹp mớ hỗn độn cho cô mà thôi. Cô thực sự không muốn vì bố mà phải mất đi một người bạn tốt như Jong Eun. Đội PR của Jahun cũng bắt đầu thổi phồng chuyện Sono sắp tới Paris. Bây giờ rất nhiều trung tâm mua sắm đều chủ động liên hệ với họ, muốn giảm lệ phí của họ, muốn nhập hàng của họ, thậm chí muốn làm việc với một mình phía họ. Nhưng Hus không hề liên lạc với bên họ. Jong Eun chủ động đến tìm Jo Jung, nhưng Jo Jung cho rằng nhờ sự giúp đỡ của Jae-guk nên cô mới mở một cửa hàng pop-up ở Paris. Có lẽ tháng này sẽ là điểm nổi bật, nhưng sẽ kéo dài được bao lâu chứ? Jong Eun nói cô sẽ tiếp tục cố gắng cho đến khi thành công. 10 năm trước, vì tình yêu mà cô đã mất đi tất cả. Mùi vị đó ngu ngốc đến mức nào cô hiểu rất rõ, nhưng hiện tại cô vẫn lựa chọn làm như vậy là bởi vì cô thực lòng yêu Jae-guk. Cô cũng rất vui khi được như thế này một lần nữa, vừa ngốc nghếch lại vừa liều lĩnh. Cô bảo Jo Jung không cần xử lý hủy bỏ hợp đồng, Sono sẽ không định cư hàng cho Hus, chính cô mới là người đã từ chối họ. Jong Eun chủ động hôn Jae-guk, cô cảm ơn anh, hai người ôm chặt lấy nhau. Min phu nhân nhìn ảnh của Suwan, rồi gọi điện cho Jong Eun, nói bà là mẹ của Suwan, bà muốn hẹn gặp Jong Eun, nhưng Jong Eun lại nói, nếu như bà là mẹ của Suwan, vậy thì cô chẳng có lý do gì để gặp bà cả, nhưng nếu như bà là mẹ của Jae-guk, vậy thì cô sẽ đồng ý gặp mặt bà. Sau nhiều năm như vậy, cuối cùng hai người cũng được gặp nhau. Min phu nhân coi Jae-guk như đứa con bảo bối của mình, bà cảm thấy có lỗi với anh ấy, vì lỗi lầm của người lớn mà cả đời phải chịu sự chỉ trích của người khác. Bà lo lắng sau khi biết quan hệ của Jong Eun và Jae-guk, mọi người sẽ lời ra tiếng vào. Là một người mẹ, bà không thể chỉ ngồi yên một chỗ mà nhìn, bởi vậy bà mới hẹn gặp cô. Bà muốn biết rốt cuộc cô có ý gì với Jae-guk. Jong Eun nói là tình yêu, mặc dù anh ấy là em trai của Suwan, cô cũng sẽ không bị lung lay bởi vấn đề này. Min phu nhân bảo cô hãy thử thuyết phục bà ấy, chỉ cần nhìn thấy sự chân thành của cô, bà sẽ chấp nhận chuyện của hai người. Mi Suk nói với Jong Eun đừng lo lắng về những điều đó, chỉ cần hai người hạnh phúc là đủ rồi. Nhìn thấy nụ cười của Jong Eun, cô ấy cũng cảm thấy tốt hơn rất nhiều. Cô ấy không muốn Jong Eun đối xử với mình như một bệnh nhân. Mi Suk vì bị bệnh mà liên tục sụt cân, quần áo không vừa nữa. Jong Eun thuyết phục cô nhập viện tiếp nhận điều trị. Mi Suk sợ cảm giác có hy vọng rồi lại rơi xuống đáy vực một lần nữa. Cô không muốn lãng phí thời gian còn lại như thế này. Cô muốn tạm biệt thế giới này một cách thật hẳn hoi, muốn sống hết mình để không phải nuối tiếc gì nữa. Mẹ của Jong Eun đến tìm cô, bà nói muốn ly hôn với bố của Jong Eun. Bà đã chăm chỉ phục vụ ông ấy bao nhiêu năm như vậy rồi, nên sau này bà muốn sống theo ý mình. Bà hy vọng Jong Eun có thể kết hôn trước khi bà ly hôn. Jong Eun cho rằng đây chỉ là mánh khóe của mẹ để thúc giục cô nhanh chóng kết hôn. Cô chỉ đành nói rằng mình đã có bạn trai rồi. Mẹ của Jong Eun đột nhiên phấn khích, nói con gái nhanh chóng đưa người ta về nhà cho bà gặp mặt. Nhân viên phòng kinh doanh phàn nàn với Jong Eun, size quần áo quá ít, khó có thể đáp ứng được nhu cầu của mọi người. Lúc rời đi, Jong Eun đi lướt qua Jo Jung. Trở lại công ty, Jong Eun đề xuất với trưởng bộ phận muốn tăng size quần áo, kích thước rộng luôn bán hết rất nhanh, chứng minh rằng có thị trường cho nó. Trưởng bộ phận cho rằng làm lại mẫu mà còn phải để nhà máy sản xuất lại, đó là một sự lãng phí tiền bạc. Jong Eun nói rằng ở nước ngoài có rất nhiều size để lựa chọn, như vậy mọi người mới có thể có quần áo phù hợp với bản thân nhất. Cô hy vọng ông ấy có thể nghiêm túc xem xét vấn đề này. Jo Jung nghĩ lại vừa rồi Jong Eun đi ngang qua mình. Năm đó, Suwan đã từng nói với cô ấy, giữa hai người họ không phải tình yêu, chỉ là quen nhau quá lâu, nên khi ở bên nhau mới cảm thấy thoải mái mà thôi. Jo Jung cố gắng hết sức để giữ anh ấy lại, dù trong lòng anh ấy có yêu người khác, miễn là anh vẫn chịu ở lại bên cạnh cô sẽ không quan tâm gì nữa. Nhưng Suwan vẫn lái xe rời đi. Jo Jung nghĩ rằng bất hạnh của cô ấy tất cả là do Jong Eun mà ra. Mỗi khi xem hết một bộ phim, Jong Eun đều sẽ xem tên của những người cuộn trên phụ đề. Có thể thấy, bộ phim này chứa đựng biết bao công sức và tâm huyết của mọi người, cảm giác còn khiến người ta thấy cảm động hơn nội dung phim. Hai người ngọt ngào dựa vào nhau. Khi đi ra khỏi rạp chiếu phim, Jae-guk gặp lại bạn của Suwan. Jong Eun bối rối buông tay Jae-guk ra. Jae-guk lập tức nắm lại tay cô ấy và giới thiệu cô với bạn mình. Đây là bạn gái của tôi. Jong Eun vẫn cảm thấy có chút không tự nhiên. Khi nghe thấy tên của Suwan, Jae-guk muốn gặp gia đình Jong Eun. Vì để thành công hoàn thành cửa hàng pop-up ở Paris, Chi Suk đề xuất hợp đồng tình yêu với Jahun. Jahun nghĩ lại lời tỏ tình của mình bị từ chối, lại nghĩ đến sau khi hết hợp đồng tình yêu sẽ phải chia tay, điều này dường như quá mức tàn nhẫn. Nhưng khi nghĩ đến được yêu đương với Chi Suk, kể cả nó chỉ là giả, anh cũng sẵn sàng chấp nhận sự ngọt ngào ngắn ngủi này. Ông xã của Mi Suk bước vào, làm gián đoạn cuộc trò chuyện của hai người. Anh ta đến để nộp đơn từ chức, công việc kinh doanh mà anh ta phụ trách đã bàn giao lại cho đồng nghiệp, sẽ không ảnh hưởng đến tiến độ của công ty. Jahun không hiểu tại sao anh ta lại đột nhiên từ chức, anh ấy bật khóc nói, lý do từ chức là vì bà xã bị bệnh. Lúc này Chi Suk mới biết Mi Suk bị bệnh, cô chất vấn Jong Eun tại sao lại không nói cho cô biết chuyện Mi Suk bị bệnh. Cuối cùng nhịn không được mà bật khóc, đau lòng cho số phận bất hạnh của bản thân mình. Ông xã của Mi Suk ôm hết tất cả việc nhà, anh cầu xin bà xã hãy nằm viện tiếp nhận điều trị. Anh ấy quỳ xuống và tát vào má mình thật mạnh, tự trách mình khi vợ đang phải chịu đau khổ của bệnh tật.
Bản thân mình lại chỉ biết nghĩ sau này phải sống như thế nào đây, sau đó là con cái của bọn họ, cuối cùng mới nghĩ đến bà xã mình. Anh cảm thấy vô cùng có lỗi với cô ấy. Mi Suk cũng đau khổ ôm lấy ông xã, cô lo lắng không biết sau này anh sẽ phải sống ra sao. Chi Suk quyết định đi tìm gặp bác sĩ giỏi nhất, tận dụng tất cả các mối quan hệ mà cô ấy có và bảo Jong Eun đi thuyết phục Mi Suk tiếp nhận điều trị. Đại diện Seo liên tục gửi tin nhắn cho chồng của Mi Suk, hỏi sao anh lại có thể đối xử với cô ấy như vậy được, nhưng anh ấy đều không trả lời. Jae-guk cùng Jong Eun đi mua món tráng miệng cho mẹ. Lúc này, anh nhận được cuộc gọi từ Jong Eun. Jae-guk nói với mẹ, ngày mai anh sẽ đi gặp bố mẹ của Jong Eun. Min phu nhân nhìn nụ cười trên mặt con trai mình, cũng không nói bất cứ điều gì. Lễ nghỉ hưu của cha Jong Eun bắt đầu. Ông đứng trên bục phát biểu bản thân chuẩn bị bước vào giai đoạn thứ 2 của cuộc đời, những ngày sau này đều dành cho người bạn đời của mình. Nhưng mẹ của Jong Eun không hề quan tâm, bà thầm nghĩ bản thân mình cũng sắp có một cuộc đời mới. Jae-guk bước đến, mẹ của Jong Eun nhận ra anh chính là cậu con trai đầy hứa hẹn đó của Min phu nhân. Jong Eun giới thiệu với bố mẹ, đây là người mà cô đang hẹn hò. Điều ước của mẹ Jong Eun đã thành hiện thực. Jo Dung tìm đến Min phu nhân, cô thực sự không muốn nhìn thấy Jong Eun có cuộc sống hạnh phúc. Nếu lúc đó không phải là Jong Eun gọi Su Wan ra ngoài, thì anh ấy cũng sẽ không xảy ra tai nạn. Cô sẽ không mất đi vị hôn phu của mình, Min phu nhân cũng sẽ không phải mất đi con trai. Cô không hiểu tại sao Min phu nhân vẫn sẵn sàng chấp nhận cô ấy. Min phu nhân không muốn phải mất đi Jae-guk, kể cả có là trong mơ. Bà cũng chưa từng quên Su Wan, bà bảo Jo Dung yên tâm, nhất định hai người đó sẽ không đến được với nhau. Jae-guk giúp gia đình Jong Eun chụp ảnh. Mẹ của Jong Eun đến kéo anh cùng vào chụp cùng. Kết thúc khoảnh khắc ngọt ngào này, mẹ của Jong Eun hỏi, có phải hai người đang xem xét đến việc kết hôn rồi hay không? Bà vô cùng hài lòng với Jae-guk, đồng ý vô điều kiện cho hai người họ yêu đương. Jae-guk nói với bố của Jong Eun, anh trai của anh ấy là Su Wan. Mẹ của Jong Eun cũng đã biết chuyện này rồi, cho dù bà có hài lòng với Jae-guk đến đâu, cũng không thể chấp nhận được anh lại là em trai của Su Wan. Bố mẹ luôn phải suy nghĩ cho con cái, bà lo lắng cái nhìn của người khác sẽ làm tổn thương Jong Eun. Mi Suk thuyết phục ông xã quay lại làm việc. Anh nghĩ đến trước giờ bản thân chưa từng làm điều gì cho bà xã, nên bảo cô ấy cứ yên tâm đi ngủ đi, những việc khác cứ để anh lo. Mi Suk nhận được cuộc gọi từ Chi Suk, cô ấy đã tìm được một bệnh viện và bảo cô sắp xếp hành lý chuẩn bị đến bệnh viện để điều trị. Mi Suk vẫn không muốn nhập viện, cứ thế trực tiếp cúp điện thoại. Chồng của Mi Suk nhận được tin nhắn, đại diện Seo đang đứng trước cửa nhà anh ấy, anh chỉ đành ra ngoài đuổi cô ấy đi. Lúc này Mi Suk bước ra, đại diện Seo giải thích mình nhận lời ủy thác của người khác nên mới đến đây. Mi Suk mời cô ấy vào. Đại diện Seo nhìn một lượt căn nhà, Mi Suk nói, hai người cứ từ từ nói chuyện. Cô đi ra tiệm giặt ủi một lát, sau đó một mình đi ra khỏi nhà. Jong Eun đã đoán được phản ứng của bố mẹ mình, nhưng kết quả này vẫn khiến cô rất khó chịu. Jae-guk ôm chặt lấy cô, an ủi, cô ấy đã đủ mạnh mẽ rồi. Jong Eun vẫn quyết tăng size trang phục. Trưởng bộ phận lo hàng sẽ bị tồn kho, gây ra tổn thất không cần thiết, nhưng cuối cùng vẫn bị Jong Eun thuyết phục, ông ấy đồng ý tăng size. Các thành viên trong tổ đều hoan hô ăn mừng. Jae-guk nói với mẹ, anh sắp phải bắt đầu một công việc mới, anh muốn chụp người thay vì chỉ chụp cảnh. Những thay đổi này đều là vì Jong Eun. Min phu nhân hỏi, lẽ nào hai người định kết hôn với nhau à? Jae-guk nói rằng, nếu như Jong Eun đồng ý, anh ấy cũng mong được kết hôn với cô. Min phu nhân bảo anh đưa Jong Eun về nhà một chuyến. Bà muốn tự tay nấu một bữa ăn mời cô ấy. Jong Eun bây giờ đang sửa lại quần áo. Mi Suk dạo này liên tục sụt cân, không mặc vừa quần áo trước đây nữa. Mỗi bộ quần áo bên trong đều chứa đựng quá khứ của cô ấy, vì vậy cô không nỡ nhẫn tâm bỏ chúng vào thùng rác tái chế. Cô muốn sửa lại đống đồ đó. Jong Eun gọi Chi Suk đến cùng sửa đồ. Mi Suk một lần nữa mặc vừa quần áo, nhìn nụ cười của cô ấy. Hai người Jong Eun đều vô cùng hạnh phúc. Mi Suk cũng đã quyết định tiếp nhận điều trị. Nếu như đã muốn từ biệt cho thật tử tế, thì trước tiên phải sống cho thật tốt đã. Ba người họ dường như đã trở về quá khứ, cùng nhau cười đùa vui vẻ. Nhưng Chi Suk vẫn rất buồn chuyện Mi Suk bị bệnh. Do Hun an ủi cô tựa vào vai anh. Chủ tịch về đến nhà, nhìn hai người đang âu yếm ở trên xe, ông thở dài một hơi. Ngày hôm sau, Do Hun cầm theo một bó hoa, nhảy chân sáo đến công ty. Nghĩ đến việc được gặp Chi Suk, anh vô cùng sung sướng. Anh còn vô cùng nghiêm túc chào hỏi chủ tịch. Chủ tịch nhìn hồ sơ lý lịch của anh ấy, hỏi anh ấy làm gì. Do Hun trịnh trọng giới thiệu công ty của anh ấy. Chủ tịch hỏi anh có biết lần nào Mi Suk cũng bị đá không, bởi vì cô luôn thích những chàng trai nhìn như người mẫu. Không ngờ lần này cô lại qua lại với anh, nên ông đoán hai người không thực sự yêu nhau. Do Hun nhớ lại, Chi Suk từng nhắc nhở anh, tuyệt đối không được để lộ chuyện chủ tịch ghét nhất là bị người khác lừa gạt. Do Hun chỉ có thể liên tục xin lỗi, nói anh thực sự thích Chi Suk. Mặc dù lúc tỏ tình, anh đã bị cô ấy từ chối, nhưng cho dù chỉ là yêu đương trên hợp đồng, anh cũng muốn được ở bên cô ấy. Chủ tịch yêu cầu anh tiếp tục báo cáo cho ông biết những chuyện sau này. Nếu như đã muốn có được trái tim của Chi Suk, thì phải sửa sang lại vẻ ngoài của mình đi. Dù sao thì cô cũng là người chỉ biết nhìn mặt mà thôi. Do Hun ngay lập tức xin ý kiến của chủ tịch, rốt cuộc nên thay kiểu tóc nào. Jong Eun đến nhà của phu nhân Min trước, còn Jae-guk vẫn đang trên đường. Jong Eun hỏi bà có cần cô giúp gì không. Min phu nhân bảo cô cứ lên lầu rửa tay trước đi. Jong Eun nhìn thấy phòng của Su Wan, ảnh chụp chung của anh ấy với Jae-guk. Min phu nhân nói, Su Wan không phải là một sự tồn tại có thể dễ dàng xóa bỏ. Bên cạnh Jae-guk có rất nhiều người biết Su Wan. Dấu vết của Su Wan
cũng sẽ đi theo anh đến hết cuộc đời. Nếu như đã lựa chọn ở bên Jae-guk thì sẽ phải chịu đựng tất cả những điều này. Bà hỏi cô có thực sự đủ mặt dày mà làm đến mức không quan tâm bất cứ điều gì khác không? Jong Eun cố gắng ổn định cảm xúc của mình nhưng vẫn không thể, cô chỉ đành xin lỗi Min phu nhân rồi vội vàng rời đi. Jae-guk chất vấn mẹ, tại sao lại mở cửa phòng anh trai ra? Min phu nhân chỉ đơn giản là muốn thử xem thực sự cô ấy có thể buông bỏ được Su-won hay không. Jae-guk đuổi theo Jong Eun, anh ấy biết lý do tại sao Jong Eun lại như vậy nên bảo cô không cần giải thích bất cứ điều gì. Chỉ cần hai người họ bên nhau là đủ rồi. Jae-guk không hề quan tâm việc mẹ có đồng ý hay không, cho dù tất cả mọi người đều phản đối, anh vẫn sẽ kiên định bước tiếp. Jong Eun nghĩ đến những lời Min phu nhân vừa nói, một đứa con của bà đã ra đi rồi, những người phụ nữ đã cướp đứa con đó của bà, lại cười nói với đứa con còn lại là một người mẹ, bà không thể chấp nhận. Nếu Jong Eun vẫn cứ khăng khăng như vậy, vậy thì bà cũng không thiết sống nữa. Đối mặt với lời đe dọa của Min phu nhân, Jong Eun hối hận quãng thời gian 2 tháng. 10 năm trước, bởi vì cô quá yêu Jae-guk nên cảm thấy vô cùng có lỗi. Jae-guk ôm chặt Jong Eun vào lòng, đau lòng vô cùng. Mẹ Jong Eun nhìn Min phu nhân xinh đẹp đầy quyến rũ trước mặt, nghĩ đến nỗi đau và sự tra tấn mà con gái mình đã trải qua trong 10 năm qua, chỉ trích. Tất cả đều là do khi đó Su-won không từ mà biệt, nhưng sau đó bà mới biết Su-won đã qua đời trong một tai nạn xe hơi vào đêm mưa đó. Bà đột nhiên cứng họng. Min phu nhân cầu xin mẹ của Jong Eun, hy vọng Jong Eun có thể bỏ qua cho đứa con trai duy nhất bây giờ của bà. Jae-guk hiểu những mâu thuẫn trong lòng Jong Eun, cũng hiểu cảm nhận của cô ấy, nhưng anh không chấp nhận đây lại trở thành lý do hai người không thể yêu nhau. Đối mặt với Jae-guk vừa thâm tình lại kiên định, tất cả những gì Jong Eun có thể làm chính là tiếp tục yêu người đàn ông này. Để được ở bên Jong Eun, Jae-guk quyết định mở một studio ảnh. Jo-hun không hiểu, một nhiếp ảnh gia nổi tiếng như anh, tại sao lại hạ thấp mình để mở một studio nhỏ bé như vậy, nhưng Jae-guk lại vô cùng hạnh phúc. Một Jo-hun hoàn toàn mới mẻ, đẹp trai người người bước vào, độc đoán tiến lên tặng một bó hoa và mời Chi Súc tối nay cùng mình đi hẹn hò. Jo-hun đã thành công chiếm được trái tim của Chi Súc. Chi Súc lập tức đồng ý hẹn hò, thì ra người đứng sau làm quân sư cho anh lại chính là chủ tịch. Chủ tịch dặn anh, buổi hẹn tối nay nhất định phải dứt khoát, trì hoãn là điều vô nghĩa nhất, kết quả cuối cùng mới là điều quan trọng, và sau cuộc hẹn tối nay, ông cũng sẽ xác nhận cái nhìn của ông về anh ấy. Chi Súc nghĩ đến dáng vẻ làm việc chăm chỉ của Jo-hun, giống y như cô khi trước, đơn phương thích xong bị người ta đá. Mặc dù cô đã có hảo cảm với Jo-hun, nhưng nếu như bị người mình thích đá, có lẽ sẽ càng thêm tàn khốc. Cô cho rằng tình yêu đáng buồn không phải bởi vì nó kết thúc, mà là vì đối phương quay người đi nên mới bị tổn thương. Những lời của Chi Súc đã chạm sâu vào trái tim của Jong Eun. Jong Eun đến studio của Jae-guk, nhưng bây giờ không còn ai đến studio để chụp ảnh nữa, vì vậy công việc của anh ấy không hề thuận lợi. Jae-guk nghĩ rằng những bức ảnh có thể mang lại kỷ niệm cho mọi người, càng dễ khiến người ta nhớ lại sự hạnh phúc của ngày hôm đó. Jong Eun cũng nghĩ rằng những bức ảnh có thể thể hiện rõ hơn ý nghĩa của cuộc sống. Cô quyết định sẽ giúp Jae-guk quảng bá. Mi Súc lo thời gian của mình không còn nhiều, chỉ có thể lựa chọn nghiêm khắc dạy dỗ con gái, học cách sống tự lập. Đại diện Seo lại đến tìm ông xã của Mi Súc, nhưng anh không còn muốn tiếp tục mối quan hệ này nữa. Dù bây giờ đã quá muộn, nhưng anh vẫn muốn ở bên vợ, cố gắng bù đắp những lỗi lầm của mình. Đại diện Seo bật khóc vì anh đột ngột rời đi nên công việc rơi hết xuống đầu cô ấy, nhưng cô ấy chỉ là một nhân viên tạm thời với trình độ bình thường nên không thể hoàn thành công việc nếu không có sự giúp đỡ của anh ấy. Lúc này, ông xã Mi Súc mới nhận ra, hóa ra anh chỉ là một công cụ mà thôi. Mi Súc không hiểu tại sao xui xẻo luôn rơi vào người cô ấy. Cô lo không biết sau này con gái sẽ sống như thế nào. Việc cần phải làm còn quá nhiều, cô đã không còn thời gian để phàn nàn nữa. Jong Eun không muốn Mi Súc để lại ấn tượng trong con gái là một người mẹ chỉ biết nổi giận, nhưng nỗi đau thể xác mỗi ngày đều đang nhắc nhở cô không còn nhiều thời gian nữa, nên cô chỉ có thể làm như vậy. Cô muốn trước khi điều trị ung thư, để lại vẻ ngoài vẫn còn xinh đẹp của hiện tại. Cô không muốn di ảnh cuối cùng của mình trở thành một lịch sử đen tối. Jo-hun giúp Chi Súc đeo giày thể thao, còn cẩn thận giúp cô buộc dây giày. Hai người từng bước leo lên tháp Nam Sơn. Chi Súc phàn nàn, rõ ràng có cáp treo, tại sao vẫn chọn leo lên vất vả như vậy? Jo-hun nói rằng anh ấy muốn đi dạo với cô lâu hơn một chút, rồi anh lấy chiếc khóa đồng tâm có ghi tên hai người trên đó, khóa lên lan can, rồi lại đưa chìa khóa cho Chi Súc, bày tỏ tình yêu chân thành của mình và đưa quyền lựa chọn cho cô ấy. Chi Súc cũng vô cùng rung động trước hành động của anh. Mẹ Jong Eun đến tìm cô bởi vì bà đã phải đi trên con đường này rồi, nên không muốn con gái vấp phải vết xe đổ của mình. Bà không muốn cô mù quáng vì tình yêu rồi đánh mất chính mình. Jae-guk báo cho mẹ biết anh đã mở một studio ảnh. Min phu nhân bảo anh hãy lấy đó làm bài học để sau này tiếp quản công ty riêng của bà. Jae-guk khuyên bà đừng cứ khư khư mãi chuyện quá khứ, nên buông bỏ chuyện anh trai. Nhưng là một người mẹ, Min phu nhân không làm được. Mẹ của Jong Eun biết tình yêu này của hai người sẽ còn phải gặp bao nhiêu trở ngại. Bà không muốn con gái bị tổn thương một lần nữa, nhưng điều đau đớn nhất đối với Jong Eun lúc đầu không phải là sự mất tích đột ngột của Su-won, mà là vì cô vẫn còn yêu anh ấy mà lại buộc phải quên đi. Cô không muốn trải qua nỗi đau này một lần nữa. Mẹ Jong Eun cho rằng thời gian có thể chữa lành tất cả, sớm muộn gì tình yêu cũng sẽ không còn tồn tại, sau này cũng chỉ là một cuộc sống bình thường không hơn không kém. Jong Eun nói, điều đó tùy thuộc vào cả hai, nếu như lúc đó cả hai đều không thể kiên trì được nữa, tôi sẽ không chia tay một lần nữa khi nó đau, trừ khi một trong hai người đề nghị chia tay.
Nếu không, bất kỳ khó khăn nào ở hiện tại cũng không thể ngăn cản tình yêu của bọn họ. Jong Eun đến studio ảnh. Jo Dung cũng đến đây, cô ta châm biếm Jong Eun quá đỗi ích kỷ, cô như vậy không phải là tình yêu, đó chỉ là sự tham lam của cô mà thôi. Jong Eun biết cô ta từng là vị hôn thê của Suwon, nhưng bây giờ cô đang yêu Jae-guk, không có bất kỳ liên quan gì với cô ta cả. Cô cảnh cáo cô ta đừng có vượt qua ranh giới. Jo Dung luôn hối hận hôm đó không ngăn Suwon lại, vì vậy lần này cô ta nhất định sẽ làm mọi thứ trong khả năng của mình để ngăn cản tình yêu của bọn họ. Jae-guk tức giận hỏi tại sao cô ta lại phải làm như vậy. Jo Dung quyết tâm khiến Jong Eun phải chịu nỗi đau của mình, khiến cô cũng phải mất đi người mình yêu nhất. Jae-guk nói với cô ta, 10 năm trước, anh trai đã chia tay với Jong Eun. Ngày hôm đó anh ấy quyết đi là để nói lời chia tay với Jong Eun. Jo Dung biết được sự thật, không nhịn được, đau khổ bật khóc. Jae-guk bảo Jong Eun đừng để ý đến những lời của Jo Dung, cho dù có bao nhiêu trở ngại, anh cũng sẽ luôn kiên định yêu cô. Jong Eun quyết định nhờ Jae-guk chụp ảnh cho Mi Suk. Chi Suk đã hẹn với giám đốc thẩm mỹ viện hàng đầu, muốn lưu lại dáng vẻ xinh đẹp nhất của Mi Suk. Đối diện với ống kính đã lâu không thấy, Mi Suk thấy có chút không tự nhiên. Jong Eun bật bản nhạc quen thuộc lên, Mi Suk lại tìm lại được quãng thời gian đỉnh cao khi còn làm người mẫu của mình, tự tin khoe vẻ đẹp của mình. Jae-guk đề nghị ba người cùng chụp chung một bức, dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, ít nhất thì lúc này họ vẫn giữ được nụ cười trên môi, sau này nghĩ lại cũng sẽ ngập tràn hạnh phúc. Bố Jong Eun cho rằng chuyện hai người Jong Eun qua lại với nhau, tất cả đều là do mẹ Jong Eun dạy con gái không tốt. Ông không hề quan tâm đến sự vất vả của vợ mình suốt bao năm qua, mặc định rằng đây là điều mà các bà nội trợ phải làm. Mẹ của Jong Eun biết được Jae-guk đã mở một studio ảnh, bà tìm đến nơi và thấy Jong Eun cũng đang ở đó, lập tức tức giận xông vào. Bà hỏi tại sao Jae-guk lại làm như vậy. Bà thẳng thừng nói anh chỉ là một đứa con riêng, hoàn toàn không xứng với Jong Eun. Mẹ của Jong Eun luôn thấy có lỗi với con gái mình. Lúc đó là bởi vì ông xã bị lừa, nên tiền đi du học cũng không thể cho cô lấy một đồng. Nhìn cô ngày nào cũng phải làm thêm đến mấy công việc, cuộc sống khó khăn lắm mới đi được đến ngày hôm nay. Bà không muốn vì sự xuất hiện của Jae-guk mà cuộc sống của cô lại bị phá vỡ một lần nữa. Bà cầu xin anh đừng bao giờ xuất hiện trước mặt con gái bà nữa. Jong Eun đuổi theo mẹ, cô không hiểu mẹ đang bị làm sao, tại sao lại nói ra những lời làm tổn thương người khác như vậy. Mẹ của Jong Eun quyết định ly hôn, nhưng trước đó bà cần phải làm những điều mà một người mẹ nên làm. Bà không thể trơ mắt nhìn cô hủy hoại cuộc sống của mình. Jong Eun chỉ có thể xin lỗi Jae-guk và rời đi cùng mẹ. Chi Suk và Jo Hun đến địa điểm hẹn hò. Trước giờ cô chưa từng có được tình yêu đến từ hai phía, nên cô muốn đích thân xác nhận tình cảm của hai người. Nhịp tim đập mạnh đã chứng minh tình cảm của hai người. Chi Suk ném chìa khóa trên tay đi. Cô ấy không muốn phải hối tiếc gì giữa cuộc sống ngắn ngủi này, quyết định chính thức hẹn hò với Jo Hun. Jo Hun một lần nữa choáng ngợp trước sức hút của Chi Suk, hai người ôm chặt lấy nhau. Do giá vải nhập khẩu tăng, Jong Eun quyết định dùng phương thức trả trước để hợp tác với loại vải trong nước. Chủ tịch cũng đồng ý với đề xuất của Jong Eun. Ông bảo cô hãy tạo ra thương hiệu thời trang thuộc về nước mình ở Paris. Mẹ của Jong Eun lấy đơn ly hôn ra và đưa đến trước mặt ông xã. Bà không muốn tiếp tục cuộc sống đau khổ như vậy nữa, bảo ông chỉ cần ký tên rồi để lên bàn ăn là được rồi. Vì những lời nói tổn thương của mẹ, Jong Eun không biết phải đối mặt với Jae-guk như thế nào, nhưng cô vẫn đến studio ảnh. Nhìn Jae-guk nói chuyện với mình như không có chuyện gì xảy ra, cô càng thấy thương anh hơn. Nhưng Jae-guk không hề quan tâm đến những lời đó. Là con riêng, anh luôn bị người khác chỉ trích, anh đã quen với ánh mắt xem thường của người khác. Jong Eun phẫn nộ, đó vốn không phải là lỗi của anh, tại sao anh lại phải chịu lời chỉ trích đó chứ? Jae-guk nhìn Jong Eun đang nổi giận thay mình. Trước nay chưa từng có ai nói với anh những điều này. Jong Eun không muốn Jae-guk vì cô mà phải chịu đựng những lời chỉ trích của người khác. Nếu là như vậy chẳng bằng hai người chia tay đi. Nhìn Jong Eun đau lòng cho mình như thế, anh lại càng yêu cô ấy nhiều hơn, còn hứa sẽ yêu cô ấy mãi mãi. Jong Eun nghe lời tỏ tình đầy chân thành của anh ấy thì nghĩ đến Min phu nhân lấy cái chết để bắt cô chia tay. Sau đó cô cũng nói sẽ yêu anh mãi mãi. Jong Eun hỏi Jae-guk nếu họ không còn nhiều thời gian thì anh ấy muốn làm gì nhất. Dù sao thì không có chuyện gì là không thay đổi. Thế là cả hai cùng nhau nói về cuộc sống trong tương lai, nhưng điều Jong Eun nghĩ là chia tay, còn Jae-guk thật sự nghĩ về là tương lai. Jong Eun quyết định sẽ hoàn thành những chuyện anh ấy muốn làm trước khi chia tay. Trước đây Min phu nhân đã dùng mạng sống của mình để buộc Jong Eun chia tay với Jae-guk, vì vậy Jong Eun chỉ có thể chọn cùng nhau trải qua quãng thời gian cuối cùng này thật vui vẻ, để cuộc tình này không có chút hối tiếc nào. Đội điều tra đột ngột đến công ty, các thành viên trong nhóm đoán rằng có công ty nước ngoài muốn thu mua công ty. Chi Suk lao vào văn phòng, hỏi cha mình có phải là ông ấy muốn bán công ty không. Đúng lúc này thì Jong Eun đi vào, báo cáo tiến độ của cửa hàng Pop Cup ở Paris cho chủ tịch, và cũng hỏi tin đồn công ty sắp bị mua lại có phải là thật không. Chủ tịch nói cô ấy không cần quan tâm đến những điều này, cô chỉ cần tập trung làm tốt công việc liên quan đến cửa hàng Pop Cup là được. Jae-guk cũng biết chuyện công ty có thể bị thương hiệu nước ngoài thu mua lại, nên thấy lo lắng cho tình hình của Jong Eun. Các thành viên trong nhóm cũng vì công ty sắp bị thu mua mà cảm thấy xấu hổ, còn Jong Eun lại không lo lắng về những chuyện này. Đó là vấn đề của ban quản lý công ty, còn nhà thiết kế chỉ cần tập trung vào việc sáng tạo ra quần áo là được rồi. Nhưng thật ra trong lòng cô ấy cũng có chút hoang mang. Dù vậy thì cũng chẳng thể thay đổi bất cứ điều gì, bây giờ cô chỉ có thể tập trung vào những chuyện trước mắt. Ở bên này mẹ Jong Eun nhất quyết muốn ly hôn, bà ấy đòi bán nhà.
và muốn bù đắp cho Jong Eun, vì Jong Eun đã phải gánh các khoản nợ của bố, nhưng bố Jong Eun không đồng ý việc ly hôn, ông ấy nghĩ rằng mình không làm gì sai cả. Mẹ Jong Eun thẳng thừng bảo ông ấy đã ngoại tình, nhưng bây giờ bà ấy cũng lười so đo tính toán chuyện này, mà chỉ muốn ly hôn ngay lập tức. Lúc này ba của Jong Eun mới nhận ra rằng cái ghi chú hồi đó đã gây ra hiểu lầm, vì thế ông ấy cố gắng giải thích với vợ, nhưng mẹ của Jong Eun lại đóng sầm cửa và rời đi. Bên này Jae-guk an ủi Jong Eun, công ty bị thu mua lại cũng không phải là chuyện xấu, mà quy mô của công ty còn có thể tăng lên. Nhưng thật ra Jong Eun không hề quan tâm, dù sao không có gì là mãi mãi. Jae-guk tiếp lời cô ấy, sự cố chấp của mẹ cũng không tồn tại mãi mãi, mà sẽ thay đổi theo thời gian, chỉ cần thấy quyết tâm của bọn họ thì sẽ có một ngày bà ấy đồng ý. Lúc ở trung tâm thương mại, mẹ Jong Eun vô tình gặp Min phu nhân. Min phu nhân nói với mẹ Jong Eun, bà ta đã dùng những lời lẽ nặng nề để nói với Jong Eun, còn dùng tính mạng mình để buộc cô ấy buông bỏ đoạn tình cảm này. Huống hồ, gia đình hai người còn thuộc hai tầng lớp khác nhau, vì vậy bà ta sẽ không bao giờ đồng ý mối quan hệ của bọn họ. Mẹ của Jong Eun cảm thấy vô cùng tức giận khi Min phu nhân làm tổn thương con gái mình như thế, thì nói với bà ta, nếu đã như thế thì tại sao bà không bảo với con trai bà ấy. Càng nói bà ấy càng tức giận nên đã trực tiếp gọi cho Jong Eun, nói với cô ấy Min phu nhân ỷ vào mình có tiền nên liên tục sỉ nhục gia đình họ. Bà ta là vợ của trưởng khoa, hơn nữa còn xuất thân từ thư hương thế gia mà lại làm ra những chuyện quá đáng như thế. Nhìn thấy Jong Eun bị làm khó, Jae-guk giật lấy điện thoại cô ấy rồi nghe máy. Sau đó mẹ cô yêu cầu anh đừng làm phiền Jong Eun nữa. Con bé dựa vào nỗ lực của chính mình, khó khăn lắm mới có cuộc sống hạnh phúc như bây giờ. Cho dù là ngoại hình hay dung mạo, đều là một người hoàn hảo, không nên bị tổn thương như thế này. Cho nên cậu hãy buông tha cho Jong Eun đi. Mẹ Jong Eun còn nói với Min phu nhân, bà ta lấy con ngoài giá thú mà còn ở đây cố làm ra vẻ, trước khi nói gì nhà người khác, sao không xem lại nhà mình trước đi. Min phu nhân tức đến mức muốn ngã quỵ. Đúng lúc này Jo Jung đi ngang qua thấy vậy nên đã đưa bà ta về. Cùng lúc này cả Jong Eun và Jae-guk đều nhận được điện thoại từ mẹ. Jae-guk đến gặp mẹ. Jo Jung thấy anh ấy đến thì nhắc nhở anh ấy, tình trạng của Min phu nhân không ổn, nên đừng kích động bà ấy. Jae-guk hỏi mẹ tại sao bà ấy lại làm như vậy. Min phu nhân nói rằng vì bà ấy là mẹ anh. Lý do này đã đủ chưa? Jong Eun cũng không hiểu mẹ mình làm sao thế này, bởi vì chuyện của công ty cô ấy đã buồn phiền lắm rồi. Mẹ Jong Eun nói với cô ấy chồng bà đã ngoại tình. Lát sau, một nhà ba người cùng nhau ngồi nói chuyện. Cha của Jong Eun nói hết sự thật ra cho hai mẹ con Jong Eun nghe. Jong Eun cũng bảo vệ cha mình. Lúc đó ông ấy dự định đưa vợ đi du lịch châu Âu nên mới bị lừa, nhưng mẹ Jong Eun nói rằng nếu ông ấy không làm thế thì sẽ không bị lừa. Jong Eun cũng không cần phải vất vả như vậy, cô ấy cũng không bị người ta coi thường. Cả hai vợ chồng đều nói ra những khó khăn của mình và nghĩ rằng đối phương không hiểu mình, sau đó giận dữ quay đi, để lại một mình Jong Eun ngồi đó. Jong Eun hiểu sự vất vả của mẹ, cả đời này của bà ấy đều sống vì hai bố con họ. Rõ ràng đây là cuộc đời của bà ấy, nhưng trước giờ chưa từng sống cho mình. Cứ như thế, bây giờ bà ấy sắp biến thành bà dì mặt toàn nếp nhăn. Nhưng chồng bà ấy vẫn không hiểu những nỗ lực của bà. Bên này, ngày nào Mi Suk cũng phải chịu đựng bệnh tật dày vò. Hôm nay chồng cô ấy nấu cho cô một bữa ăn ngon nhưng cô ấy không thể nuốt nổi. Cô ấy không muốn tang lễ của mình lạnh tanh, nên hy vọng khi cô ấy còn sống chồng có thể tổ chức cho mình một bữa tiệc. Cô ấy có thể mặc váy đẹp và cùng bạn bè trải qua khoảng thời gian cuối cùng, cũng là để cô ấy có thể mỉm cười mà ra đi. Chồng Mi Suk ôm vợ thật chặt rồi bật khóc. Ở bên kia bà Min nói thẳng, bà ấy thực sự ghét Jong Eun, nên bà ấy hy vọng Jae-guk vì bà ấy mà từ bỏ đoạn tình cảm này. Chủ tịch đến công ty của Jo-hun để hỏi anh ấy và Chi Suk dạo này thế nào rồi. Jo-hun nói rằng cả hai vừa ăn sáng cùng nhau, còn nói mình vừa tặng cô ấy một tập thơ. Chi Suk ngoài mặt thì vui vẻ nhận món quà này, nhưng trong lòng có chút bối rối. Khi cô ấy chuẩn bị rời đi thì gặp chồng Mi Suk, đại diện sale đang đuổi theo anh ấy. Nhưng không phải là cô gái này muốn tiếp tục chen chân vào gia đình anh ấy, mà chỉ muốn anh ấy quay lại làm việc, bởi vì một mình cô ấy không thể hoàn thành công việc. Chồng Mi Suk nói thẳng, anh ấy có thể tập trung ở bên ngoài làm việc, tất cả là nhờ sự giúp đỡ và chăm sóc của vợ, cho nên là đừng liên lạc với anh ấy nữa. Anh ấy quyết tâm muốn vạch rõ ranh giới với cô gái này. Chi Suk tình cờ phát hiện ra chồng Mi Suk ngoại tình. Ngay lập tức cô ấy gọi cho Jong Eun, nói với Jong Eun rằng chồng của Mi Suk đã ngoại tình và cô ấy quyết định nói chuyện này với Mi Suk. Jong Eun bảo cô ấy từ từ hãy nói với Mi Suk, mà đến gặp mình trước. Jong Eun bảo với cô ấy tạm thời che giấu việc này. Jong Eun lo lắng Mi Suk biết chuyện này thì bệnh tình sẽ chuyển biến xấu đi. Cô ấy đã rất đau khổ khi phải tiếp nhận điều trị ung thư rồi, nếu mà cô ấy biết chồng ngoại tình, Jong Eun lo cô ấy sẽ mất đi động lực sống. Chi Suk lại nghĩ Mi Suk có quyền biết sự thật, nhưng khi đứng trước mặt Mi Suk, cô ấy lại không dám nói ra. Mi Suk chỉ muốn dành khoảng thời gian cuối cùng để ở bên gia đình, đem tất cả tình yêu của mình cho gia đình và dặn dò họ hãy yêu thương những người ở cạnh mình nhiều hơn, đừng để sau này cảm thấy hối tiếc. Ở bên này Jo Jung hỏi Jae-guk, nếu anh mất đi tất cả, anh có còn muốn ở bên Jong Eun nữa không? Jae-guk không hiểu tại sao hôn nhân của mình cần có sự đồng ý của cha mẹ. Rõ ràng đây là cuộc sống và sự lựa chọn của chính anh ấy. Thẳng thắn mà nói, Jo Jung không biết là khi đó anh trai mình đang đi chia tay, nên mới lái xe đuổi theo anh ấy trong đêm mưa. Jae-guk nghe cảnh sát nói anh trai lái xe trong tình trạng say rượu, nhưng anh ấy biết rằng anh trai mình là người không bao giờ uống rượu một mình. Sau khi điều tra anh ấy mới biết người uống rượu với anh ấy lúc đó là Jo Jung.
Do Dung thấy Su Wan đã uống say, lo lắng anh ấy sẽ nguy hiểm nên mới đi theo và muốn ngăn anh ấy lái xe trong tình trạng này, nhưng lại xảy ra tai nạn ngoài ý muốn. Cô ta nghe xong thì nghi ngờ tại sao Jae-guk luôn giả vờ không biết. Jae-guk biết rằng Do Dung thực sự yêu anh trai mình, vì vậy cô ấy là người đau khổ hơn ai hết. Cho dù như thế nào thì vụ tai nạn đó cũng là ngoài ý muốn. Do Dung nhớ lại vụ tai nạn đó thì sụp đổ và bật khóc. Bên này, Chi Suk cũng quyết định yêu những người xung quanh mình hơn nên đã gọi cho Jong Eun nhờ cô ấy bảo Jae-guk hôm nay về muộn một xíu. Cô ấy muốn cho Do Hun thấy tình yêu rực lửa là gì. Chi Suk mang theo rượu và nước hoa, bấm chuông cửa nhà anh ấy, nhưng vào đến nhà Do Hun lại lấy trà ra và bảo thường xuyên uống rượu sẽ có hại cho sức khỏe nên đã chuẩn bị trà để thay rượu. Chi Suk thật sự không hiểu nổi khuôn mẫu tình yêu của anh ấy nên đã hỏi anh ấy có thực sự thích mình không. Do Hun giải thích là do mình quý trọng anh ấy, xem Chi Suk là người quý giá nhất nên mới làm thế. Jong Eun vì chuyện của cửa hàng Pop Cup nên ngay cả khi gặp mặt Jae-guk vẫn bận rộn với công việc. Đúng lúc này Jae-guk nhận được điện thoại của mẹ. Nhìn vào biểu cảm của Jae-guk, Jong Eun liền nhận ra khi cả hai ở bên nhau chỉ có thể là cục diện như thế. Jae-guk nắm tay cô ấy và nói sẽ không bao giờ từ bỏ tình yêu của bọn họ. Jong Eun lại cho rằng chia tay cũng là một loại tình yêu, chỉ cần dùng sự chân thành để cùng nhau trải qua từng phút giây thì những ngày tháng sau này sẽ không còn hối tiếc nữa. Jae-guk nói với cô ấy từ lúc gặp Jong Eun thì anh chưa bao giờ hối hận. Sau đó hai người ôm chặt nhau. Jae-guk đến gặp mẹ, cầu xin bà ấy chấp nhận Jong Eun. Min phu nhân ngồi nhìn bức ảnh của Su Wan, không biết phải làm gì là tốt nhất. Chuyện của cửa hàng Pop Cup vẫn không thuận lợi như vậy, đối phương liên tục đưa ra rất nhiều yêu cầu. Jong Eun và những người khác chỉ có thể tiếp tục sửa đổi. Các thành viên trong nhóm cũng bắt đầu dự định chuyển sang công ty khác, nhưng điều kiện là Naji cũng phải đi cùng. Vì vậy, các thành viên đã thuyết phục cô ấy cùng nhau rời đi. Naji cũng không biết phải làm sao, trưởng phòng cũng bắt đầu thu dọn đồ đạc của mình và để Jong Eun làm bất cứ điều gì cô ấy muốn. Tuy nhiên anh ấy vẫn sẽ giúp cô ấy. Vì thế, Jong Eun quyết định sử dụng chất vải có ở trong nước. Cô ấy còn để các thành viên trong nhóm thông báo cho bên Paris, bọn họ sẽ không thay đổi bản thiết kế nữa. Nếu làm theo ý tưởng của họ thì sản phẩm ra đời cũng vô nghĩa. Bà Min dọn hết đồ đạc liên quan đến Su Wan. Bà ấy đã quyết định sẽ buông bỏ anh ấy. Vốn dĩ bà ấy sống là vì Jae-guk và Su Wan, ngay cả khi chồng bà ấy bỏ rơi mình thì bà ấy vẫn bảo vệ con mình, không để cuộc sống của họ có vết nhơ nào. Đó là lý do tại sao bà ấy phản đối Su Wan và Jong Eun. Bà ấy nghĩ rằng Do Dung mới là người phụ nữ phù hợp nhất với anh ấy, nhưng Jae-guk khăng khăng muốn ở bên Jong Eun, bà ấy cũng sẽ không ngăn cản nữa. Đợi khi bà ấy không còn trên thế giới này nữa thì hai người hãy ở bên nhau. Bà ấy còn nói Jong Eun thực sự đáng sợ. Ngay cả khi nghe được những điều này, cô ấy cũng không dao động. Cuối cùng Jae-guk cũng biết, hóa ra mẹ đang dùng cái chết để ép hai người họ chia tay, vì vậy Jong Eun mới đề nghị chia tay. Jae-guk tức giận nói với mẹ, tại sao mẹ cứ liên tục làm tổn thương người mình yêu như vậy? Chẳng lẽ cái chết của anh trai cũng không đủ để bà ấy hiểu ra sao? Câu nói này đã đâm thẳng vào chỗ đau của Min phu nhân. Jae-guk mặc kệ mẹ mà đi tìm Jong Eun, sau đó ôm cô ấy thật chặt, còn không ngừng nói xin lỗi cô ấy. Jae-guk cảm thấy vô cùng đau lòng cho cô ấy vì phải chịu những điều này. Tại sao hai người yêu nhau thật lòng nhưng lại liên tục gặp phải chướng ngại vật vậy? Thật khó để có một tình yêu bình thường mà. Jae-guk muốn đến Paris cùng với Jong Eun, đi đến nơi mà không ai biết họ, đến nơi mà họ không cần phải chịu những chỉ trỏ từ người khác, để sống cuộc sống hạnh phúc của riêng mình. Các thành viên trong nhóm nhìn thấy tin tức các công ty khác bị thu mua lại thì nghi ngờ công ty tiếp theo bị thu mua là The One. Các thành viên trong nhóm đều rất hoang mang, lo lắng cho con đường tương lai của mình. Ngay cả nhóm trưởng của nhóm đối thủ cũng xin nghỉ để đi công ty khác phỏng vấn. Jong Eun không để ý có phải bọn họ đang muốn đi tìm con đường khác không, nhưng bây giờ bọn họ phải hoàn thành thật tốt công việc trong tay. Do Hun phát hiện Jae-guk đang tìm nhà ở Paris thì biết anh ấy đang định cùng Jong Eun cao chạy xa bay. Chi Hyung cảm thấy rất ngạc nhiên khi mọi người đang tìm con đường khác, nhưng So Jang vẫn chăm chỉ làm việc như cũ. So Jang nói mình không muốn lo lắng về những thứ khác mà chỉ muốn chuẩn bị thật tốt cho sản phẩm lần này. Chỉ cần có người mặc quần áo của cô ấy thì cô ấy đã cảm thấy rất hài lòng rồi. Chi Hyung thấy thế cũng đánh giá cao cô gái nghiêm túc làm việc này. Những rắc rối bên này của Jong Eun vẫn chưa được giải quyết thì bố mẹ lại báo muốn ly hôn. Trong mắt bố Jong Eun, lý do ly hôn của vợ chỉ là chuyện bé xé ra to. Jong Eun nhìn bức thư do mẹ cô viết, cô thấy được sự tận tụy và cống hiến của mẹ cho gia đình. Bà ấy chưa bao giờ sống là chính mình, bây giờ bà ấy không muốn sống như thế nữa. Ở bên kia, Chi Hyung đang nghĩ sau khi bán công ty thì sẽ đổi một chiếc xe đua mới. Chi Suk thẳng thừng nói em trai không có chút cống hiến nào cho công ty, vì thế sau khi bán công ty, cô ấy sẽ dùng tiền để mở một tiệm bán quần áo. Chi Hyung châm biếm chị, tất cả là có sự trợ giúp của Jong Eun mới có thể ngồi ở vị trí này. Thế là hai chị em bắt đầu cãi nhau, cũng may Do Hun xuất hiện cắt ngang cuộc cãi vã của họ. Sau đó dạy bảo hai người họ, công ty đang đối mặt với nguy hiểm, nhưng hai người chỉ nghĩ đến xe thể thao và cửa hàng quần áo, hoàn toàn không có tí ý thức trách nhiệm nào của một người thừa kế. Ngài chủ tịch đi ngang qua nghe những lời của Do Hun thì đánh giá rất cao về anh ấy. Khi chồng của Mi Suk đang nấu bữa trưa cho vợ thì mẹ chồng bất ngờ đến thăm. Bà ấy mắng chồng Mi Suk là một đại nam nhân mà lại ở trong bếp, còn vợ thì nằm trên giường ngủ ngon lành. Chồng của Mi Suk thuyết phục mẹ đừng nói nữa. Mi Suk nghe thấy lời mẹ chồng thì nổi giận và bảo mẹ chồng đừng can thiệp vào cuộc sống của họ. Cô ấy không muốn tranh luận với mẹ chồng nữa nên một mình đến nhà Jong Eun.
Thật ra so với sự tra tấn của bệnh tật mà bây giờ cô ấy đang phải chịu thì Mi Suk càng thương chồng vất vả hơn. Cô ấy rất biết ơn khi cô luôn có Jong Eun ở bên cạnh. Jong Eun nói với Mi Suk, Jae-guk muốn cùng cô ấy đi Paris, nhưng cô ấy không biết phải làm sao. Jo Dung đến tiệm ảnh tìm Jae-guk. Cô ấy đã nghĩ rất lâu, cô ấy có thực sự yêu Su-won không, hay đó chỉ là chấp niệm của mình. Cho dù không có Jong Eun, liệu cô có thực sự có được hạnh phúc không? Cô ấy cũng khuyên Jae-guk đừng buông tay Jong Eun. Điều đau đớn nhất trong cuộc đời là luôn nghĩ về con đường mà mình không thể đi hết. Mặc dù vẫn không có cách nào để tha thứ cho Jong Eun, nhưng cô cũng không có quyền chỉ trích họ. Sau này cũng sẽ không làm phiền họ nữa. Vì tác dụng phụ của thuốc điều trị ung thư nên Mi Suk càng bị dày vò hơn, khó khăn lắm mới chìm vào giấc ngủ. Chồng của Mi Suk nhờ Jong Eun chăm sóc vợ, sáng mai sẽ đến đón cô ấy. Anh ấy đã nói với mẹ Mi Suk bị bệnh rồi. Mẹ anh ấy cũng thấy áy náy, bà ấy hối hận vì từ trước đến nay không đối xử tốt với cô ấy. Jong Eun khuyên anh ấy quay lại công ty làm việc. Điều Mi Suk thực sự muốn thấy là anh ấy phải sống tốt, cô ấy mới có thể yên tâm. Bây giờ chồng của Mi Suk mới nhận ra anh ấy yêu vợ mình biết bao nhiêu. Anh ấy rất hối hận vì giờ mới hiểu ra Jae-guk đã tìm được nơi mà họ sẽ sống ở Paris, là một nơi có phong cảnh rất đẹp. Khi Jong Eun học ở đó, cũng nghĩ phải chăm chỉ làm việc kiếm tiền để có thể sống ở một nơi như thế. Jae-guk cảm thấy rất vui vẻ, nghĩ về cuộc sống hạnh phúc với Jong Eun, nhưng Jong Eun nghĩ rằng cha mẹ cô đã ly hôn, bản thân vẫn đang bị bệnh, công ty cũng đang phải đối mặt với khủng hoảng bị mua lại, các thành viên trong nhóm cũng vì sinh tồn mà đi phỏng vấn ở các công ty khác. Cô ấy không thể nào lựa chọn rời đi vào lúc này, khi cuộc sống cô ấy rơi xuống đáy đều nhờ Sono cô mới chống đỡ được. Cho dù những người khác đều rời đi thì cô ấy cũng phải ở lại. Mặc dù thực sự muốn cùng anh ấy đi Paris, nhưng vào lúc này cô không thể làm như thế được. Jae-guk hy vọng rằng Jong Eun có thể ích kỷ một chút, chỉ nghĩ về hạnh phúc của hai người họ. Jong Eun rất yêu Jae-guk, nhưng cũng yêu cuộc sống của mình. Cô không thể mặc kệ tất cả mà rời đi. Lần ra mắt sản phẩm mới này, Jong Eun quyết định không đợi phản hồi từ bên phía Paris nữa, mà sẽ tổ chức một buổi biểu diễn các sản phẩm mới trong bộ sưu tập mùa hè. Trưởng phòng bị sốc khi nghe đề nghị của cô. Jong Eun không muốn lãng phí thời gian để chờ đợi một câu trả lời, cũng không muốn chỉnh sửa đi chỉnh sửa lại bản thiết kế nữa, cứ trực tiếp làm ra sản phẩm để cho bọn họ xem rồi đưa ra quyết định. Trưởng phòng nhanh chóng ký tên để Jong Eun làm những gì cô ấy muốn. Nhân viên lo lắng buổi biểu diễn sẽ tốn kém quá nhiều, với lại không chắc chắn nó sẽ có hiệu quả, nhưng Chi Suk đồng ý với đề xuất của Jong Eun. Cô ấy cũng nghĩ rằng đây cũng là một cơ hội tốt. Do Hun cũng cho là ý kiến hay, ngài chủ tịch cũng đồng ý với ý kiến này và bảo họ bắt đầu càng sớm càng tốt, không cần lo lắng về tiền bạc. Thực ra, công ty không bị mua lại, ngược lại còn nhận được khoản đầu tư 15 tỷ. Không lâu sau, hướng đi của công ty đã thay đổi, những người đi phỏng vấn ở công ty mới đều nhanh chóng trở lại công ty. Chủ tịch nói trong khoảng thời gian này, những người trong nhóm đầu tư đã nhìn thấy hiệu suất của công ty và những nỗ lực mà Jong Eun đã bỏ ra cho Sono. Mặc dù gần đây có rất nhiều tin đồn, người ở Paris cũng luôn phớt lờ họ, nhưng vào thời điểm này những người từ bỏ mới là những người bất tài nhất. Chủ tịch còn nói 3 người họ phải nỗ lực, tổ chức một buổi biểu diễn khiến cho những người đã rời bỏ phải hối hận. Chi Suk ở trước mặt bố luôn là một người bất tài vô dụng, cũng may Do Hun vẫn luôn sát cánh bên cô ấy. Do Hun chân thành nói, đối với anh ấy, Chi Suk là phiên bản độc nhất vô nhị, là một người phụ nữ rất hấp dẫn. Chi Suk cảm động và ôm chầm lấy anh ấy. Ở bên này, Jong Eun đang rất bận rộn chuẩn bị cho chương trình ra mắt sản phẩm mới. Cô bảo So Rang đi sưu tập ảnh hàng mẫu của Sono. Cô ấy lo lắng khi họ nghe thấy tên thương hiệu thì sẽ có cái nhìn phiến diện, nên cô ấy dự định sử dụng ảnh sản phẩm mới làm thư mời, sử dụng thực lực để cho họ thấy có nên đến xem buổi biểu diễn này hay không. Ban đầu trưởng phòng muốn nghỉ việc nên mới dễ dàng ký tên như thế. Bây giờ anh ta muốn dừng buổi biểu diễn này lại, nhưng quá trễ rồi, chỉ có thể cầu nguyện cho buổi biểu diễn hoàn thành suôn sẻ. Jong Eun và Chi Suk mời Mi Suk làm người mẫu cho buổi biểu diễn. Sau nhiều năm, cuối cùng Mi Suk cũng có cơ hội thực hiện lại giấc mơ, nên từ tận đáy lòng cô cảm thấy rất hạnh phúc. Chồng của Mi Suk cũng rất biết ơn lời mời của họ. Jong Eun cũng bảo anh ấy quay lại công ty, chịu trách nhiệm lên kế hoạch cho buổi biểu diễn. Jong Eun về đến nhà thì thấy bố đã ở cửa. Mẹ Jong Eun nói cho cô ấy biết bố cô đã không ở nhà 2 ngày rồi. Jong Eun khuyên bố nên chia tay với mẹ. Đối với ông ấy những lý do kia chỉ là chuyện bé xé ra to, nhưng đối với mẹ không phải là vậy. Bố của Jong Eun biện bạch ông không cố ý làm điều đó, cũng không biết như thế sẽ làm tổn thương cô ấy. Không phải ông ấy không yêu vợ, chỉ là không biết diễn đạt như thế nào. Để chuẩn bị cho buổi biểu diễn lần này, Jong Eun muốn làm một video ngắn về thời trang, nên cô ấy muốn Jae-guk đảm nhận việc sản xuất. Vì những người ở Paris mãi không đưa ra phản hồi, nên cô ấy không muốn lãng phí thời gian nữa. Cô thích thiết kế trang phục và muốn làm việc với người mình thích. Cô ấy còn làm nũng muốn anh ấy nhất định phải tham gia vào buổi biểu diễn này. Dù sao thì anh ấy là người đàn ông duy nhất mà cô ấy có thể ăn vạ được. Jae-guk tiến lên ôm Jong Eun thật chặt và nói với cô ấy, bất luận là lúc nào anh ấy cũng rất vui khi được cống hiến sức lực vì cô ấy. Mấy người Jong Eun đều làm việc chăm chỉ để chuẩn bị cho buổi biểu diễn này. Khi Jong Eun và mọi người đang đắm chìm trong niềm vui thì Jae-guk cảm thấy rất buồn. Anh không biết nói chia tay với Jong Eun như thế nào. Jae-guk ngồi trước mộ của anh trai không ngừng uống rượu. Anh không hiểu tại sao tình yêu của họ lại gặp nhiều khó khăn đến thế. Buổi tổng duyệt chương trình sắp diễn ra, Mi Suk đang đợi trong hậu trường, lo lắng sắp tới sẽ rất bận rộn, vì vậy đã nhờ đại diện sale chăm sóc cho con gái của mình.
Buổi biểu diễn chính thức bắt đầu, người mua từ mọi tầng lớp xã hội cũng bắt đầu vào xem. Phần lớn mọi người đều là mua trực tuyến, cuối cùng Jong Eun cũng thở phào nhẹ nhõm, công ty Oliver cũng vào kênh phát sóng trực tiếp để xem buổi biểu diễn. Đã nhiều năm rồi Mi Suk mới trở lại sân khấu, nhưng cô vẫn tỏa sáng như vậy. Trước buổi biểu diễn, Jong Eun nói với cô ấy, bộ đồ này được làm riêng cho cô ấy. Hy vọng món quà này sẽ làm cho cô ấy hạnh phúc. Bây giờ Mi Suk đã rất hài lòng rồi, cũng cảm thấy rất hạnh phúc. Cô cảm thấy rất biết ơn vì có một người bạn như Jong Eun. Buổi biểu diễn đã kết thúc rất thành công, mọi người đều rất xúc động và đồng thanh hò reo. Jong Eun đi lên sân khấu ôm Mi Suk thật chặt. Người mua cũng bắt đầu đặt hàng. Chủ tịch cảm thấy vô cùng vui mừng vì sự kiện kết thúc thành công tốt đẹp. Bên này, Jae-guk nói với mẹ, anh vừa đi gặp anh trai và cầu xin mẹ cho anh ấy thời gian 1 tháng. Mặc dù anh ấy rất đau khổ nhưng anh đã đưa ra quyết định anh sẽ yêu Jong Eun thật nhiều trong tháng này. Sau đó chia tay với cô ấy. Sau đó Jae-guk lái xe của Jo-hun đến đón Jong Eun đi làm. Khi Jo-hun phát hiện ra chìa khóa xe bị mất, Chi Suk cũng rất vui mừng đến đón anh ấy. Rất may Jo-hun thích cô ấy không phải là vì những điều kiện của cô ấy, mà là thực sự thích con người của cô ấy. Jo-hun nói với cô ấy, vốn dĩ cô ấy là một người rất được người khác yêu thích. Nghe được câu này thế là cả hai nhìn nhau và mỉm cười. Khi Chi Suk chuẩn bị rời đi thì nhìn thấy chồng của Mi Suk với đại diện sale đang ở cùng nhau. Thế là cô đạp ga lùi xe về phía hai người đó, sau đó dùng mắt để cảnh cáo anh ấy. Trưởng phòng ngay các thành viên nhóm thảo luận, các công ty khác rất xem trọng thực lực của Jong Eun. Có công ty còn có ý dùng mức lương cao để mời cô ấy về làm việc thì vội vàng mang đồ uống đến mời Jong Eun và dặn dò với cô ấy đừng dao động. Đúng lúc này So Rang nhận được cuộc gọi, sau đó vui mừng nói rằng một tạp chí nổi tiếng ở nước ngoài muốn phỏng vấn Jong Eun. Sau khi nghe tin mọi người đều vui mừng. Biên tập viên tạp chí đó hẹn gặp Jong Eun và muốn phỏng vấn cô ấy trong số các nhà thiết kế trong nước. Jong Eun là nhà thiết kế trong nước đầu tiên được lên tạp chí. Lúc này phó chủ tịch giận dữ đi tìm Jo Dung, hỏi cô ấy chuyện gia hạn hợp đồng với Sono như thế nào rồi. Jo Dung nói rằng với vị trí bây giờ của Sono đã được định sẵn là sẽ hợp tác với các thương hiệu khác rồi. Phó chủ tịch nghe thế thì nhắc nhở cô, đừng chỉ quan tâm đến lòng tự trọng của mình, cái cần quan tâm bây giờ chính là trung tâm mua sắm. Jo Dung nghĩ lại khi đó Jong Eun kiên quyết từ chối, cô ấy cũng không biết phải làm sao. Jong Eun nhìn nụ cười hạnh phúc và chân thành của các thành viên trong nhóm thì rất xúc động. Jong Eun mời Jae-guk cùng dùng bữa, nhưng lại nghĩ đi ăn ở nhà hàng thì không có thành ý cho lắm, nên đã quyết định nấu ăn ở nhà. Cô nghĩ rằng chỉ cần xem công thức là có thể làm được. Thế là Jae-guk phụ trách nấu ăn, còn Jong Eun đứng bên cạnh cầm quyển sách công thức cho anh ấy xem. Giây phút này cả hai đều đắm chìm trong hạnh phúc bình dị. Mi Suk đang cùng con gái xem phim hoạt hình thì đột nhiên đau bụng. Khi đi khám, bác sĩ nói rằng tế bào ung thư đã lan đến tuyến tụy rồi, sau này cô ấy sẽ ngày càng đau đớn hơn. Con gái của Mi Suk thấy mẹ đau như thế thì lập tức đưa thuốc lấy nước cho mẹ. Nhìn thấy con gái ngoan như thế, Mi Suk thậm chí còn cảm thấy đau đớn hơn. Mẹ Jong Eun nhất quyết đòi ly hôn, khi nấu cơm cũng chỉ nấu cho chính mình. Bố Jong Eun nghĩ rằng chẳng có gì là không làm được nên chuẩn bị nấu ăn, nhưng ông ấy thậm chí còn không biết dùng nồi cơm điện nên chỉ có thể ăn mì gói. Jo Dung đến gặp Jong Eun, cô ấy không hiểu Jong Eun yêu Jae-guk nhiều như thế, tại sao lại buông tay, nhưng Jong Eun lại không nghĩ giữ anh ấy ở bên cạnh là yêu anh ấy, và buông tay cũng không có nghĩa là không yêu. Jo Dung trầm ngâm nhìn theo bóng lưng Jong Eun rời đi. Mi Suk gọi cho Jong Eun, bảo cô ấy nghỉ 1 ngày để đến chơi với mình. Sau khi đến nhà Mi Suk, cô ấy cùng Mi Suk làm kim chi. Mi Suk lo lắng rằng mùa thu này cô ấy sẽ không thể làm kim chi, nên bây giờ cô ấy quyết định làm và chia cho mọi người. Cho dù sau này cô ấy đi rồi, thì khi mở tủ lạnh ra vẫn thấy kim chi do cô ấy làm. Thực ra cô ấy không còn hối tiếc nào nữa rồi. Cô cảm thấy rằng cuộc sống này đã đủ để hạnh phúc rồi. Chồng của Mi Suk đưa con đến nhà bà ngoại để cho cô ấy dành thời gian ở bên bạn bè. Mi Suk chợt nhớ ra rằng chiếc áo sơ mi của chồng cô vẫn chưa được ủi, nhưng Chi Suk lại tức giận bảo cô đừng chăm sóc chồng nữa. Mi Suk nói rằng những người còn sống vẫn phải sống thật tốt mà. Cô ấy còn hỏi đại diện sale sinh không. Lúc này cả hai mới nhận ra Mi Suk đã sớm biết rồi, nhưng cô ấy nghĩ thời gian của mình không còn nhiều nữa rồi. Mặc dù Jong Eun cũng nói cô ấy đã quyết định chia tay với Jae-guk. Này anh ấy có thể sống một cuộc sống tốt đẹp với Jae-guk. Nhìn Mi Suk như vậy thì đau lòng mà bật khóc. Jong Eun cũng nói cô ấy đã quyết định chia tay với Jae-guk. Mặc dù rất buồn, nhưng cô tin rằng mình có thể vượt qua. Trong cuộc sống, rất nhiều lúc chúng ta phải từ bỏ thứ gì đó, nhưng người cô ấy không nỡ nhất là Mi Suk. Cô ấy không thể nào nhìn Mi Suk một mình rời đi. Thực ra, Mi Suk cũng rất sợ đối mặt với cái chết. Jong Eun đau khổ ôm lấy cô ấy, hai người ôm nhau khóc như mưa. Chi Suk cũng nằm một bên âm thầm khóc. Jong Eun biết rằng Jae-guk sắp đi Paris rồi, cô ấy cũng đang chuẩn bị chuyển nhà. Cả hai giả vờ như không có chuyện gì xảy ra mà cười nói vui vẻ. Jong Eun xem kịch bản phỏng vấn mà biên tập viên của tạp chí gửi đến, nên đã tìm biên tập và quyết định không tham gia phỏng vấn nữa. Các câu hỏi phỏng vấn đều xoay quanh công ty Oliver, không có câu hỏi nào là về Sono. Jong Eun cảm thấy thật vinh dự khi được lên tạp chí này, nhưng cô cũng đoán tạp chí này muốn thông qua cô để ca ngợi Oliver tuyệt vời như thế nào. Biên tập viên của tạp chí nghĩ rằng cô ấy là vì sự thành công của buổi biểu diễn nên mới từ bỏ cơ hội hiếm có này, nên đã nhắc nhở cô ấy rằng các thương hiệu trong nước bây giờ là như thế này, cô ấy phải thực tế lên chút. Nhưng Jong Eun không muốn thỏa hiệp với tạp chí này nên quyết định từ bỏ cơ hội này.
biên tập viên tạp chí hỏi Jo Dung, Jong Eun là kiểu phụ nữ như thế nào? Jo Dung nói rằng Jong Eun là một người phụ nữ hay đố kỵ. Nhưng bây giờ cô thực sự công nhận tài năng của cô ấy rồi. Chi Suk không hiểu tại sao Jong Eun từ chối lời mời của một tạp chí nổi tiếng quốc tế, nên liên tục gọi để hỏi cô ấy lý do. Nhưng Jong Eun phớt lờ cô ấy. Jong Eun nhìn thấy tin nhắn trong điện thoại của Jae-guk thì biết anh ấy sẽ sớm đi Paris. Bên này, Mi Suk gọi điện hẹn gặp đại diện Seo để cảm ơn cô ấy vì đã chăm sóc con gái mình ngày hôm đó và muốn tặng một ít kim chi do cô ấy làm cho đại diện Seo. Đại diện Seo nói cho chồng của Mi Suk biết vợ anh ấy muốn gặp mặt cô, nếu mà cô ấy từ chối lại càng kỳ lạ hơn, nên cô ấy đã đồng ý và thuận tiện đem ảnh trong buổi biểu diễn đến cho Mi Suk. Bên này Chi Suk liên tục nhận được tin nhắn từ người yêu cũ, cô chỉ có thể phớt lờ và gọi điện cho Jo Hun, nhưng anh ta vẫn không bỏ cuộc mà còn đuổi đến công ty. Anh ta giải thích với Chi Suk rằng anh ta chỉ là không nhìn nổi mấy cô gái lưu lạc trên phố mà thôi, sau đó cầu xin cô ấy cho mình một cơ hội khác. Lúc này, Jo Hun đi đến và dẫn Chi Suk đi, tên người yêu cũ nhìn bóng lưng hai người rời đi thì vô cùng giận dữ. Bà Min đem đồ ăn đến cho Jae-guk thì biết được anh ấy sắp đi Paris rồi. Jae-guk nói với Jong Eun ngày mai mình phải đi chụp ảnh nên không thể đi làm với cô. Jong Eun vừa đi được vài bước thì quay lại và nói ngày mai sẽ cùng đi chụp hình với anh ấy, ngày mai cô muốn ở bên anh ấy cả ngày. Thế là cả hai nhìn nhau và mỉm cười. Hôm sau, Jong Eun cùng Jae-guk đi chụp ảnh, đi dã ngoại. Bên này, chủ tịch hẹn gặp Jo Hun, bày tỏ có điều muốn nói với anh ấy, nhưng cần phải giữ bí mật, ngay cả Chi Suk cũng không thể biết. Chủ tịch thấy anh ấy có thể làm Chi Suk thay đổi, cho nên đã nhìn anh ấy với cặp mắt khác và muốn hợp tác với anh ấy để tổ chức các buổi biểu diễn như trước và tiến quân vào thị trường Paris. Việc quảng cáo tất cả thương hiệu của Taewoon cũng sẽ do anh ấy phụ trách, sau đó cả hai đều vui vẻ hợp tác với nhau. Nhưng tên người yêu cũ đứng ở ngoài cửa tình cờ nghe được cuộc trò chuyện của họ. Jo Hun bất ngờ nhận được email là tin tức Oliver muốn cướp Jong Eun về công ty. Oliver muốn chính thức mời Jong Eun về công ty của họ, nên rất hy vọng bộ phận quan hệ công chúng của công ty Jo Hun có thể giúp đỡ. Tên người yêu cũ gọi cho Chi Suk và nói với cô ấy rằng anh ta mới thực sự yêu cô ấy, còn người khác đều yêu tiền của cô ấy. Sau khi chủ tịch biết công ty khác đang cố gắng cướp Jong Eun đi, thì vô cùng giận dữ. Jong Eun biết rằng Jae-guk sẽ sớm đến Paris, nên lấy món quà đã chuẩn bị sẵn đưa cho anh ấy. Nhưng không phải là quà chia tay, mà là quà chúc mừng anh ấy có khởi đầu mới, hy vọng anh ấy ở Paris mọi chuyện sẽ thuận lợi. Sau đó hai người ôm nhau. Jong Eun nhận được cành ô liu từ công ty Oliver, họ định mời Jong Eun đến Paris làm nhà thiết kế cho một thương hiệu nổi tiếng. Ngoài ra còn cung cấp nhà ở và xe hơi ở bên đó cho cô. Hoa hồng cũng sẽ được tính dựa trên hiệu suất bán hàng. 10 năm trước Jong Eun đã yêu một người mà lựa chọn từ bỏ ước mơ của mình, và bây giờ ước mơ đó lại hỏi cô nghĩ đến lời hứa khi đó với Jae-guk. Khi mà cả hai gặp lại nhau một lần nữa thì sẽ không chạy trốn nữa. Jong Eun lại rơi vào vòng xoay của sự lựa chọn, bây giờ cô cũng không biết phải làm sao nữa. Hiệu suất trung tâm mua sắm Hertz giảm mạnh, trước mắt chỉ Sono là đang tăng lên, họ chỉ có thể giảm phí dịch vụ xuống 20% và cung cấp cho Sono một vị trí tốt hơn, hy vọng có thể thu hồi lại vốn. Trưởng phòng cuối cùng đã nhận ra tầm quan trọng của Jong Eun, quyết định ủng hộ ý kiến của Jong Eun 100%. Jong Eun nghĩ rằng điều kiện này rất thuận lợi để giữ lại Hertz. Chủ tịch nhớ đến có những công ty khác đang cố gắng muốn ngả cành ô liu cho Jong Eun, nên đã để cô ấy quyết định chuyện này. Sau khi biết kết quả, các thành viên trong nhóm cũng rất vui mừng. Chủ tịch biết rằng công ty của Oliver muốn cướp Jong Eun đi, hơn nữa các điều kiện bên kia đưa ra cũng rất dễ làm người khác động lòng. Ông coi Jong Eun như con gái ruột của mình, nên đã cho Jo Hun kiểm tra hợp đồng cẩn thận, giúp Jong Eun giành được càng nhiều điều kiện có lợi càng tốt. Chi Suk nhớ lại người yêu cũ từng nói Jo Hun và chủ tịch đã bí mật gặp nhau, thì cảm thấy anh ấy vì tiền mới tiếp cận cô. Chi Suk không thể không hỏi Jo Hun tại sao lại đến đây. Jo Hun nói đó là bí mật, vì vậy không thể tiết lộ. Jae-guk nghe Jo Hun nói Oliver muốn mời Jong Eun đến Paris, nhưng Jong Eun lại không nói chuyện này với anh ấy. Jo Hun đem hợp đồng của Oliver cho Jong Eun xem, trong hợp đồng có nói sản phẩm mới của cả 3 mùa sẽ đều do Jong Eun phụ trách. Thù lao cũng sẽ được tính theo doanh số bán ra. Mặc dù rất hiểu tình cảm của cô ấy với Sono, nhưng anh vẫn hy vọng cô ấy sẽ không bỏ lỡ cơ hội tốt như vậy. Không chỉ vì cô ấy, mà còn vì Jae-guk. Jae-guk đã nhận được một lời mời. Hiệp hội các nhiếp ảnh gia Pháp sẽ có tổ chức một triển lãm ảnh cho anh ấy. Đây là điều kiện để Jae-guk giành giải thưởng bầu trời trong cuộc thi nhiếp ảnh quốc tế. Cũng là giấc mơ của mọi nhiếp ảnh gia, nhưng bây giờ Jae-guk vẫn ở trong nước chụp ảnh căn cước. Jo Hun thực sự không muốn Jae-guk bỏ lỡ cơ hội này, nên hy vọng Jong Eun có thể đến Paris với anh ấy. Chi Suk từ cấp dưới của mình mà biết được, Jo Hun thực sự sẽ phụ trách tất cả các quảng cáo của Taewoon, hơn nữa còn tăng thành tích kinh doanh lên 15%. Lát sau, Jong Eun nhận được điện thoại từ Mi Suk. Bây giờ Chi Suk đang khóc lóc ở nhà cô ấy, Mi Suk không còn cách nào khác nên đành gọi cho Jong Eun. Chi Suk nghĩ Jo Hun ở bên cô ấy là vì tiền của bố cô, nhưng bây giờ cô ấy thực sự thích Jo Hun, vì thế không biết làm thế nào để chia tay với anh ấy. Còn Mi Suk lo lắng rằng mình không còn nhiều thời gian nữa, nên liên tục tạo cơ hội cho chồng mình và đại diện Seo hẹn hò. Nếu như cô ấy không bị bệnh, thì chắc chắn cô sẽ không dễ dàng bỏ qua cho họ như thế. Nhưng bây giờ cô rất vui vì đại diện Seo không phải là một người phụ nữ xấu xa. Bây giờ cô ấy đang chia tay, nhưng không phải với chồng,
mà là chia tay với hy vọng và lòng tham của cô ấy. Chồng của Mi Suk không hiểu tại sao vợ anh luôn mời đại diện sale đến nhà. Mi Suk nhớ lại mỗi khi chồng mình bảo khách hàng gọi, lại cười vui vẻ chạy ra ban công nghe điện thoại. Sau khi cô ấy tiếp xúc với đại diện sale thì cũng thấy cô ấy là một người tốt. Chồng của Mi Suk đã quỳ xuống và khóc thảm thiết, liên tục nói với vợ mình hối hận rồi. Chi Suk đến tìm Do Hun, hỏi anh ấy có phải anh ấy đang lợi dụng mình để làm đầy ví tiền, sau đó bỏ rơi cô ấy không. Do Hun giải thích anh ấy ký những hợp đồng quảng cáo đó đều là dựa vào thực lực và anh ấy thực sự thích Chi Suk. Anh ấy cũng rất biết ơn vì cô ấy và chủ tịch đã kéo các mối quan hệ giúp anh ấy, nhưng nó lại làm anh càng mệt mỏi hơn, bởi vì không muốn nghe những lời này nên càng cố gắng hơn. Vì thế những hiểu lầm của Chi Suk đã khiến anh ấy cảm thấy rất thất vọng. Hai người cùng cảnh ngộ ngồi uống rượu cùng nhau. Jae-guk nói anh không có cách nào để giữ Jong Eun lại. Anh ấy biết Oliver chỉ đang lợi dụng sự nổi tiếng của Jong Eun. Họ có quyết định gia hạn hợp đồng hay không còn phải dựa trên kết quả hoạt động của từng quý. Anh cũng thấy nhiều nhà thiết kế hết giá trị lợi dụng nên bị bỏ rơi. Hơn nữa những người bên đó đều tự cho mình là trung tâm. Các nhà thiết kế nữ phương Đông muốn sống ở đấy, không phải chỉ cần trình độ cao là được. Anh không muốn Jong Eun phải chịu đựng điều này. Jong Eun và Jae-guk đối mặt với việc chia tay đều cảm thấy vô cùng đau khổ. Sau khi biết Jong Eun đã từ chối lời mời của Oliver, ban đầu chủ tịch còn nghĩ rằng Jong Eun vì tiền nên mới ở lại đây, nhưng khi thấy cô ấy cẩn thận chuẩn bị bản thiết kế cho từng mùa, hơn nữa còn đối xử rất tốt với Chi Suk, ông ấy mới nhận ra mình sống lâu như thế rồi, vẫn không thể nhìn thấu một người. Qua sự việc này, ông ấy cũng hiểu rằng Sono chỉ có thể thuộc về Jong Eun, nên đề nghị Jong Eun biến Sono trở thành một thương hiệu độc lập của Taewon, hy vọng cô ấy tiếp tục lãnh đạo Sono hướng tới một tương lai tốt đẹp hơn. Biên tập viên của tạp chí nổi tiếng lại liên lạc với Jong Eun một lần nữa. Cô nghe nói Jong Eun đã từ chối lời đề nghị của Oliver, vì thế cô muốn biết Jong Eun là người như thế nào, nên đã quyết định làm một cuộc phỏng vấn độc quyền với cô ấy. Câu hỏi phỏng vấn cũng sẽ được chọn lại, vị trí phỏng vấn sẽ là văn phòng của Sono. Jong Eun đã thông báo tin tức này cho các thành viên trong nhóm. Mọi người nghe xong đều cảm thấy vô cùng vui mừng. Jong Eun gọi điện nhờ Jae-guk giúp cô ấy chụp hình phỏng vấn. Jae-guk nói rằng miễn là Jong Eun cần, anh ấy sẽ xuất hiện bất cứ lúc nào. Vào ngày phỏng vấn, biên tập viên đã hỏi Jong Eun ý nghĩa của cái tên Sono. Jong Eun nói rằng đó là tên của một nhiếp ảnh gia vô danh ở Paris. Sono là tên phiên âm bằng chữ Latin của người đó. Cái tên này cũng mang ý nghĩa, hy vọng sự nhiệt tình của cô ấy sẽ được đáp lại. Biên tập viên còn tò mò lý do Jong Eun từ chối Oliver. Jong Eun nghĩ rằng nếu là cô 10 năm trước, cô ấy nhất định sẽ đi, nhưng bây giờ đối với cô ấy, tự tay chọn loại vải để thiết kế, chăm chỉ làm việc cả ngày lẫn đêm, nỗ lực phá vỡ định kiến, sự coi thường của người khác đối với các thương hiệu nội địa, làm những gì mà mình yêu thích. Đây mới chính là thành công của cô ấy. Trước khi Jae-guk rời đi, Jong Eun chúc anh ấy tổ chức thành công triển lãm ảnh tại Paris. Jae-guk cũng chúc Jong Eun có thể tiếp tục làm những gì cô ấy muốn. Jong Eun nói rằng duyên phận của cả hai bắt đầu từ mùa xuân, đi qua mùa hè nóng bức và kết thúc vào mùa thu. Cô ấy đã yêu rất nhiệt tình, cũng cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Jae-guk đã mua vé máy bay cho hai người. Mặc dù anh tôn trọng quyết định của Jong Eun, nhưng vẫn hy vọng cô ấy có thể đi Paris cùng mình. Các thành viên trong nhóm của Jong Eun đối với quyết định của chủ tịch đều phải lau mắt mà nhìn. Họ nghĩ đến việc sẽ có nhà máy nguyên liệu và văn phòng riêng thì cảm thấy rất vui. Chủ tịch nói với Chi Suk, vì Sono sắp trở thành một công ty độc lập nên nội bộ sẽ có nhiều thay đổi. Ông ấy quyết định để công ty PR của Do Hun phụ trách phần tuyên truyền quảng cáo của công ty. Chi Suk nói rằng không cần vì cô ấy mà cố ý lôi kéo quan hệ với Do Hun. Rõ ràng trước đây không quan tâm chút nào, bây giờ lại vì cô ấy có thể phát triển cùng với Do Hun mà phải đưa ra mức lợi nhuận cao như thế. Chủ tịch cảm thấy bối rối trước những gì con gái ông nói. Ông nhận ra cô ấy đã hiểu sai mục đích hợp tác và nghĩ con gái không hiểu gì về mình. Ông ấy tuyệt đối sẽ không vì con gái yêu đương mà tiêu tiền của công ty. Chi Suk nhớ lại lời giải thích của Do Hun và đôi mắt thất vọng thì biết mình đã hiểu lầm anh ấy. Sau đó Chi Suk chạy đến tìm Jong Eun. Chi Suk nghĩ rằng cô ấy sắp phát triển một thương hiệu độc lập nên từ bây giờ mình sẽ trở thành một người cô đơn. Cô ấy nói cho Jong Eun cô ấy đã chia tay với Do Hun rồi, nhưng cô ấy vẫn giả vờ mặc kệ không quan tâm gì hết. Jong Eun biết rằng Chi Suk đã hiểu lầm Do Hun nên đã khuyên cô ấy đi xin lỗi trước. Chi Suk hỏi Jong Eun thật sự có thể không gặp lại Jae-guk sao? Jong Eun đến studio chụp ảnh. Cô nhìn dáng vẻ bận rộn của Jae-guk, lại nhìn thấy trên cửa có dán một tờ thông báo sẽ làm việc đến cuối tháng. Do Hun cũng đang ở đây để giúp Jae-guk đóng gói hành lý. Yeong Eun hy vọng rằng Do Hun sẽ không làm Chi Suk buồn quá lâu. Do Hun lại cho rằng đây là khó khăn mà cả hai phải vượt qua, anh ấy sẽ giải quyết chuyện này thật tốt. Lúc này, Jae-guk nhận được điện thoại từ mẹ. Min phu nhân biết rằng Jae-guk sắp đến Paris, nên trước khi anh ấy đi muốn gặp mặt anh ấy. Do Hun biết rằng Jong Eun quyết định ở lại Seoul, nên đã nói với cô ấy. Jae-guk vẫn còn ôm hy vọng, muốn cô ấy cùng đi Paris với mình, nên anh ấy vẫn không từ bỏ khuyên Jong Eun đi cùng mình. Jae-guk đưa ảnh của Mi Suk cho Jong Eun. Jong Eun nhìn bức ảnh ba người họ tràn đầy hạnh phúc, nhưng khi nghĩ đến Mi Suk đang bị bệnh thì lại cảm thấy buồn, mà Jae-guk cũng đã chuẩn bị tốt để chia tay. Mi Suk và chồng chọn quần áo cho lễ nhập học của con gái. Thấy con gái nhỏ tự tắm một mình, cô vừa cảm thấy vui vừa thấy áy náy. Khi đến bệnh viện, bác sĩ nói vì tế bào ung thư đã lan rộng, dẫn đến tổn thương các mạch máu xung quanh, gây nên ho ra máu. Mi Suk sợ rằng thời gian của cô ấy không còn nhiều,
nhưng việc cô ấy muốn làm vẫn còn rất nhiều, cô cảm thấy vô cùng có lỗi với con gái mình. Chủ tịch thấy Jong Eun mãi vẫn chưa đưa ra câu trả lời thì đoán cô ấy có dự tính khác. Jong Eun nói rằng cô ấy sẽ xem xét đến cuối tuần này, cô sẽ sắp xếp lại suy nghĩ của mình rồi nói cho chủ tịch. Hôm nay, Jong Eun đến giúp Jae-guk đóng gói hành lý, cô thấy bức ảnh mà Jae-guk đã chụp lén mình, hóa ra khi đó Jae-guk đã yêu Jong Eun sâu đậm, bây giờ thời gian hai người bên nhau sắp kết thúc, mà thời gian chia ly cũng đã đến. Khi mẹ của Jong Eun mang ít đồ ăn đến cho con gái, cô ấy đã nói với mẹ Jae-guk sắp đi Paris. Mẹ Jong Eun an ủi con gái, cuộc sống vốn dĩ là một con đường quanh co, sẽ có nhiều ngã ba ngã bảy, khi chia ly cũng sẽ cảm thấy rất tiếc, cũng muốn đi cùng với anh ấy, nhưng con đường của mỗi người là khác nhau. Các thành viên trong nhóm hỏi Jong Eun, nếu chuẩn bị cho sản phẩm mới của mùa tiếp theo thì phải đặt trước nguyên liệu, người đặt hàng nên viết là Taewon hay là Sono. Mọi người đều tò mò về sự lựa chọn của Jong Eun, nhưng cô vẫn không đưa ra một câu trả lời trực tiếp. Trong khi Jae-guk thu dọn thiết bị chụp ảnh, thì Min phu nhân đến đây, bà muốn cùng Jae-guk chụp một bức ảnh. Cha của Jong Eun đã tìm một kỹ sư đến để chuẩn bị sửa nhà. Khi mẹ của Jong Eun biết chuyện, bà đã tức giận hỏi chồng, lẽ nào ông nôn náo đến mức ra tòa luôn sao? Cha của Jong Eun nói rằng ông ấy sẽ chuyển ra ngoài sống, nhưng ngôi nhà ông đã sống bao nhiêu năm nên ông phải sửa chữa những thứ bị hỏng trước khi rời đi. Jae-guk chỉnh camera, sau đó chụp một bức ảnh với mẹ. Min phu nhân biết, đối với con trai, bà là một người mẹ vô tình, nhưng bà phải làm như vậy. Sau này bà ấy vẫn sẽ như thế này mà sống, và dặn Jae-guk đừng quên rằng bà ấy sẽ luôn ở đây đợi anh. Jong Eun và Ji Suk nhận được điện thoại từ chồng của Mi Suk. Cả hai lo lắng chạy đến bệnh viện, bác sĩ nói với họ, căn bệnh ung thư của Mi Suk đã di căn đến dạ dày và đang chuyển biến rất xấu. Chồng Mi Suk hỏi bác sĩ vợ mình còn lại bao nhiêu thời gian, bác sĩ lấy làm tiếc nói với họ nên nói lời tạm biệt rồi. Ba người họ nghe xong thì khóc không thành tiếng. Jong Eun thuyết phục Mi Suk nhập viện, còn cô ấy sẽ chăm sóc con gái Mi Suk. Nhưng Mi Suk vẫn không muốn nhập viện, cô ấy vẫn còn nhiều việc chưa làm xong, cô ấy muốn trở thành một người mẹ tốt trong thời gian còn lại của mình. Mi Suk nhìn con gái vui vẻ như thế, cho dù bệnh tật có đau đớn như thế nào vẫn có thể nở nụ cười chân thành. Làm mẹ, điều khó buông bỏ nhất chính là con mình. Ji Suk đỗ xe dưới nhà Do Hun mà khóc. Khi Do Hun nhìn thấy cô ấy, Ji Suk ngượng ngùng giải thích rằng cô ấy chỉ lái xe ra ngoài hóng gió, thì vô tình đi ngang qua đây. Do Hun nói rằng anh ấy rất nhớ Ji Suk. Ji Suk nghi hoặc hỏi lại không phải hai người chia tay rồi sao, nhưng Do Hun lại nói tiếp anh ấy rất yêu Ji Suk, nên không thể chỉ vì một hiểu lầm nhỏ mà chia tay, sau này cũng sẽ không bao giờ buông tay cô ấy. Nói xong anh đứng thẳng dậy mở rộng vòng tay. Ji Suk không kìm chế được nữa mà lao về phía Do Hun, ôm lấy anh rồi khóc. Ngày mai Jae-guk đi Paris rồi. Jong Eun không hiểu tại sao Jae-guk không hỏi cô ấy dự định làm gì, nhưng Jae-guk hiểu rất rõ lập trường và hoàn cảnh của Jong Eun, còn có lý do cô ấy không thể đi. Dù là vậy, anh vẫn mua vé, muốn cô ấy đi cùng với mình. Anh ấy vẫn còn yêu Jong Eun rất nhiều, cho nên dù anh ấy một mình rời đi, cũng không phải vì không còn yêu. Nói xong hai người ôm lấy nhau. Các thành viên trong nhóm nhìn thấy Jong Eun thu dọn đồ đạc thì nghĩ rằng cô ấy đã quyết định thành lập thương hiệu riêng, nên cũng đi thu dọn đồ đạc để đi cùng cô ấy. Nhưng Jong Eun nói bọn họ nên ở lại đây bảo vệ Sono. Các thành viên trong nhóm nghe thế thì không hiểu tại sao Jong Eun đã nộp đơn từ chức và quyết định thành lập thương hiệu cá nhân. Chủ tịch hỏi cô ấy thực sự sẽ không hối hận sao? Jong Eun nói nếu bây giờ không làm thế, sau này cô sẽ cảm thấy hối hận hơn. Jae-guk đang chuẩn bị lên máy bay thì thấy Jong Eun đang đi về phía mình. Jong Eun nói cô sẽ tiếp tục yêu anh, mặc dù ban đầu cô không có niềm tin vào tình yêu này, nhưng là Jae-guk đã khiến cô ấy tin tưởng vào đoạn tình cảm này. Cũng chính vì yêu anh đã cho cô có dũng khí thử làm những việc mà bản thân không dám làm, mà còn thành công nữa. Như vậy là cô đã rất hạnh phúc rồi, hai người yêu nhau như thế cũng đủ rồi. Sau này hy vọng cả hai sẽ dựa vào phần sức mạnh này mà sống tiếp. Sau đó Jae-guk một mình lên máy bay đến Paris. Chồng của Mi Suk xin lỗi vì không thể bảo vệ vợ, xin lỗi vì để cô ấy phải rời đi một mình. Mi Suk cũng xin lỗi vì đã để anh ấy một mình gánh hết mọi chuyện. Hai người hẹn nhau kiếp sau lại tiếp tục ở bên nhau. Mi Suk hy vọng sau khi cô ấy rời đi, chồng cô sẽ có cuộc sống của riêng mình. Mi Suk cứ như thế mà qua đời trong vòng tay của người mình yêu. Hôm tổ chức tang lễ cho cô, con gái cô ôm bức ảnh của mẹ đứng đó. Mọi người trong đám tang đều cảm thấy rất thương tiếc cho cô. Jong Eun thu dọn đồ đạc và bàn giao công việc cho các thành viên trong nhóm. Mọi người không thể hiểu nổi quyết định của cô ấy. Jong Eun bảo cô muốn thành lập một thương hiệu riêng của mình, muốn làm chuyện mà một nhà thiết kế không thể làm. Vì cô sợ thất bại, sợ không thể đi hết con đường, nên muốn tự mình hoàn thành tất cả. Chủ tịch nói với cô ấy cái giá của tự do là rất vất vả, nên ông hy vọng cô ấy có thể suy nghĩ thật kỹ. Nhưng Jong Eun đã chuẩn bị tinh thần rồi, cô ấy yêu một người. Mặc dù không thể ở bên nhau, nhưng tình yêu này sẽ chỉ đường cho cô ấy dũng khí để cô ấy vững vàng bước tiếp, và cũng để kéo dài tình yêu này mãi mãi. Mặc dù mọi người đều không hiểu quyết định của cô, nhưng Jong Eun vẫn kiên quyết với lựa chọn của mình. Cô ấy hiểu Sono đã có phong cách cố định, nếu muốn đổi mới là điều rất khó, nên cô muốn bắt đầu từ một tờ giấy trắng, làm những gì cô ấy muốn. Đối thủ của cô đứng một bên quan sát hành động của cô ấy. Cô ta nghĩ rằng Jong Eun đã dựa vào sự bảo vệ của chủ tịch và Ji Suk, nên không biết những nguy hiểm và khó khăn của thế giới này. Các thành viên trong nhóm đều rất lo lắng cho Jong Eun và muốn rời đi với cô ấy. Jong Eun bảo họ cần ở lại bảo vệ Sono,
Bây giờ cô ấy tay trắng lập nghiệp, mọi thứ vẫn còn là ẩn số nên không muốn bọn họ mạo hiểm cùng mình. Chi Súc cũng rất lo lắng cho Jong Eun, dù sao thì cô cũng không phải đang ở độ tuổi 20, khởi nghiệp ở tuổi trung niên thì sẽ rất vất vả. Chi Súc trách Jong Eun đưa ra bất kỳ quyết định nào cũng không hỏi ý kiến cô ấy, không hề xem cô ấy như một người bạn. Jong Eun giải thích, nhiều năm rồi cô vẫn luôn nhận sự giúp đỡ của Chi Súc, không phải vì thân phận giám đốc của cô ấy, mà vì hai người là bạn bè. Jong Eun cũng cảm ơn Chi Súc đã chăm sóc cô ấy, để cô ấy làm nhiều điều cô ấy muốn, cho dù sau này không thể làm việc cùng nhau, thì cả đời này vẫn luôn là bạn tốt. Jong Eun giao lại Sono cho các thành viên trong nhóm, rồi thu dọn đồ đạc, rời xa nơi mình đã vất vả bao năm. Sau khi Jong Eun rời đi, Chi Súc quyết định càng nỗ lực nhiều hơn để quản lý Sono, vì đó là thương hiệu mà cô cùng Jong Eun đồng sáng lập. Jahun cũng rất hài lòng với sự trưởng thành của Chi Súc nên vô cùng cổ vũ cô ấy. Chồng của Mi Súc vô tình gặp đại diện Seo. Cô ấy nói cảm thấy vô cùng tội lỗi khi chen chân vào gia đình người khác, từ bây giờ cô chỉ xem anh ấy như là cấp trên của mình. Nói xong hai người đều quay lưng rời đi. Chồng của Mi Súc về nhà, nhớ lại những lời dặn dò của vợ mà nấu bữa tối, con gái cũng đã trở nên tự lập hơn rất nhiều. Nhìn thấy vợ mình trước khi mất đã chuẩn bị đầy đủ nội y ở mọi lứa tuổi cho con gái và quà sinh nhật mỗi năm, anh ấy không kìm được mà bật khóc. Anh ấy không biết liệu mình có thể giỏi như Mi Súc hay không, nhưng anh ấy sẽ cố gắng để vợ có thể yên nghỉ trên thiên đường. Jong Eun nói với mẹ việc mình đã từ chức. Mẹ của Jong Eun thấy con gái vừa phải làm việc vất vả, vừa phải hiếu thảo với cha mẹ thì cảm thấy rất đau lòng, vì thế cho dù Jong Eun đưa ra quyết định gì, bà ấy sẽ luôn là chỗ dựa vững chắc của cô ấy. Mặc dù Jae-guk không ở bên cạnh Jong Eun, nhưng vẫn ảnh hưởng đến cô ấy. Jong Eun nhớ lại những lời chỉ dẫn của Jae-guk mà chuẩn bị bữa trưa cho mình. Các thành viên trong nhóm cũng vì Sono mà nỗ lực không ngừng. Chi Súc cũng dần dần thay đổi, nghiêm túc mà phê duyệt phương án. Nhưng phía Jong Eun lại không suôn sẻ, nhiều nhà máy vì số lượng quá nhỏ nên đã không chấp nhận đơn đặt hàng của Jong Eun. Chủ tịch cũng nghe nói về khó khăn của Jong Eun buồn bã đi đến studio chụp ảnh, lại nghĩ đến sự khích lệ của Jae-guk nên cô quyết định dựa vào sức mạnh này để lấy lại tinh thần. Chi Súc thấy Jong Eun không muốn chạy theo trào lưu, chỉ muốn làm thiết kế theo ý mình thì cảm thấy rất lo lắng. Jahun nói với cô ấy, điều Jong Eun cần nhất bây giờ không phải là nhà máy hay vải vóc, mà là sự động viên của bạn bè. Thế là Chi Súc mang theo Sâm Panh đến nhà Jong Eun, cả hai cùng nhau ăn mì với kim chi mà Mi Súc làm khi còn sống. Mặc dù cảm thấy rất mệt mỏi, nhưng vẫn rất vui. Jong Eun hỏi Chi Súc tại sao lại đột nhiên đến đây. Chi Súc nói nếu Mi Súc vẫn còn, cô ấy cũng sẽ làm như thế này, nhưng bây giờ Jong Eun chỉ có một mình, ít nhất cô phải ở bên cạnh Jong Eun. Jong Eun lấy lại tinh thần, rồi đắm chìm vào thiết kế sản phẩm mới. Chi Súc và Jahun cùng nhau ăn tối. Chi Súc rất không hiểu tại sao Jae-guk với Jong Eun lại không liên lạc với nhau nữa. Nếu mà là cô ấy thì cô không thể nào làm được điều đó, bởi vì cô ấy quá yêu Jahun rồi. Jahun nghe thấy thế thì tiến lên hôn Chi Súc. Trong một tháng, Jong Eun đã vẽ rất nhiều bản phác thảo sản phẩm mới. Jae-guk nghĩ Jong Eun nên tổ chức một buổi trình diễn thời trang, tốt nhất là nên tổ chức ở Paris. Nhưng tất cả chỉ là tưởng tượng của Jong Eun. Jae-guk đã không còn ở bên cạnh cô ấy. Đúng lúc này chuông cửa reo lên. Chi Hyung và So Jang đều đã từ chức và muốn cùng Jong Eun làm việc. So Jang hy vọng Jong Eun có thể cho cô ấy cơ hội trở thành nhà thiết kế. Còn Chi Hyung thì muốn đầu tư, nhưng anh ấy không cần cổ phần, điều kiện duy nhất là chức vị phải cao hơn So Jang. Chi Hyung chỉ gọi một cuộc điện thoại là có thể giúp Jong Eun có được một văn phòng làm việc. Jong Eun bất ngờ nhận được điện thoại thông báo Chi Súc gặp chuyện. Khi cô vội vã chạy đến thì mới biết đó là tiệc chia tay cô. Chủ tịch đã chủ động tập hợp mọi người, hy vọng có thể giúp đỡ Jong Eun. Một vị khách hàng cũ cũng nguyện ý cung cấp vải vóc và dây chuyền sản xuất cho Jong Eun. Jong Eun vô cùng xúc động, cảm ơn sự giúp đỡ của mọi người. Chớp mắt cái mùa đông đã đến, tình yêu của Jong Eun bắt đầu vào mùa hè nóng bức và đã kết thúc trong mùa thu lạnh lẽo. Cuộc sống của Jae-guk ở Paris cũng dần dần đi vào quỹ đạo, nhưng anh vẫn luôn nhớ nhung Jong Eun, cũng bắt đầu sống theo thói quen của Jong Eun và hy vọng có thể gặp lại Jong Eun để hai người không bỏ lỡ nhau nữa. Khi Jae-guk nhận được điện thoại từ trong nước thì lập tức trở về Hàn Quốc. Qua Do-hun, anh biết rằng 2 năm trước Jong Eun đã từ chức để thành lập thương hiệu của riêng mình. Nhưng Do-hun cũng không nói gì thêm, anh ấy nghĩ rằng duyên phận của bọn họ thì phải dựa vào bọn họ rồi. Do-hun đã chuyển đến sống với Chi Súc. Sau khi chủ tịch biết thì rất tức giận, nhưng Chi Súc đã nói với ông ấy không muốn kết hôn ngay. Cô nghĩ rằng hôn nhân rất quan trọng, nên cần thời gian để dung hòa. Do-hun cũng tôn trọng ý kiến của Chi Súc, chủ tịch không còn cách nào khác chỉ có thể mặc kệ họ. Bố mẹ Jong Eun cũng đã ly hôn, cha của Jong Eun cũng chuyển đến sống ở nhà bên cạnh. Khi ông ấy đang giúp mẹ của Jong Eun sửa bóng đèn thì vô tình bị ngã lên người mẹ Jong Eun. Lúc cả hai tiếp xúc gần gũi với nhau thì đều cảm thấy rất xấu hổ. Mẹ của Jong Eun lấy lý do làm nhiều đồ ăn quá, nếu vứt nó đi thì tiếc, vì vậy đã đưa nó cho bố của Jong Eun, còn đảm bảo rằng mình chỉ xem ông ấy là ông chú hàng xóm. Cha của Jong Eun cũng không tức giận, vui vẻ nhận lấy đồ ăn. Vào mùa thứ 3 của tuần lễ thời trang Busan, So Jang được mời tham gia với vai trò nhà thiết kế. Cô và Chi Hyung cũng trở thành một cặp đôi ngọt ngào. Chồng của Mi Súc có cuộc sống bình dị và hạnh phúc bên con gái, anh cũng thường đưa con gái đến thăm Mi Súc. Mi Súc ở trên thiên đường chắc chắn cũng cảm thấy rất nhẹ nhõm.
Sau nhiều năm cuối cùng Jae-guk và Jong Eun cũng gặp lại nhau. Jong Eun nhìn thấy triển lãm của Jae-guk trên tạp chí. Cô ấy cũng thành công thành lập thương hiệu của riêng mình và cô sẽ tiếp tục đi trên con đường tình yêu của mình. Đây chính là câu trả lời của Jong Eun cho Jae-guk. Bộ phim đến đây là kết thúc rồi. Tôi tin lần này Jong Eun và Jae-guk sẽ không bỏ lỡ nhau nữa. Bạn có hài lòng với cái kết này không? Mọi người hãy comment suy nghĩ của mình xuống phía dưới cho Ong Mật biết nhé.